Alo, 1234 alo alo. Hello. Chào xin, chào xin. Mày có vẻ lòng toát mồ hôi. Sợ quá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hello, xin chào buổi tối tất cả mọi người. Chào Việt Hùng, chào Nhân Hiếu. Chào Tần Nê. Hôm nay là tối thứ 5 và ngày hôm nay thì sẽ diễn ra trận chung kết giữa Barbie và người giành chiến thắng trong trận bán kết thứ 2. Aloten đối đầu với cả Vandermore. Má, áo phanh cảnh ngực kìa. Khổ thật. Hello em Hiệp Phạm. Hello Duy Phan, nay sớm thế anh ạ. Thì 8 giờ 30 sẽ diễn ra trận đấu giữa Aloten và 8 giờ 30 sẽ diễn ra trận đấu giữa Aloten và Vandermore. Thế nên là Clement sẽ phải lên sớm hơn 30 phút. Bình thường thì Clement sẽ lên live sớm hơn 30 phút so với cả giờ diễn ra trận đấu. Mục đích là gì thì mọi người biết rồi. Kiếm thêm tí rau tí cháo nuôi con, bán thêm tí hàng. Và hiện tại Clement đã hoàn thiện cái shop ở trên Shopee mọi người nhé. Đã hoàn thiện cái gian hàng ở trên Shopee rồi, và ở trên cái gian hàng đó thì Clement sẽ bán những cái sản phẩm cây xanh, nhưng mà nó mang theo một cái style khác so với cả cái cây xanh bán ở trên TikTok. Đó là nó sẽ được Clement đẩy co riêng, chứ để có cái giá gọi là cạnh tranh hơn so với cả giá thị trường. Bằng cách là gì, là sẽ thay đổi cái chậu với mọi người nhé. Đây, Clement sẽ sử dụng cái chậu này, sử dụng cái chậu sứ này thay thế cho tất cả các loại chậu ở trong shop của Clement. Ví dụ như là các bạn muốn mua cây kim ngân này chẳng hạn, thì nếu như các bạn đặt trên Shopee thì mình sẽ sử dụng cái chậu này nha mọi người. Mình sẽ sử dụng cái chậu này, đây là chậu sứ này, để lấy cái giá cạnh tranh hơn. Và nó sẽ được decor, không phải decor cỏ may mắn, mà nó sẽ được decor là decor đá nhé, decor đá trắng, để lấy cái giá cạnh tranh hơn. Bán ở trên Shopee thì giá nó cực kỳ cạnh tranh em ạ, giá nó chỉ chênh nhau từng tí tẹo một thôi. Gần như bán trên Shopee lợi nhuận nó rất là thấp. Nếu như để như giá ở trên TikTok là gần như là không bán được hàng, nên là sẽ để giá mềm mượt hơn một tí. Tại vì ở trên TikTok thì nó sẽ có nhiều voucher hơn, còn Shopee bây giờ thì nó không còn voucher nữa, nó không được hỗ trợ từ sàn. Gần như là bây giờ là cái thời điểm mà sàn nó bắt đầu nó thu tiền rồi, chi phí sàn thì cao. Trận Bi với Demu sao rồi anh em à? Trận Bi với Demu sao rồi anh em? Chết dở rồi. Thế hôm qua bỏ dở à? Hôm qua bỏ dở à? Khuyến mãi thêm mấy con dế lửa. Dế lửa là gì à? Hồ Tất Thắng. Đá qua trận của mèo Maika với Vandermore tối hôm qua cũng là trận kịch chiến đáng theo dõi đấy à? Bùi thông cảm. Đến giờ này giờ Clement có 30 phút một ngày để kiếm tiền nuôi vợ nuôi con thôi. Còn theo sự chỉ đạo của Bụt thì Clement chết đói. Bụt thông cảm tí nhá. Ngồi chờ được thì đến 8 giờ 30 thì quay lại. Không ngồi chờ được thì đến 8 giờ 30 Bụt quay lại như Bụt nhá. Cả một ngày trông chờ vào đúng 30 phút bán hàng thôi. Thành hay bại ở trong 30 phút này anh em ạ. Có 30 phút này mà lại đi đá trận này đá trận nọ thì chết dở. Không quảng cáo thì biết sống ra làm sao. Vì không có cái job, không có cái nhãn hiệu nào, không có cái thương hiệu nào nó khênh Clement về, nên thành ra là phải tự quảng cáo cho những sản phẩm của cây nhà lá vườn thôi. Bán cây nhà lá vườn, hàng cây xanh thì nó tuyệt vời rồi. Ok, cảm ơn bạn khán giả giấu tên nhé. Mình sẽ đủ cái khán giả này. giấu tên trên wescan.vn/cleaman đã tặng 15.000 đồng. Livestream vui vẻ. Bụt thì khét rồi. Bụt chỉ đạo game gớm lắm anh em ạ. Chuyên chỉ đạo. Ok, cảm ơn bạn rất nhiều. Thank you. 1, 2, 3, 4, 5. Khán giả giấu tên trên wescan.vn/cleaman
đã tặng 12.345 Trông đồng. nó có vẻ Livestream vui vẻ. loằng ngoằng quá. Mình tưởng nó đọc mượt, nó đọc loằng quá loằng ngoằng. Đâu nhỉ? Khán giả giấu tên. Rồi, ok, mình sửa lại rồi. Đặt là khán giả giấu tên thôi. Trên Wiscan nhiều, nó đọc có dài dòng quá, không đâu vào đâu cả. Bụt toàn phán bừa. Hello Small Quang, hello em. Hôm qua còn nợ kèo Clement không nhỉ à? Hôm qua còn nợ kèo Clement nhỉ? Ái ra. Thôi, nợ lần gì? Có thì ủng hộ cho Clement xin ít thôi, chứ nợ lần gì anh em? Không ai nợ Clement cái gì cả anh em ạ. Chỉ có Clement nợ mọi người tình cảm thôi. Nhớ chú ý giữ gìn sức khỏe nhà anh. Ok, cảm ơn em Small Quang nhá. Chắc chắn là sẽ giữ gìn sức khỏe rồi. Hiện tại thì Clement đang trưng bày sản phẩm, đây là cây kim ngân bằng cây kim ngân nhá. Cảm ơn Thanh Đức nhá. Thank you. Bình luận thì Tò bác mò thích chút bình luận thì bác thích bình luận kèo kiểu nào nhất? Mông Cổ versus TQ, NB versus Pháp hay gì? Thường thì nếu bình luận thì mình sẽ thích một quân công và một quân thủ, nó sẽ hấp dẫn nhất. Ví dụ như là kiểu Mông Cổ Trung Quốc đúng chuẩn bài luôn. Mông Cổ vs Trung Quốc, mà nhưng cái kèo Nhật Bản và Pháp thì kèo nó máu quá. Cái kèo Nhật Bản và Pháp cái kèo rất là dễ gãy. Trong trường hợp mà nó rất là dễ gãy sớm, mà nếu như đánh trận thì nó không đánh trận quy mô quá lớn, mà chủ yếu là hai thằng mua ngựa đi giết dân của nhau, nên kèo đấy mình thì cảm thấy là cái kèo đấy là Nhật Bản và Pháp kèo không thật sự hấp dẫn. Như kèo Mông Cổ và kèo Trung Quốc, một bên công một bên thủ, đánh theo kiểu đôi công nó khá là hay. Nói chung là những cái kèo mà đánh theo kiểu đôi công nó sẽ hấp dẫn hơn so với kèo là rớt gặp rớt rồi là boom gặp boom. Ví dụ như kèo Abasit đối đầu với kèo Trung Quốc chẳng hạn, cái kèo đấy là cũng kèo hơi nhạt. Ok, gửi Clement 100k kèo hôm qua nhé. Ok, cảm ơn Nguyễn Việt Hùng nha. Tinh, ok mình nhận được rồi nha. Thank you Việt Hùng. Vâng, trên màn hình của các bạn đây là cái kim ngân, bằng cái kim ngân 3 thân phúc lộc thọ, đại diện cho biểu tượng của chiêu tài hút lộc anh em ạ. Làm ăn kinh doanh buôn bán lựa chọn cho mình cây kim ngân 3 thân phúc lộc thọ này thì quá tuyệt vời rồi. Đóng cửa vào. Xanh à? Ok, cảm ơn tôi hối thắng. Cái xanh gì đấy, xanh lè luôn à. Anh em có thể click vào cái đường link, nếu như mọi người sử dụng điện thoại mọi người có thể click vào cái đường link TikTok và Clement ghim trên phần comment, hoặc là nếu như mọi người sử dụng máy tính thì có thể click vào cái link Shopee mọi người nhé. Link nào cũng được. Hiện tại là 8 giờ 10 rồi, chúng ta còn 20 phút nữa anh em ạ. Còn 20 phút nữa sẽ đến trận đấu giữa Ten và Vandermoor, chọn ra một đối thủ đối đầu với cả Bi. Kèo đấu giữa Ten và Vandermoor sẽ là kèo đấu BO5, còn kèo đấu giữa Bi và ai đó thì sẽ là kèo đấu BO7. Còn cuối tuần này thì chúng ta sẽ đến với cả những trận đấu cuối cùng của vòng bảng giải đấu Elite Classic Cup lần 3. Tuần sau là bắt đầu đánh bán kết luôn rồi. Tuần sau bắt đầu đánh vòng 18. 18 là tứ kết hay bán kết anh em nhỉ? Yo. Anh em còn câu hỏi là muốn đặt ra hay là có muốn hỏi thăm cái sản phẩm gì, sản phẩm cây xanh nào của Clement không? Clement thì bán khá nhiều cây nhưng mà kinh nghiệm bán nó chưa có nhiều, nên thành ra là cái khâu bán hàng nó hơi bị chậm tí anh em ạ. Đôi khi là cũng không biết nói gì cho nó mượt, bán cho nó dễ. Kim ngân 3 thân.
Giá ở trên TikTok hiện tại nó đang có cái trợ giá nên là giá cho nó chỉ có 90k thôi. 90k có cỏ may mắn, có chậu sứ và mua về chỉ việc đặt vào bàn mà ngắm thôi. Không cần phải rườm rà thay chậu hay là tỉa tót gì cả. Mình lên thêm cho mọi người một cây nữa ấy. Thi thoảng đổi cây cho nó tâm linh. Đổi tí cây cho nó tâm linh. Rồi mình lên cho mọi người cây cau tiểu châm. Cau tiểu châm cho nó dễ buôn dễ bán. 99k một chậu cau tiểu châm. Giá đúng giá lợn chết luôn. Xuyệt vời anh em ạ, xuyệt con nhà bà vời luôn. Em không thích cây cảnh chứ không cũng hốt một chậu à? Thực ra thì thích hay không thích nó cũng rẻ mà ấy. Nó có tí tiền thôi mà, nó lắm nhiêu đâu. Duy Khán gửi giả anh Xiền cái giấu cốc. Ok, tên cảm ơn Duy đã nhá, tặng thank you Duy nhá. 150.000 đồng. Duy gửi anh Xiền cái cốc. Ok, ngày mai anh sẽ đóng hàng gửi cho em nhá. Ngày mai. À, Clement hiện tại đang còn một cái này bỏ thì phí quá anh em ạ. Bỏ thì rất là phí mà nếu như mà các anh em là mua về dùng thì nó giá rất là ngon. Đây là cái này mọi người. Đây là cái wifi Tenda nhé. Wifi Tenda 5 dâu. Đây là wifi 6 mọi người ạ. Đây là wifi Tenda 5 dâu mà wifi 6. Cái này mọi người mua ở trên Shopee thì rơi vào khoảng 1 triệu. Clement mới mua được đâu đó khoảng tầm 4 tháng, nhưng mà sau khi đổi qua mạng FPT thì nó đầu tư cho hai cái wifi 6 thì thành ra là cái này là bị thừa. Anh em nào đang sử dụng cái bộ phát ở nhà mà nó không phải là bộ phát wifi 6 ấy, thì mọi người có thể chuyển qua sử dụng cái wifi này nhé. Nó vẫn có cổng LAN như bình thường em ạ, vẫn có cổng LAN, mình cắm LAN như bình thường thôi. Chẳng qua là khi phát wifi là nó phát chế độ wifi 6, cái băng tần của nó mạnh hơn và nó phạm vi phủ sóng của nó rộng hơn. Anh em nào đang muốn đổi thì có thể lựa chọn đổi sang cái này và mua với giá gọi là cực kỳ hạt rẻ mọi người nhé. Giá bông muốn Clement muốn phát lại nó là 500k. Clement mới mua đâu đó được khoảng tầm 4 tháng, 500.000 thôi mọi người ạ. Còn giá thị trường của mọi người mua cái này sẽ rơi tầm 1 triệu nhé. Sẽ rơi tầm 1 triệu đấy. Anh có cây nào bút học giỏi không à? Tần ơi, Tần Lê ơi, nếu như mà muốn bút học giỏi thì chỉ có cây vàng thôi. Anh em toàn hỏi những câu không biết kiểu gì. Tuấn Nguyễn 200k chốt anh. 200k thì rẻ quá em ạ. 200k anh không để được, không để lại được. Cau tiểu châm, một trong những cái sản phẩm mà rất dễ chơi, rất dễ trồng. Sức sống cực kỳ mãnh liệt, nhìn rất là xinh xắn. Anh em nào làm ở trong văn phòng để cho mình cái cây cau tiểu châm này ở gần bàn thì khả năng cao là vài ngày là kiểu gì có lữ đồng nghiệp mon men sang hỏi cây gì đẹp thế, mua ở đâu, giá bao nhiêu, cho tao xin cây này được không. Loanh quanh có khi lại có người yêu anh em ạ. Có DLC mới à anh? Nó có cái gì 1 tháng rồi. Anh test xin mới chưa? Anh chưa. Anh từ tháng này gần như anh chơi đúng một game 2 game à. Không có thời gian chơi. Ngày nào anh chả bình luận. Test gì cho mệt. Cứ nhìn người ta chơi thì mình cũng khắc sẽ hiểu thôi. Khi nào mà nó ổn, kinh tế nó ổn, nói chung là tài chính nó ổn tí thì nó sẽ tập trung vào cái việc đó là nghiên cứu ship và làm lại cái hệ thống pre-order cho mọi người sau. Đã làm mà làm lại toàn bộ. Metan ở thời điểm hiện tại nó cũng bắt đầu cũ dần rồi. Cái cơ bản thì nó không thay đổi mấy, nhưng mà những cái nhỏ lẻ thì nó sẽ đang bắt đầu lạc lõng dần rồi. Nên là khi là có thời gian thì bên sẽ làm lại trọn bộ một bộ hướng dẫn bao gồm 10 mấy ship nhỉ? 10 mấy nhỉ? 16 cộng 2 18 ship à? Đúng nhỉ? 18 ship, hiện tại đang có 18 ship rồi. Một bộ 18 ship thì nó cũng ngốn khá thời gian anh em ạ, nó cần phải mất 1 tuần đấy. Từ việc đó là chọn lọc ý tưởng rồi là chọn lọc Metan cho nó hợp thời đại. Nó phải mất tầm 1 tuần. Nên là anh em cứ chịu khó ủng hộ cho Clement nhiều, lên đơn hàng cho Clement nhiều kiểu gì cũng sẽ có những tình huống mà đầy đủ Metan cho anh em nhé. Khán Ok, giả cảm ơn bạn rất nhiều, thank you bạn nha. đã tặng 10.000 đồng. Thank you bạn. Livestream vui vẻ.
Đấy, cái ngày có vẻ vui vẻ không? Còn 14 phút nữa thôi, cũng không còn quá nhiều thời gian đâu. Mọi người theo dõi thì hy vọng là mọi người ủng hộ cho Clement một vài cái nút like nhé. 17 lượt like rồi. Dạo này view lên khá là ổn, nhưng mà nó lên ở thời điểm về sau. Mà ở thời điểm về sau thì Clement không bán hàng, anh em bây giờ cũng bắt đầu kinh nghiệm rồi anh em ạ. Cũng bắt đầu có kinh nghiệm rồi, là 30 phút đầu tiên là bỏ không xem. Chủ yếu vào xem ở thời điểm về sau thôi, nên là view lúc đầu lên nó hơi chậm. Cuối nay ngoài 10 giờ đổ ra thì view lên ầm ầm. Mong năm sau có ship Việt Nam chứ em ngán mấy con Mông Cổ quá. để mà năm sau có ship Việt Nam thì chúng ta phải lổ được đam anh em ạ. Phải có những tình huống mà dồn đam và lổ đam ở nửa cuối năm này. Nửa cuối năm này mà kênh của Clement lên khoảng tầm 1.000 mắt xem trung bình chẳng hạn. 1.000 mắt xem trung bình và nó lên khoảng tầm 20.000 sub thì cái tỷ lệ mà lổ ship Việt Nam là khá cao. Cái điều kiện cần chắc là cần phải 1-2 giải đấu nó ổn ổn tí. 1-2 giải đấu, tại vì khi Clement tổ chức giải đấu ấy, thì bản thân Clement coi đấy như một đứa con tinh thần của mình, nên là cái nhiệt huyết đổ vào đấy nó sẽ là lớn nhất. Và lúc đấy thì nó dễ cuốn hút người xem mới cũng như là người xem cũ, để chúng ta có thể lổ một phát lên khoảng tầm 1.000 mắt xem kéo dài trong vòng vài tháng, thì năm sau chắc chắn là phải có ship Việt Nam rồi. Em Dolet có comment không được anh nhỉ? Nó tùy từng ngân hàng đấy. Có những ngân hàng nó không thể ra comment được. Ví dụ như là MB Bank chẳng hạn thì nó sẽ không ra được, nó không được ghi comment. Em tải cái Momo, không Momo không được. Em tải cái ví VNPay đấy, cái ví VNPay nó liên kết với ngân hàng, nó khá là nhanh thôi. Sau đó là quét mã này thì nó sẽ thoải mái luôn, đổi comment được. Ví VNPay thì nó như kiểu Momo thôi. Ngày xưa nếu tối nay mà bình luận xong trận đấu giữa Bi và trận chung kết sớm ấy thì chúng ta lại ngồi bắn PUBG tí. Mục tiêu ngày hôm nay Clement phải bắn một trận, phải bắn được 2 mạng. Ngày hôm qua một trận bắn được 1 mạng rồi. Ngày hôm nay sẽ mục tiêu lên tăng lên 2 mạng. Trong một tuần mục tiêu kiểu gì phải top 1 được một phát. Ship Việt Nam thì anh có đoán đặc trưng gì không anh ạ? Đặc trưng của Việt Nam thì ở thường thì nó sẽ nằm ở cái vấn đề đó là súng, pháo thủ và voi, thì một trong hai cái vấn đề đấy. Một trong hai cái đặc trưng đấy thì kiểu gì nó cũng sẽ có. Còn kinh tế thì chắc còn nằm ở ruộng thôi. Hôm qua vợ lầu nhà nói nhau đó bạn. Nay cả ngày được 1-2 đơn hàng thì nay làm cái gì bịp thật. Phụ nữ thì chán chết. Xem Clement bắn PUBG khá hồi hộp à? Anh lại trêu em đúng không? Yên tâm, nói chung là em giỏi thì chắc không giỏi đâu, nhưng mà kiểu gì thì cũng rất nhanh, kiểu gì thì cũng sẽ lên tay rất là nhanh. Nhắn này. Ship Việt Nam có lắp cọc dưới sông và lũy có Đại Bác. Hello Quân Nguyễn. Mới khắc chế kỵ binh Mông Cổ nhỉ?
Vụ hồi đó chưa có vụ mũi cây biết nói thì phải. Chưa. Em lại có một phát hãnh diện khi biết chơi AV4 nhưng không ai chịu mua game cả. Là nhau nhỉ? Em lại có một phát hãnh diện khi biết chơi AV4 nhưng không ai chịu mua game cả. Thề chứ đọc câu này mình cảm giác là mình bị lú luôn đấy. Không hiểu kiểu gì luôn. Hơi lú tí. Ngoài ra thì ở trên kênh livestream của Clement trên YouTube thì nó có khá nhiều những cái sản phẩm được ghim trên màn hình nha mọi người. Trong trường hợp mà mọi người cảm thấy cái gì sản phẩm nào nó ưng ý hoặc là nó liên quan đến, hoặc có nhu cầu chẳng hạn, mọi người có thể click vào mua. Còn không thì mọi người cứ click vào để ủng hộ cho Clement một cái click mọi người nha. Cái này thì nó sẽ gọi là tốt hơn nút like một tí. Và chưa biết là mọi người có mua hàng hay không, nhưng khi mọi người click vào đấy thì Clement cũng có được một cái phần cơ hội rất là lớn để nhận được hoa hồng rồi. Những cái sản phẩm nó ghim trên màn hình của YouTube, anh em bước click vào đấy cái click một phát sau đó là tắt, nó như kiểu click vào quảng cáo ấy. Lag thế à? Wake up xem lại xem nào. Hiện tại anh thấy độ ổn định của luồng line nó vẫn đang rất tốt mà. Lag là nhào nhỉ? Sao lại lag được? Thấy độ ổn định của luồng line nó đang khá ổn. Mà lại có người báo lag này chết dở. Tám giờ 23 rồi. Chuẩn bị đến với trận đấu giữa Anoten và Vandermore. Đối với mình thì cái kèo đấu giữa Anoten và Vandermore thì cái tỷ lệ thắng của game thủ Anoten chắc là rơi vào khoảng tầm 80%. Có đâu đó 20% đến từ vị trí của Vandermore ở trong tình huống mà Anoten hơi hớ hênh ở trong cái vấn đề chuyển quân của mình. Anoten cũng hay có cái lối đánh đó là gì, là bị cuốn theo trận đấu ấy. Cái sự bình tĩnh của Anoten nó chưa thật sự là đáng sợ. Nó chưa thật sự đáng sợ như kiểu B và BT. Nên là mình nghĩ rằng Anoten nếu như gặp phải những cái tình huống mà đối phương nó đã tạo ra một cái thế mà Anoten vẫn quyết tâm kiểu không chuyển quân hoặc gì đó thì lại thua vẫn là có đến từ vị trí của Anoten nhé. Chứ còn về thực lực thì mình nghĩ rằng Ten 10 điểm thì Vandermore chắc khoảng tầm 7,5 8 điểm được cùng. Bình thường có thể lát đâu. Mình cam kết là ngày hôm nay luồng livestream nó rất là bình thường nhá. Tại vì những cái sự kiện quan trọng của đất nước nó cũng đã gọi là tạm qua rồi, thế nên là sẽ không có tình huống bóp băng thông quá kinh đâu. Gần như là sẽ không bóp băng thông đâu. Nên sẽ ổn rồi. Hội quán Trung Hoa gửi cho viên đá núi lửa là như nào? Thêm mấy ship dị bản của ship gốc thì bài riêng hay bài chung thì bác? Tất nhiên là bài riêng rồi. Những cái ship mà dị bản gọi là biến thể ấy, thì chắc chắn là sẽ là bài riêng. Tại vì nó là một cái nền văn minh có thể chung cùng với nền văn minh gốc, nhưng mà cách chơi và cách vận hành của nó lại khác nhau nhé. Khác nhau gọi là xa đấy chứ không phải khác nhau gần đâu. Một ví dụ như là đơn cử như kiểu con Pháp và con Jin thôi, thì cái lối chơi của con Jin và lối chơi của con Pháp nó cũng khác nhau khá. Và con Chui và con Trung Quốc thì nó khác nhau cực kỳ mạnh luôn. Đặc biệt đấy, sự khác nhau giữa con Chui và con Trung Quốc khác nhau mạnh vô cùng. Và con Abasit và con Azuit khác nhau cũng rất lớn. Cái điểm khác biệt giữa con Abasit và con Azuit là lớn lắm nhé. Con Azuit thì không khác gì một đơn vị quân mà Onin sau đó là chết cả. Nó dạng như kiểu con Mông Cổ. Còn con Abasit thì nó là một ship gọi kinh tế thuần rồi, lấy thịt đè người rồi. Bọn trẻ nó không mua cây trang trí đâu anh nên bán mấy đồ phụ kiện, máy tính, đồ chơi các kiểu thì hơn. Thực tế thì anh không có vốn để mua một đống về sau đó là bán đi như kiểu là trang trí đồ phụ kiện ấy. Chỉ nếu như mà bán cái đấy chỉ bán liên kết được thôi. Còn cây thì nó ở cây nhà lá vườn rồi. Bán được thì tốt, mà không bán được thì nó cũng không bị lỗ. Chứ còn bán những cái sản phẩm mà phải đầu tư vốn ra thì xác định là
Không bán được 10 đơn mà còn tồn một cái là coi như lỗ rồi. Tỷ lệ lợi nhuận nó rơi vào khoảng tầm 15 đến 20%. Mua 10 cái về bán 8 cái mà còn sót 1-2 cái là coi như lỗ trồng ngược rồi. Nên là mình không bán được. Mấy cái đấy là thay đổi mẫu mã liên tục. Trông thế thôi nhưng mà nó cần nhiều vốn. Còn mình bán cây thì cây nhà lá vườn. Trong trường hợp mà không bán được ở đây thì mình bán ở ngoài ruộng. Nó cũng kiểu thế. Nói chung là bán những cái gì mà mình có sẵn về nguồn vốn, có sẵn về nguồn gốc, nguồn hàng ấy. Nó không bị áp lực phải nhập nhiều mới có giá rẻ. Với cả đúng rồi, kênh này là méo cho bọn trẻ chuẩn luôn. Kênh của Clement thì chắc là trẻ nhất thì cũng phải rơi vào tầm 2.000. Còn số lượng người dưới 2.000 thì nó lác đác thôi. Còn không thì nó phải số lượng người trên 2.000 thì lác đác thôi. Còn không thì đa phần là từ 95 đổ xuống. Những thế hệ như kiểu 88, 89, 90 đến 94 chẳng hạn, 95 chẳng hạn là nhiều nhất. Gần 40% độ tuổi là từ 25 đến 35 mà. Rồi đèn của Aloten đã sáng. Aloten đã sáng đèn rồi. Chúng ta cùng chờ đợi trận đấu đầu tiên giữa Aloten và Vandermoor trong một kèo đấu BO5. Em 2k2 anh ơi ạ. Thì anh bảo nó có nhưng mà nó ít thôi mà. 2k2 thì bằng tuổi của LuMT. LuMT 2k2. Aloten thì 2k. Có một vài anh em đang xem giỏ hàng của Clement ở trên TikTok. Xúc luôn được không? Xúc luôn cho nó vui được không anh em? Ngắm gì nữa? Xúc luôn. Ngắm chờ cái gì nữa? Sản phẩm thì giá rẻ rồi, toàn giá lợn chết cả. Yêu thương thì cho nhau một đơn. Nguyễn Hữu Tiến 2k5 ấy à? Kinh nhỉ, 2k5 cơ. Trẻ đấy. Cây anh à? Không anh á. Không anh hay là ok anh. Là mình kiểu hay giao tiếp với cả hay kiểu hay nói chuyện với mấy ông game thủ nước ngoài ấy. Thành ra là cứ kê, cứ gọi chữ K có nghĩa là ok, nhưng mà ở Việt Nam mình có chữ K là không hiểu đây là như thế nào. Ai K5 như tôi không? Có đấy. Cháu 2k9 đây. Chào các chú ạ. Cho hỏi Clement chơi đế chế được bao lâu rồi tính từ trước đến nay? Nếu như tính từ đế chế 1 thì Clement chơi vào khoảng năm 2002. Năm 2002 thì rơi vào khoảng tầm lớp 7, lớp 6 gì đó. Nhưng mà chơi mình nhớ mình ở thời đấy là mình học cấp 2 rồi. Không nhớ là lớp 6 hay lớp 7 thôi, bắt đầu chơi đế chế. Tôi 1984 xem còn được không? Chuẩn luôn. Xem được, xem mạnh nó khác. Đa phần thì những anh em sinh năm anh em ở đầu 8, đầu 9 chẳng hạn, tầm 94, 92 đổ lại chẳng hạn. Đa phần là mọi người nhớ cái mốc nhá, mốc 91 này và 90 ấy, thì nó vẫn có thuộc thế hệ 8X, nhưng mà từ thế hệ 92 đổ đi thì nó coi như một thế hệ khác rồi. 90 và 91 nó coi như là thế hệ 8X còn sót lại đấy. Suy nghĩ và cái tư tưởng của thế hệ 90, 91 nó giống với cả thế hệ 8X. Còn từ 92 trở đi thì nó tư tưởng nó mới hơn và cuộc sống của họ nó cũng đa dạng hơn rất khá là nhiều nhé. Clement có bán cây tùng to khoảng 5m không? Clement ơi, 5m à? Cây tùng 5m thì ở quê Clement không có, nhưng mà những cái cây tùng rơi vào khoảng tầm 1m, 1m2 thì nhiều. Khánh Trần inbox cho Clement vào Facebook hay Zalo nhé. Ngày mai Clement ra vườn xem, chụp cho Khánh Tùng xem một vài cái mẫu tùng để ở sân, mẫu tùng để ở vườn ấy. Xem nó sẽ rơi vào khoảng tầm 1m, 2m thôi, chứ tùng 5m thì tùng 5m thì nó là cây to rồi, chắc không có đâu. Chỉ có cây tùng 1m, 2m thì nhiều.
Rồi, đèn của Aloten đã nổ màu vàng và chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên cho buổi tối ngày hôm nay thôi. Vẫn hy vọng rằng nếu như mọi người muốn ủng hộ Clement thêm thì mọi người có thể click vào đường link trên TikTok hoặc đường link trên Shopee để ủng hộ cho Clement một đơn hàng nha. Ngoài ra thì anh em nào mà không thích nữa thì có thể click cho vào nút like và những cái sản phẩm được ghim trên màn hình của YouTube. Chúng ta đến với trận đấu đầu tiên giữa Aloten và Vandermore. Vâng, Azubit trong tay của Aloten, còn Vandermore là người cầm cho mình con Ấn Độ thi đấu ở map Kotaklit, map vách biển. Costa. Kèo đấu đây là kèo đấu BO5 và trận đấu đầu tiên được diễn ra. Đây là Aloten là người cầm cho mình đó là con Azubit, một đơn vị quân mà nó có cái kiểu đánh khá đặc trưng, đó là tấn công gọi theo kiểu đó là thái cực quyền ở đầu đời 2, sau đó là rớt thẳng 3. Trong khi đó thì đây là con Ấn Độ đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Ấn Độ thì nó không có nhiều bài đánh, thường thì Ấn Độ sẽ đi tấn công khá là mạnh để giúp cho những con học giả của mình có thêm thời gian lấy cho mình 2 cái thánh địa, từ đó giúp cho con Ấn Độ gia tăng được cho mình đó là về mặt kinh tế. Công nghệ của Ấn Độ thì 100% đều được nâng cấp miễn phí, tuy nhiên thời gian nó nhân 10 lần so với cả mức tiêu chuẩn, là quá lâu luôn. Cái kia là 1 phút 30 giây, 1 phút 15-20 giây thì phải. Cái này lên thành 4 phút thì là bao nhiêu? Thì nó rơi vào khoảng tầm 240 giây, 240 giây kia 80 giây. Gấp 4 lần, gấp 3 lần. Vâng, thời gian nâng cấp nó lâu gấp 3 lần. Free mà. Hàng free nâng cấp rất lâu rồi, đúng rồi. Em thích chơi con game này mà cùng tuổi ít ai chơi quá. Tại em chưa giỏi đấy. Em mà bây giờ lên đẳng cấp gọi là top 10 thế giới thì khả năng cao bạn bè của em cũng chạy theo em nhiều. Hai ông vest và va nhau à? Hai ông mặc áo vest à? Mình cũng chưa biết là cái vest này nó là team gì, nó có trả lương hay không. Thấy có khá nhiều game thủ đặt tên là về Volca Esports, Volca gì nhỉ, Vodka Esports, đúng rồi, team nó tên là Vodka Esports, chắc là team những người thích uống vodka. Nhân 3 anh ơi. Ok nhân 3. Mình làm toán được cái là rất là nhanh, nhưng mà tỷ lệ đúng thì nó cũng không cao cho lắm. Trở lại với trận đấu, đây là con Azubit đến từ vị trí của Aloten và chúng ta hãy cùng chờ đợi sẽ là cánh gì đây. Anh ta có 2 sự lựa chọn, thường thì sẽ chỉ có 2 sự lựa chọn. Một đó là cánh kinh tế, 2 đó là cánh quân sự tăng cường. Còn cái cánh hậu cần này rất ít người lên, nhưng mà thôi lại lên luôn cánh hậu cần đến từ vị trí của Aloten rồi. Thường sẽ rất ít lên, nhưng bây giờ Aloten đã lựa chọn cho mình cánh hậu cần rồi. Ngày hôm qua chúng ta cũng được chứng kiến một trận đấu mà NUMT và cầm cho mình con Azubit lên bằng cánh hậu cần đối đầu với cả Vandermore, chính là Vandermore luôn, là người cầm cho mình con gì nhỉ? Vandermore trận đó cầm cho mình con gì đối đầu với con Azubit nhỉ? Mưa tối qua tôi bình luận xong. Và trận đấu đó thì Vandermore ép cho con Azubit trong tay của NUMT là thở không nổi, không ra được khỏi nhà của mình, ăn mới đứng tại nhà thôi. Nhưng tôi nhớ nhầm con Mông Cổ thì phải, đúng là con Mông Cổ rồi, lấy kỵ xạ đối đầu với lính đột kích sa mạc. Còn ngày hôm nay thì Vandermore người cầm cho mình con Ấn Độ, còn người cầm cho mình con Azubit cũng là cánh văn hóa hậu cần, nhưng là Aloten chứ không phải NUMT. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng sức mạnh của con Ấn Độ có đè được con Azubit trong tay của game thủ Aloten không ra được khỏi nhà kịch bản giống ngày hôm qua hay không. Rất nhiều cừu, 16 con cừu làm của để dành đến từ vị trí của Vandermore. 3 con dân khai thác vàng vẫn giữ nguyên để giúp anh ta có thể ra ít nhất đó là 5 con học giả ở trong công trình mái vòm đức tin này, khi đã được giảm cho mình tới 50 vàng một con học giả. Công nghệ lòng mộ đạo đã nâng cấp được khoảng tầm 60%, nhưng công nghệ này nó không quá quan trọng, nên là thường sau khi lên đời người ta sẽ bỏ qua công nghệ này và bắt đầu nâng cấp luôn cho mình công nghệ sự linh thiêng để giúp cho cái thời gian con học giả nó có thể ra lấy thánh địa nhanh nhất có thể, càng nhanh càng tốt.
Con ở phía bên này lên bằng cánh văn hóa hậu cần, vác hai con thầy tu đi làm gì đây? Vâng, vác hai con thầy tu ý đồ đi đẩy hươu về nhà đến từ vị trí của Aloten. Nhưng mà các bạn thấy Vandermoor ở thời điểm hiện tại đi phá hươu cũng là rất nhanh. Các game thủ bây giờ đi rất chịu khó đi phá hươu nhé. Cái việc phá hươu như thế này nó khiến cho cái việc mà các bạn ship target vào những con hươu khi nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp nó trở nên khó khăn hơn là rất nhiều. Phải đưa con sở cao của mình tới đúng cái địa điểm này, sau đó mới bắt đầu ship target được. Chứ còn bình thường con hươu nó sống ấy, chúng ta có thể đứng tại nhà chính và chúng ta ship target được ngay. Đấy chính là lý do vì sao mà các game thủ thường sẽ phá hươu, thường sẽ bắn chết hươu luôn. Một chuồng ngựa và là những con lính đột kích sa mạc đến từ vị trí của Aloten. Chỉ là một chuồng ngựa thôi. Còn ở phía bên này thì sao, chúng ta hãy cùng nhìn. Vâng, không phải là một cái chuồng ngựa open đến từ vị trí của Vandermoor, mà anh ta open bằng một cái nỏ rèn sớm, sau đó mới làm một cái chuồng ngựa. Hai con David di chuyển rất sớm, đẩy lên ở đây làm gì đây, mà hai con David lên rất cao đến từ vị trí của Aloten. Trong khi đó lính đột kích sa mạc ở nhà ở thời điểm hiện tại mới đi được đến 1 mét đường thôi, mà Ten đang có cho mình đó là 8 trên 10 công trình để mở cho mình thời kỳ hoàng kim bậc 1. Vâng, đang bắt đầu sang đây để phá hươu. Cũng có lý do cả anh em ạ. Sang đây để phá hươu, nhàn cư là vì bất thiện. Học giả có cho mình con thứ tư đến từ vị trí của Vandermoor, và anh ta thêm cho mình một cái gì trường bắn hợp lý. Anh ta không đưa học giả của mình nhét vào trong cái chuồng ngựa để giảm thời gian ra quân. Vâng, là một cái nhà lính vừa quan sát thấy cái gì không thấy quan sát thấy cái gì. Nhưng mà anh ta chủ động ra cho mình một cái nhà lính chứ không phải là một cái trường bắn để đối đầu với cả những con lính đột kích sa mạc. Vẫn đang tiếp tục đi phá hươu của đối phương đến từ vị trí của game thủ Aloten. Vâng, chỉ ăn với phá hươu thôi. Đi sang kia mấy mẹ. Vừa người tóm với nó này, sang đây nó cứ cậy linh tinh, nó vật đổ hết cây bây giờ. Lính đột kích sa mạc đã có cho mình một đôi. David cũng đã sẵn sàng có mặt để đối đầu với cả những con kỵ trùy đến từ vị trí của Vandermoor. Vandermoor cũng rất nhanh tay đưa học giả của mình ra để hồi máu cho dân. Ở trong tình huống đấu quân này thì chắc chắn người thiệt hơn là Vandermoor rồi. Lính đột kích sa mạc nó khắc chế kỵ binh. Bên kia có học giả hồi máu thì ở phía bên này cũng có David hồi máu, không hề kém cạnh. Vẫn chỉ là 9 trên 10 công trình và không tập trung vào cái việc xây nhà nhanh để lấy cho mình 10 trên 10 rồi. Một trường bắn và một Noren. Vẫn là lính đột kích sa mạc thôi. Nhưng chủ trương của anh ta sẽ có cho mình những đơn vị kỵ nhẹ. Không phải một bài đấu mà Aloten sẽ lựa chọn phương án lên lời quá nhanh. Sẽ là tình huống mà từ tốn đến từ vị trí của game thủ Aloten. Oánh theo kiểu cò cưa cấu xẻ, cò cưa kéo xẻ với cả con Ấn Độ. Cố gắng đè nó một chút về quân sự ở thời điểm đầu, sau đó thì nhảy 3 trộn. Anh ta đang có cho mình đó là 6 con lính đột kích sa mạc, trong khi đó ở phía bên kia vâng, cung giáo kỵ đầy đủ đến từ vị trí của Aloten rồi. Có trường bắn, có nhà lính, 6 cái nhà quân rồi. Mỗi nhà nhét một con học giả bên trong là 6 cái nhà quân đến từ vị trí của Vandermoor. Anh ta đang bơm cho mình những đơn vị cung thủ nhiều hơn, ra cho mình một vài đơn vị lính giáo để kê cung, sau đó đưa kỵ của mình đi harass nhẹ. Kỵ sẽ không đứng cùng với quân đội của mình nữa, lấy giáo và cung đứng cạnh nhau cho kỵ di chuyển. Nhưng mà các bạn thấy là ở trước cửa nhà của mình thì cái lượng lính đột kích sa mạc trong tay của game thủ Aloten đang đông quá, chưa thể đi kỵ ra bên ngoài được, chưa thể thoát pressing đến từ vị trí của Vandermoor. Vẫn đang bị Aloten dí vào trước cửa nhà, đi lại là rất khó khăn. Ở nhà của mình đã bắt đầu có dấu hiệu đè quân của đối phương ở thời điểm hiện tại rồi. Đây là thời điểm mà Aloten sẽ hướng đến cái việc đó là tăng dân đào vàng lên 3 hay không. Vâng, tăng dân đào vàng lên 3 đến từ vị trí của game thủ Aloten rồi. Đối với cả con này David nó chỉ đè đối phương một tí thôi là nó tăng dân đào vàng lên 3 luôn, chứ nó không ở đời 2 quá lâu. Nó bảo mang con ra ngoài đi, nó cửa trong này nó vật cái này vật cái nọ. Xuống nhà đi, nó làm cái trường này. Ôi đến bảo trông con thôi.
Trở lại với trận đấu, đang bắt đầu kéo quân của mình về đánh tầm thấp đến từ vị trí của Aloten để anh ta vẫn sẽ phòng thủ từ xa, phòng thủ từ giữa bản đồ về tới nhà mình. Ở nhà của mình đã có được cho mình là 500 thực và 400 vàng rồi. Lượng quân đến từ vị trí của game thủ Vandermoor đang là khá đông. Đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Nếu như mà không bổ sung thêm cho mình một lượng kỵ nhẹ đủ mạnh thì ở trong turn này sẽ là một tình huống lên 3 và phế tài nguyên đến từ vị trí của game thủ Aloten nhé. Anh ta đang khai thác tài nguyên ở đây. Bãi vàng của anh ta cũng nằm ở ngay đây thôi. Nếu như mà không chủ động ra cho mình một lượng kỵ nhẹ đủ tốt thì chắc chắn sẽ bị phế rồi. 500 thực và 500 vàng chưa thể đủ được. Chỉ có thể lựa chọn cho mình đó là cánh kinh tế để lên 3 đến từ vị trí của Aloten thôi. Lượng quân trong tay của game thủ Vandermoor đang là khá nhanh và chọc mù mắt Aloten rồi. Đang phải kéo dân về nhà đến từ vị trí của Aloten. Ten đang phải kéo dân về nhà, trong khi đó thì Van đang có cho mình một lượng cung bao nhiêu? 22 tay cung và 10 con giáo. Vì lính đột kích sa mạc trong tay của game thủ Aloten đang là khá đông. Cái đam nó gây ra là quá mạnh nên là kỵ chùy trong tay của game thủ Vandermoor là không thể di chuyển tự do để tìm cách harass dân được. Chứ nếu như bình thường thì đây là tình huống mà giáo và cung đi cùng nhau, còn kỵ sẽ tìm cách móc máy vào hậu phương. Nhưng vấn đề là lính đột kích sa mạc đông quá. Lượng quân trong tay của Van đang có cho mình 51, Ten đang có cho mình đó là 26. Một tình huống mà Ten đang mạo hiểm đẩy quân của mình ra là khá cao. Học giả đi cùng và bên này có David, bên này có học giả. Chúng ta hãy cùng xem một màn combat đến từ vị trí của cả hai. Tuần combat này thì Ten lỗ chỏng ngược rồi anh em ạ. Ten lỗ chỏng ngược trong tuần combat này rồi. Số lượng quân đến từ vị trí của Vandermoor đang là rất đông. Anh ta vác cả học giả, 11 con học giả ở thời điểm hiện tại đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Đánh cháy tê nhở. Ép quân là khá tốt đến từ vị trí của Vandermoor. Và ở thời điểm hiện tại anh ta đang ngồi nhà bú cừu thôi, tập trung vào việc đó là khai thác tài nguyên nhanh nhất. Vâng, nhanh nhất bằng cách là ít di chuyển nhất để có thể ép cho mình một lượng quân lớn, khiến cho con Azuit trong tay của Aloten là không thể lên 3 được. Lượng vàng đã có được cho mình đó là 900 rồi. Cừu ở trong nhà cũng không còn lại quá nhiều. Tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa. Số lượng quân đến từ vị trí của Vandermoor đang có cho mình đâu đó khoảng tầm 60 đơn vị quân. Trong khi đó ở phía bên kia thì Ten đang có cho mình đâu đó khoảng tầm 33 đơn vị quân. Cũng hơi khó để có thể va nhau ở thời điểm hiện tại đến từ vị trí của Ten. Nhưng nếu như không va, và nếu như không đi quân như thế này thì ở nhà anh ta bị ép đến cái mức là không còn gì để ăn nữa rồi. Chỉ phải bây giờ để ra ruộng. Bãi quả thì nằm ở bên ngoài. Đồ ăn hươu lai thì cũng ở bên ngoài, ở rất xa luôn. Rất khó để khai thác đến từ vị trí của Ten. Là một tình huống vào combat mà chạy cũng chết mà không chạy cũng chết. Vì quân tầm xa của Van đang là khá đông. Và truy sát bởi những con kỵ chùy, tốc độ di chuyển nó tốt hơn so với cả lính đột kích sa mạc. Dừng cũng chết mà không dừng cũng chết. Lượng quân trong tay của Van đang có cho mình là 70, trong khi đó thì Ten còn lại cho mình là 29 và đang bị lùa về gần cửa nhà của mình rồi. Toang hoác rồi anh em ạ. Ba cái nhà quân mà cảm giác lở quân sợ thật. Và 1, 2, 3 cái nhà quân. Nhét độc giả bên trong lở quân thật sự đáng sợ đến từ cổ lần độ này. Hello Bytecom nhá. Hello em. Cho anh xin một like nhá. Anh em đi ngang qua phiên này của Clement cho Clement xin thêm một like nhá. Tiếp tục là một tình huống mà vỗ thẳng mặt Aloten đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Vỗ thẳng mặt luôn, mặc dù cái nhà chính của Ten bắn ra là khá đau. Nhưng mà ở đây số lượng học giả trong tay của Mo đang có cho mình là bao nhiêu đây? Mo đang có cho mình bao nhiêu con học giả từ combat này? Vâng, 6 con học giả anh ta vã thẳng mặt luôn, mà lượng quân của anh ta vẫn đang rất đông. Và một tình huống mà Ten lùi cũng chết, lùi ở đây thì bị mất dân, không lùi thì không được. Vâng, hết cửa rồi. Của anh tên này là lát gáo từ vị trí của game thủ Aloten rồi. Chống lại sức mạnh của con Ấn Độ. Cái tham minh để nhảy 3 đến từ vị trí của game thủ Aloten nó hơi lướng lự. Có lẽ là một cái chuồng ngựa nó sẽ thích hợp để lên 3 thẳng. Anh ta thêm cho mình một cái trường bắn ra cho mình một lượng quân đâu đó thừa. Anh ta cầm cho mình đâu đó một lượng quân hơi thừa để có thể nhảy 3 trộm. Lên 3 sớm hơn một chút thì nó sẽ ổn. Hoặc là khô máu luôn. Đùa dân rồi. Đây, tập thể dục và Ten đang chạy tập thể dục. Ten đang chạy tập thể dục ở đây. Lượng quân của Ten hiện tại đang còn lại cho mình là 13. Trong khi đó ở phía bên kia thì Mo cũng đang còn cho mình đó là gì? 45 đơn vị quân. Vâng, tỷ số là 1-0 dành cho Mo. Hay quá nhở. Được đánh giá rất cao đến từ vị trí của game thủ Aloten, một trong những game thủ được đánh giá là tiệm cận nhóm top 5
Nhưng ở thời điểm hiện tại thì Vandermoor đang có những trận đấu cực kỳ bốc cháy. Đối đầu với cả LuMD, đối đầu với cả Bi, và đây thì đối đầu với Aloten. Và anh ta đánh ở thế đó là gì? Đánh ở thế đó là ngang cơ chứ không đánh ở thế cửa dưới. Sẵn sàng những thế đôi công đánh quần quại với đối phương từ đầu đến cuối luôn. Đôi công với đối phương từ đầu đến cuối, không e ngại cái gì cả, không rón rén, vâng, không sợ sệt. Vandermoor bây giờ đang có vẻ như đang khá tự tin vào cái khả năng điều quân của mình. 49, 48. Được. Mo sinh năm bao nhiêu nhỉ? Vandermoor nếu như tôi không nhầm thì sinh năm, để tôi tra phát anh em ạ. Thật ra này, tôi không thể nhớ được toàn bộ các game thủ được, chỉ có tra thôi. Vừa nãy tôi nhìn là sinh năm bao nhiêu ấy. Vandermoor sinh năm, phải nó giấu tên là giấu năm sinh anh em ạ. Nó không để năm sinh ở đây. Bịp thật. Nhưng tôi biết là Vandermoor khá trẻ, không rõ sinh năm bao nhiêu thôi. Cam bên TikTok bị lỗi bạn ơi à? Không lỗi đâu. Cái TikTok thì Clement chỉ để quay cây thôi, chứ không để live game. Chỉ để cho các bạn mà muốn mua hàng ủng hộ cho Clement thì có thể là nhảy sang cái kênh TikTok và ủng hộ cho Clement một đơn hàng thôi. Chúng ta cùng chờ đợi ván đấu thứ hai giữa Ten và Vandermoor. Tỷ số hiện tại đang là 1-0, tạm thời nghiêng về Mo rồi. Để cái cây tùng thơm này nhìn rất là đẹp nhưng mà anh em lại không thích mua mấy nhỉ. Cái tùng thơm này nhìn rất là yêu luôn, để ở trong phòng nhìn rất là thích. Xanh mướt mượt mượt, tươi rói, tươi như hoa luôn. Chúng ta cùng đến với trận đấu tiếp theo, thi đấu ở map Holy Iceland. Lâu lắm rồi chúng ta mới quay trở lại với cái map Holy Iceland. Một không dành cho Vandermoor. Trần Mai Ngọc, nhà mình có hoa hồng không anh? Có chứ. Hoa hồng rất nhiều nhưng mà hoa hồng thì nó là chậu, nó không để trong phòng mà thường nó sẽ để ở ngoài ban công. Nên là Clement không trưng bày ở trong phòng được. Còn hồng ở chỗ Clement thì nó là bạt ngàn anh em ạ. Số lượng là cực kỳ nhiều. Nó có những cái chậu khoảng tầm 200, 300, 400, 800, 1 triệu. Tùy cái kích thước của cây. Cầm cho mình con chui đến từ vị trí của Aloten, đối đầu với cả Vandermoor là người cầm cho mình con Long binh. Mỗi bên có cho mình một cái bến tàu. Cừu trong cái map đấu này cũng có cho mình một cái lượng cừu khá nhiều. Map này là cũng khá nhiều cừu, nhưng cái vấn đề quan trọng nhất ở cái map đấu này đó chính là cái việc đó là cướp cá, cướp biển. Chú trọng tới việc cướp biển sớm. Còn cái việc mà dừng khai thác cừu thì nó là vạn bất đắc dĩ thôi. Thua biển thì mình phải khai thác cừu thôi. Map đấu này có điểm đặc biệt đó là bãi gỗ đầu thì nó lại nằm chĩa ra bên ngoài. Đây mọi người thấy bãi gỗ đầu ở bên ngoài nó khá là dày. Chúng ta hãy cùng chờ xem trong tình huống này thì Vandermoor sẽ đóng cho mình
Nhà nguyện Achen nằm ở vị trí nào? Theo tôi thì khả năng cao sẽ đóng ở đây rồi. Vì ở đây nó có vàng mà. Vàng đây hoặc đây. Nên sẽ đóng một cái nhà nguyện Achen ở cái mặt này. Có thể dán luôn vào cánh rừng cũng được. Dán luôn vào cánh rừng. Chu Hy đến từ vị trí của Vandermoor, Anoten đã có cho mình một cái chạy đốn gỗ khá sớm. Anh ta không ăn gỗ lẻ ở thời điểm ban đầu nhé. 3 cây gỗ lẻ còn nguyên, không ăn gỗ lẻ ở thời điểm ban đầu mà đóng luôn cho mình cái chạy đốn gỗ ở ngay thời điểm đầu tiên. Thuyền cá có được cho mình đó là con thứ hai, ở phía bên này cũng là con thứ hai luôn. Dân của Long Binh sẽ ra chậm hơn so với những đơn vị dân thông thường, nhưng mà thuyền cá thì không. Thuyền cá ra ngang phèo với những đơn vị thuyền cá còn lại. Bữa giờ mới xem like được ạ. À, bảo sao bạn hỏi là Clement mới đổi góc like à? Clement đổi góc like một tuần nay rồi mà. Nhưng hoa hồng hay bị lấm trắng, em trồng 2 lần đều chết à? Em trồng 2 lần đều chết. Hay bị lấm trắng à? Cái lấm trắng mình quên mất là cái bệnh gì nhỉ? Bạn gọi là lấm trắng nhưng thực ra nó có tên bệnh của nó đấy. Cái bệnh này có cách dùng cái gì nhỉ? Dùng xà phòng lau thân cây à? Cái con gì con đúng rồi. Mình nhớ là cái bệnh trắng thân nó có bệnh nhưng không phải tên là lấm trắng đâu. Không phải bệnh tên là lấm trắng đâu. Đúng là hồng nó có một cái bệnh đấy. Bốn dân gỗ. Tới 6 con dân khai thác cừu đến từ vị trí của Vandermoor. Và anh ta sẽ cố gắng đóng cho mình một cái nhà nguyện Achen ở ngay gần cánh rừng thay vì đóng cho mình một cái trại đốn gỗ. Quay đầu trở về. Vâng. Vâng, đây là cung điện Menwek đến từ vị trí của Vandermoor. Đánh biển lên đời bằng công trình cung điện Menwek. Giảm một dân khai thác vàng, chỉ để lại cho mình một con dân khai thác vàng thôi. Vâng. Menwek này sẽ giúp anh ta làm cái gì? Ý đồ bỏ biển đến từ vị trí của game thủ Vandermoor để tút luôn bằng công trình đó là định tút luôn à? Khả năng cao định rớt thẳng 3 đến từ vị trí của Vandermoor với công trình cung điện Bukgate. Anh em đang bảo đang bị xoay à, đang bị lag à? Sao mạng bây giờ mà vẫn còn lag được nhỉ? Mình nghĩ là mạng bây giờ nó phải bình thường rồi chứ. Cứ mỗi lần anh em thông báo là mạng lag là chán luôn. Tập trung vào trận đấu nó sẽ bị giảm tập trung vào trận đấu. Bến tàu có cho mình cái thứ hai. Hai bến tàu đến từ vị trí của Anoten với một cái lượng thuyền cá đang rất đông thuyền cá. 9 con thuyền cá, trong khi đó ở phía bên này thì Vandermoor đang có cho mình đó là 5 con thuyền cá. Và vườn tiền được đóng ra ở đâu đây? Vườn tiền, đây là cái vườn tiền đến từ vị trí của game thủ Anoten. Một cái vườn tiền mà thôi, nó quá bình. Sao tên không đóng cố ra bên này một tí nhỉ? Không còn vẫn đóng được mà. Tình huống cái vườn tiền này ta đóng hơi ẩu. Rõ ràng là có thể đóng rốn ra bên này để có thể lấy thêm cho mình một bãi vàng nữa, 25 vàng nữa. Do anh Nai hai nền tảng cùng một máy lên máy quá tải á? Không, anh Nai cái còn lại bằng anh Nai bằng điện thoại mà. Anh có like hai nền tảng cùng một máy đâu. Cái kia anh Nai bằng điện thoại mà. TikTok anh Nai bằng điện thoại. Rồi lên đời thành công với cái vườn tiền đến từ vị trí của Anoten. Còn ở phía bên này, dân cái thực đang có cho mình là 5. Chắc chắn sẽ là một thuyền chiến trước đã. Đứng tại nhà với một con thuyền chiến, thuyền phóng lao nha. Một con phóng lao đến từ vị trí của Vandermoor đứng tại nhà thôi. Đang chờ một tình huống mà đối phương dí một con thuyền tên lên. Thường thì chú ý lên từ sớm nó hay ra thuyền tên trước. Vâng, bắt đầu di chuyển rồi. Di chuyển và tăng theo mình cái bến tàu thứ hai đến từ vị trí quân tử Vandermoor với ý đồ đóng lùi lại anh em ạ. Đóng lùi lại chứ không đóng tiến lên. Mạnh dạn tiến lên chứ. Có cho mình cái công trình cung điện Menwek. Xin cho mình một con Meratan. Dí thẳng vào khu vực bãi vàng của đối phương. Ở phía bên này thì ra cho mình một con trường bắn. Đây. Scout của Anoten đã kịp thời phát hiện ra. Đấy chính là lý do vì sao mà ở nhà anh ta đã thiết kế cho mình một cái trường bắn rất là nhanh. Trên biển anh ta có một con tàu tên đang di chuyển này. Tàu tên là cái chắc chắn rồi. Nhìn cái tốc độ di chuyển nó rất là nhanh, chắc chắn là tàu tên rồi. Bên kia là tàu phóng lao. Đây, bên này cũng là tàu tên luôn, phóng lao đâu?
Đây, phóng nào đứng tại nhà. Hai con tàu tên lướt qua nhau như chưa hề quen. Quay bắn. Phan cứng lên lag vẫn cố ngồi coi ủng hộ á. Cái này thì mình thề mọi người là do mạng của mọi người rồi chứ không phải do mạng của Clement đâu nhé. Tại vì nếu như mà mạng của Clement có vấn đề thì tất cả mọi người đều sẽ bị lag. Còn đây là vẫn có người lag người không, chắc chắn là anh em là đang bị lag là do mạng của mọi người đấy. Điều chỉnh đường mạng của mọi người xem như thế nào, hoặc là giảm cái chất lượng xuống, hoặc là để cái delay nó lâu lên một tí, để delay khoảng tầm 15 giây đi, hoặc là 30 giây đi. Yugenu đã có được cho mình là 5 con đến từ vị trí của Alote đứng tại biển của mình. Ở biển thì anh ta vẫn đánh được thế hòa. Ít nhất là trong trận đấu này cả hai sẽ không cường công ở trên biển trước khi có được cho mình những cái lợi thế mang tính chất bước ngoặt ở trên bộ. Có lẽ sẽ là một trận đấu dài hơi. Khi Ten nằm ở thế cửa dưới, anh ta cố gắng bằng chắt chiêu cơ hội để nâng tỷ số của mình lên 2-0, tạo một cái đà tâm lý tốt. Đôi khi đối đầu với cả một game thủ mạnh hơn mình mà thắng được 2-0 thì cái tỷ lệ kết thúc trận đấu nó sẽ khá cao. Đang thăng hoa mà. Trong khi đó thì Ten đã thất bại ở trong trận đấu đầu tiên rồi, thế nên ở trong trận đấu thứ hai, kể cả đối đầu với ai chăng nữa thì anh ta cũng phải chắt chiu cơ hội của mình. Không thể để cho đối phương dẫn trước với tỷ số đó là 2-0 được. Và với những cái game thủ mà nằm ở nhóm top trên ấy, thì trận đấu càng về lâu về dài thì tâm lý thi đấu của họ càng ổn định. Chỉ cần không lỗ quân ở thời giai đoạn đầu thôi, đánh về lâu về dài họ sẽ là người ổn định hơn. Trong khi đó ở phía bên này, Meratam đã có được cho mình cái con thứ 3 rồi. Vâng, bắt đầu các bạn thấy rằng bắt đầu bây giờ đánh cháy nhở. Có kỵ nhẹ, có cung, có Meratam. Vâng, có định cho con Chui nó chơi Yugenu nữa không đấy? Vâng, các bạn thấy là kỵ nhẹ, cung thủ, Meratam, cái gì cũng có luôn. Và Ten đang có cho mình một lượng thuyền đẩy lên là khá to. Ở nhà, ở thuyền, ở cửa biển của Vandermore cũng có cho mình đó là 2 con phóng nào, một con thuyền tên. Bên này thì sao? Bên này thì có cho mình đó là 3 con phóng lao, một con tên và 2 con nổ. Đây là một tình huống mà chỉ cần thao tác tốt thôi, kỹ năng tốt thôi thì sẽ là một tình huống mà one hit, one hit game thủ Vandermore luôn. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng con thuyền này chết không. Thôi xong rồi, one hit rồi anh em ạ. Mất cho mình đó là một con thuyền tên rồi thì lấy gì ra để chống 2 con thuyền nổ lao vào đây. Một pha one hit không thể khác được đến từ vị trí của Aloten ở trên biển. 2 con thuyền nổ trúng đích cả hai. Nhưng ở nhà của mình, ở nhà của mình thì anh ta cũng bị những đơn vị Meratam nó gõ vào nhà cũng khá là đau, khá là điếng người. Nhưng vấn đề là thắng biển, thắng biển là thắng. Có biển là có tất cả, có biển là có tất cả, không có biển là không có gì. Anh ta còn cho mình đó là 3 con phóng lao ở đây. Ấy, thôi xong, cũng một con thuyền nổ vào. Một con thuyền nổ xuất hiện cực kỳ kịp thời đến từ vị trí của Vandermore. Và bây giờ thì là hòa. Bây giờ thì là hòa nhé. Vandermore ăn được 2 con dân của Ten ở trên biển, ở trên bộ. Trong khi đó thì Ten ăn được 4 con thuyền cá đến từ vị trí của Vandermore ở trên biển. Chui thì vẫn có thế mạnh về kinh tế. Và trong khi đó ở trên bộ và Ten đang có cho mình đó là 18 đơn vị Yugenu. Vừa thắng biển và vừa thắng bộ. Bây giờ thì dí lên thôi. Bây giờ thì dí đến thôi. Yugenu, Meratam số lượng không phải quá nhiều. Lác đác một vài con. Ra chúng tên là 3+1 rồi. Cánh rừng này là một cánh rừng mà đã ra khỏi cái phạm vi bảo vệ của nhà chính. Yugenu đến là phải té. Đi đâu về đâu đây? Ui, một phát bắn một con dân. Một phát bắn một con dân. Một phát bắn một con dân. Rỉa là hay nha. Yugenu vẫn đang kéo và có thêm kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Aloten. Sau khi có được cho mình những cái lợi thế mang tính chất là rất lớn ở trên bộ thì anh ta đang gia tăng sức ép ở trên bộ thay vì đánh biển. Biển anh ta ra cho mình một lượng quân đứng ở thủ được. Biển hòa là thắng đến từ vị trí của game thủ Aloten. Đấy chính là chuẩn bài rồi, rất chuẩn rồi. Biển hòa là thắng rồi. Bộ đang có được cho mình một cái áp lực cực kỳ lớn. Bên kia thì Vandermore đang cố gắng để cho mình những vị cung thủ kết hợp với kỵ nhẹ, lấy kỵ nhẹ làm tường. Yugenu bắn tất cả những gì nó nhìn thấy. Ở bên kia thì cũng có một tình huống mà Vandermore đẩy cho mình những đơn vị cung thủ bằng những con cung của Long Bình cũng khá mạnh. Nhưng vấn đề là kỵ nhẹ đến từ vị trí game thủ Aloten nó xuất hiện nhanh quá. Xong rồi đấy. Sời kỵ nhẹ. Sời. Kỵ nhẹ ra trong tên là 2+1. Nâng cấp ra trong tên là rất nhanh. Nhưng vẫn không là cái gì cả. Không là cái gì cả. Đây, biển anh ta đánh là thiếu hỏa thôi.
Các bạn thấy anh ta tăng thêm cho mình một cái bến tàu nữa, làm ở khu vực đường trên, làm một cái trạm hồi máu cho những đơn vị phòng thủ tầm xa của mình, phòng thủ phòng tuyến lớp 1 đấy. Trong khi đó Jugenu và kỵ nhẹ đẩy đến trước cửa nhà của Vandermoor rồi. Vandermoor một trận đấu mà anh ta lên 3, lên 2 và anh ta đánh quá nhiều nhà quân ở thời điểm đầu tiên. Một chuồng ngựa, một nhà lính, một trường bắn. Anh thấy gỗ đâu mà anh cân đối như thế rất khó cân đối. Anh ta đánh theo kiểu là mỗi nhà 1-2 con. Có thể anh ta tính là đam chính sẽ là những con cung chứ không phải là những con me đặt am. Nhưng mà cái việc mà xây nhiều nhà quân mất quá nhiều gỗ thì anh ta sẽ không cơ cấu được tài nguyên sớm. Và đây là một tình huống thập diện mai phục. Một pha thập diện mai phục vâng, tiếp tục là những tình huống vâng outplay đối phương với khả năng đi quân đến từ vị trí của game thủ Aluten và tỷ số được cân bằng là 1-1. Tỷ số được cân bằng là 1-1 trong trận đấu giữa Aluten và Vandermoor. Lợi thế đã mất đến từ vị trí của game thủ Vandermoor khi phải thi đấu ở map biển. Đôi tay của Aluten nó quá nhiều, quá nhanh và cái chiến thuật mà cường công đến từ vị trí của Vandermoor ở trên bộ nó không giúp anh ta có được một cái chiến thắng, một cái lợi thế nào cả. Chớp thời cơ để lấy lại lợi thế đến từ vị trí của Aluten cực kỳ nhanh với tình huống một phản công trên biển. Chúng ta cùng nghỉ ngơi và chờ đợi ít phút để chờ trận đấu tiếp theo. Tiếc quá, thích ship Long Binh à? Đúng là con Long Binh nó rất mạnh nhưng mà các bạn thấy là anh ta bỏ qua cái nhà nguyện Achen thì nó không còn mạnh nữa. Con Long Binh đánh biển nó rất là mạnh nhé. Nhưng mà bỏ qua cái nhà nguyện Achen thì nó phế lắm. Cảm giác phải lên cái cung điện Menquech như kiểu là phải, tôi tưởng là sẽ là một trận đấu mà anh ta đẩy Bookgate sớm cơ. Khi có một lượng cừu lớn đến như vậy thì khả năng cao sẽ là một cái tình huống lên 3 sớm và đẩy Bookgate. Nhưng không có. Nhưng tỷ số mới là 1-1 thôi. Chưa biết mèo làm hiểu mèo nào. Ở thời điểm hiện tại thì các game thủ, trình độ các game thủ đã tiệm cận nhau khá là nhiều rồi. Không còn những khoảng cách lớn nữa. Nên là chỉ cần một chút sơ sẩy thôi là ai cũng có thể bại được. Như ngày hôm trước chúng ta được chứng kiến kèo đấu giữa Bitty và CSOH. Chỉ cần sơ sẩy một chút thôi là Bitty cũng phải ngã xác ngay. Và phải đưa mình về thế đó là chạy đua. Đưa mình về thế đó là phải đi đuổi. Trận đấu sẽ bắt đầu sau khoảng tầm 2 phút nữa. Map thi đấu là map dòng sông Thánh Tích. Ten cầm cho mình con Ginac, còn Vandermoor là người cầm cho mình con Mông Cổ. Hôm nay em thấy A24 khuyến mại em muốn mua full ship thì tầm bao nhiêu à? Trừ đi 60% em ơi. Em thấy nhiều gói quá à? Trừ đi 60%. Anh cũng không gói 180 này, gói 240 này. Với cả 480, 60% của cái đấy. Anh em nào học giỏi toán thì cộng trừ nhân chia giúp cho bạn đấy với. Đấy, tổng tất cả các gói là như vậy. Clement nhớ từng gói một đấy. Một gói là 480.000 bản gốc này, sau đó là 180.000 DLC lần đầu này, DLC 1 này, DLC 2 là 240.000 này. Đấy, cộng vào nhân với cả 40. Rồi chúng ta đến với cả trận thi đấu thứ 3 giữa Aluten và Vandermoor. Trong trận đấu thứ 3 thì Ten là người cầm cho mình đó là con Ginac, còn Vandermoor là người cầm cho mình con Mông Cổ, thi đấu ở map dòng sông Thánh Tích. Tỷ số đặc cân mình là 1-1. Relic Riverside sẽ có một cái bến tàu đến từ vị trí của Vandermoor hay không? Anh ta có cho mình 150 gỗ rồi.
một cái nhà lính và một cái nhà lính đi dí đến từ vị trí của Van der Moor. Trong khi đó thì Aloten đang nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Anh ta có cho mình con Jin và có cho mình con Jin sẵn sàng đối đầu với cả những đơn vị lính giáo chăng? Có một nhà lính không? Không, đưa dân của mình ra khai thác vàng đến từ vị trí của Van der Moor rồi. Van der Moor, Aloten Ten đưa dân của mình ra khai thác vàng thì sẽ không phải là một nhà lính phản công rồi. Nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay, các bạn thấy. Cái nhà xây lương sợ nhỉ. Đóng sát ăn sạp này chính luôn. Ăn bao nhiêu gỗ lẻ? Ăn 40 gỗ lẻ. Tính toán là rất kỹ để có cho mình công nghệ xe đẩy tay. Quãng đường di chuyển nó cũng không phải là quá gần để cho những con lính giáo vâng đi cắm tròi luôn. Các bạn thấy rằng ở trên cái mini map này, bãi vàng gần nhà của Ten chỉ có duy nhất một bãi vàng thôi. Bãi vàng thứ hai nằm ở vị trí khá xa và cùng hướng với cả cái tròi canh mà Van der Moor đóng ra. Ở trong tình huống này nếu như mà để cho đối phương cắm tròi cũng cực kỳ mệt mỏi đến từ vị trí của game thủ Aloten đấy nhá. Cực kỳ mệt mỏi đấy, không phải đơn giản đâu. Mất vàng rồi là phế mất kỵ rồi. Chơi cung với giáo thì cũng càng khê khi cánh rừng nằm ở vị trí rất xa nhà chính. Cánh rừng nó cách bằng cực kỳ xa so với nhà chính. Hươu khá gần nhà. Lượng vàng của Ten là 168. Tất nhiên là đủ vàng để lên đời. Có đủ vàng để ra cho mình muốn kỵ hay không đây? Map này nó xa quá. Vâng, map này nó rất là xa. Đang liều lĩnh đi cắm tròi đến từ vị trí của Van der Moor. Bây giờ mới di chuyển tới đây. Cắm được cho mình cái tròi ở đây. Xây một cái tròi mất bốt là 1 phút. Vậy là hai thầy trò đường tăng này. Vâng, hai thầy trò đường tăng này không ngăn cản được một tình huống mà Aloten lấy đủ cho mình một lượng vàng để ra được một con kỵ nặng đầu tiên rồi. Cái trò canh đầu tiên được đóng ở đây. Anh em với AD cho hỏi DLC mới này King Crossroad có gì vậy ạ? Mình cũng mới mua game bản. Nó có thêm 2 ship đấy anh em ạ. Cái bản Ultimate Builder đã full ship chưa? Nếu như mình không nhầm thì cái bản Ultimate Builder là cái bản mà các bạn mua để có combo. Mua để có combo cả AOE 4 và AOE 2 hay sao ấy. Chứ không phải là cái bản mà full ship đâu. Nhưng nếu cần phải check kỹ nhá. Cần phải check kỹ cái thông tin của cái gói mình mua ấy. Tránh tình trạng là lãng phí tiền. Tưởng rẻ nhưng mà mua thêm một cái mình không dùng thì nó rất là lãng phí. Còn nếu mà gặp khó khăn quá thì ở trong phần mô tả video của mình có cái địa chỉ Facebook để hỗ trợ đấy. Đã tặng 50.000 đồng. Ok, cảm ơn bạn rất nhiều nha, thank you bạn nhá. Anh em nhiều khi donate cho Clement không nói lời nào. Chỉ donate là donate thôi. Hello Huy Lê. Rồi, trò canh đã được đóng ra đến từ vị trí của Van der Moor. Với bao nhiêu giáo? 5 con giáo. Ở phía bên này thì 124 vàng đủ ra cho mình con kỵ nặng đầu tiên đến từ vị trí của Aloten. Và con dân của Aloten đang ý đồ đó là đi đóng trộm cho mình một cái bến tàu nhưng mà gặp ngay cảnh sát. Gặp ngay cảnh sát biển. Rất may là có công nghệ xe để tay rồi nên thoát được cái hai con giáo này. Chịu thật, rình đây kỹ thế là rồi. Không hiểu sao nhìn được ở đây. Vâng, giáo đang rải rác khắp nơi. Bên này ra cho mình một cái nhà lính. Một cái nhà lính ăn gỗ lẻ, bơm giáo lên đập tròi chăng? Bơm giáo kết hợp với dân đập tròi. Xử lý kỹ năng là khéo. Gì đấy, đang nùa hươu đi ông thần đấy. Thằng Nga là định nùa hươu về gần với cái trò canh anh em ạ. Nó đẩy con hươu về gần trò canh để cho cái trò canh để khiến cho game thủ Aloten là không ăn được hươu. Tôi nghĩ là thần kinh mất. Ai người ta cho giữ cái tròi này? Cái tròi này chắc chắn là phải phá rồi. Van der Moor đang nói chung là có tay thì làm thế cũng được. Van der Moor này, cái tình huống mà tôi cảm thấy rằng có khi lại còn ngu hơn khôn đấy anh em ạ. Ngu hơn khôn đấy. Vì sau khi phá hủy được cái tròi canh này thì các bạn thấy là vừa có hươu vừa có quả đến từ vị trí của Aloten thì đúng là ngọt, quá ngọt như mía lùi rồi. Thơm ngon như mía lùi luôn. Chắc chắn sẽ bơm cho mình một lượng giáo đủ lớn để ra đập tròi luôn rồi. Đây là con Jin. Đây là con Jin kiếm. Sau khi đủ giáo thì sẽ quay con Jin kiếm của mình về bật chế độ đó là phục sinh và quét giáo của đối phương. Theo các bạn thì tên này là khôn hay ngu đây? Và ngu hay khôn thì trong tên này đây. Như này thì chắc chắn là không phá được tròi thì sẽ không ngăn được hươu đến từ vị trí của
Aloten tính toán và hại người nhưng không có lợi cho mình đấy, hại người đấy anh em ạ, nhưng mà chưa chắc đâu. Tại vì tôi đoán chắc rằng cái lượng quân bổ sung đến từ vị trí của Aloten, của Vandermore không thể nào mà ngăn cản Aloten đóng tròi canh được. Đừng cho nó vào đây nữa đi, nó cứ vào đây nó viết cái này viết cái nọ vỡ hết bây giờ. Không để nó viết một phát vỡ mất cái chậu rồi. Vâng, giáo đã cầm trong tay mấy con rồi đây. Nhưng mà chưa đủ giáo, chưa đủ vàng để nâng cho mình công nghệ lính giáo đời 2. Chưa đủ vàng nâng công nghệ lính giáo đời 2. Đi một tân kỵ để ép quân của đối phương ở tại nhà, sau đó chuẩn bị dí. Vâng, chuẩn bị lao vào thôi. Lưu ý rằng phục sinh phải có. Phục sinh đã có rồi. Phục sinh đã có rồi. Giáo, đây, một tình huống thổi giám đến từ vị trí của Jin. Nó khiến cho những con giáo trong tay của game thủ Vandermore phải cút vào bên trong ngay. Vâng, đang điều là dẻo, phục sinh vẫn đang có nha, không mất cái gì luôn. Nếu như mà dẻo là không mất gì luôn. Nếu như mà điều quân dẻo là không mất gì luôn đấy. Nó là không mất gì luôn anh em. Vâng, các bạn thấy tính toán của Vandermore đây là tính toán của một đứa trẻ. Chỉ nhìn cái lợi trước mắt thôi chứ không thể nào mà nhìn xa trông rộng được. Ai người ta cho phép để cái chòi canh cắm trước cửa nhà như vậy. Tính toán hơi hẩu đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Bơm quân làm sao kịp được. Vâng, còn Jin đến từ vị trí của game thủ Aloten đang liên tục có những tình huống thả bom. Vâng, khói độc được thả ra là liên tục, nó khiến cho con Jin hiện tại đã có được cho mình là 20% kinh nghiệm rồi. Ở nhà của mình thì Vandermore cũng đang cố gắng đẩy lên nhà của Ten với một đôi khiếp bệ. Ở nhà thì đã có cho mình cái trường bắn ra cho mình đơn vị cung thủ rồi. Bây giờ vàng đã quay trở lại và đặc biệt đó là hươu và quái. Xây một cái chòi canh bảo vệ cả 3 khu vực tài nguyên luôn. Ngon. Thank you. Một con mông cổ đang pressing rất cao đến từ vị trí của Aloten, đến từ vị trí của game thủ Vandermore với những con giáo, với những con cung và với những con khiếp bệ của mình. Anh ta đang tranh thủ thời điểm mà con con Jin đến từ vị trí của game thủ Aloten chưa có vàng để nâng công nghệ và để ra kỵ nặng nên anh ta cố gắng cường công, nhưng mà tôi nghĩ rằng cũng hơi khê đấy. Đang dồn quân của mình xuống khu vực 6 giờ làm gì đây? Và dồn khá nhiều luôn chứ không phải dồn ít đâu anh em ạ. Đóng một cái bến tàu để đi lấy cá đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Ten ở tầm này thì chắc đang ngồi cười anh em ạ. Chắc nó cũng chả biết là chắc ngồi đây chắc chỉ ngồi cười thôi, chả làm gì được. Bây giờ thì thôi, muốn múa gì thì múa, thi thoảng gửi 1-2 con kỵ sang nhà đối phương thôi. Cầm 4 con kỵ sang nhà đối phương, trọng được cái gì thì trọng. Bên này điều một đội giáo về bảo vệ bãi vàng. Vâng, cho một mã dân gian vàng đến từ vị trí của Aloten với đồ đến từ vị trí của Vandermore với đồ nhảy 3 sớm. Chắc chắn là nhảy 3 sớm rồi, bây giờ đánh đời 2 này không đánh nổi rồi. Đánh đời 2 này không thể đánh nổi rồi, cố gắng làm sao đóng cho mình một cái bến tàu ở đây nhưng không đóng được. Vâng, mà người đóng được thì lại là game thủ Aloten. Ten đóng bến tàu được. Bên này kéo toàn bộ quân đội về. Và lấy được 2 con dân đến từ vị trí của Aloten. Tôi thật kinh mất. Không hiểu của gì ông chọc được 2 con dân ở đây. Cầm 4 con kỵ binh thương binh 3/4 đi mà chọc được 2 con dân của đối phương. Bên này thì đã có cho mình 800 thực và 500 vàng, không đánh đời 2 được thì ở nhà lên 3. Lên 3 với con gà quả tha. Hươu không cắp về được. Quả thì xa, cừu thì cũng còn dăm 3 khúc xương. Đây là tân khiếp bệ và bú luôn được con scout. Không được luôn. Hay quá nhở. Ở bên kia thì Ten đã có cho mình thêm một cái bến tàu để có thể gia tăng kinh tế rồi. Ở nhà thì có hươu để ăn rồi. Nó là siêu phẩm anh em mà. Ở nhà có hươu để ăn nữa. Thêm cho mình một cái trường bắn nữa. Cái lượng vàng của game thủ Vandermore ăn ở cái thời điểm mà kỵ của Ten đi ngang qua rồi. Và thấy cái lượng dân ăn vàng là rất nhiều. Có lẽ rằng cái ý đồ lên 3 đến từ vị trí của Vandermore thì Ten phải là người lắm được chứ nhỉ. Ten sẽ lắm được cái điều đấy chứ. Và nếu như chuẩn bài này anh ta phải đẩy quân của mình lên rất cao đấy. Nhưng anh ta lên lửa vời. Vâng, lên rất lửa vời này. Lên thì lên luôn chứ. Đây. Chỉ là một tình huống click chuột nhầm đến vị trí của game thủ Aloten thôi. Sẽ là một tình huống cường công một khu vực vàng. Đã phát hiện ra đối phương ăn cho rất nhiều dân khai thác vàng rồi thì chỉ có thể lên 3 thẳng thôi. Bây giờ đấm thẳng vào bãi vàng luôn. Không. Rất lửa vời, đánh ở tầm thấp. Tôi nghĩ là lên thẳng luôn chứ nhỉ. Lượng quân là 22 so với 19. Cảm giác là
không chắc chắn khi tấn công vào khu vực bãi vàng của đối phương đến từ vị trí của Aloten. Khi cái lượng kỵ nặng của anh ta không phải quá nhiều, 4 con thôi, không phải quá nhiều. Chỉ có 4 con kỵ nặng thôi chứ không phải là 8 con kỵ nặng. Nên là lựa chọn đánh tầm thấp một tí, trông chờ vào những con bộ binh này thì nó hơi tù. Từ nhà chạy lên thì nó hơi tù. Và có lẽ cũng sẽ lên 3 đuổi đến từ vị trí của Aloten thôi. Nâng cấp cho mình công nghệ sát thương tầm xa. Đứng bảo vệ tài nguyên ở khu vực bên ngoài, ăn tài nguyên ở khu vực xa trước. Đây là con lợn lòi đúng không? Chắc chắn là lợn lòi rồi. Xác lợn lòi. Ăn lợn lòi ở đây trước. Vâng, đóng 2 cái chòi bảo vệ 8 con dân. Ở nhà ta tập trung vào việc ăn hươu, tăng thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa. Vẫn ép thêm những đơn vị lính giáo. Nhà xây lương đóng ra là liên tội. Bảo vệ thành quả, đưa một tên kỵ đi Harad, cố gắng cầm chân. Cố gắng cầm chân đối phương. Bốn con kiếp bệ, một con hãn. Di chuyển ở nhà của game thủ Vandermoor. À, ở nhà của game thủ Aloten. Còn bên này cũng 4 con kỵ luôn, nhưng không thấy con scout đâu cả. Lên 3 thành công, lượng dưng khai thác vàng đang là rất nhiều, 10 con dưng khai thác vàng. Cung giáo đứng ở nhà rất là đông. Con dân thứ hai không? Có con dân thứ hai. 3-3. Mỗi bên ăn của nhau được 3 con dân. Ở phía bên này thì Ten cũng đã có được cho mình đó là 900 thực và 400 vàng tới lời rồi. Gần 400 vàng rồi. Xử lý được con hãn đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Bộ binh của Vandermoor vẫn đang đứng tại nhà. Anh ta đi quấy bằng 4 con kỵ mà chết có 1 con rồi. Vẫn còn cho mình đó là 3 con kỵ nữa. Đánh được. Thế vẫn đang là ổn đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Mặc dù kinh tế của anh ta đang không quá khỏe. Khi Ten có thêm cho mình một cái bến tàu. Rồi, một pha xung kích khiến cho kỵ trong tay của game thủ Vandermoor là mất gần hết máu rồi. Jin vẫn liên tục được tăng kinh nghiệm và hiện tại đang có cho mình 80% kinh nghiệm để có thể lên được cái Jin level 3 rồi. Ten cũng đã đủ tài nguyên để có thể lên 3 với 1.300 thực. Vâng, vàng hơi vón tí. Nhả mẹ con kỵ ra để lên 3 sớm nào. Bơm cung bơm giáo được. Còn sau khi lên 3 xong thì Vandermoor bắt đầu nâng cấp cho mình khá nhiều công nghệ. Vâng, nâng cho mình công nghệ chặt gỗ bậc 2. Nâng cho mình công nghệ mũi tên còi hiệu và xe đẩy tay. Một tình huống combat mà con Jin sẽ lên được level 3. Từ này đánh chắc. Đánh luôn nữa. Đánh luôn nữa. Sợ à? Thấy người ta cầm giáo đời 3 chạy à? Kéo về đối phương về sâu sâu một tí. Cố gắng rỉa bớt giáo đã. Cố gắng rỉa bớt giáo. Tôi nghĩ là Tân vừa rồi đánh để cho con Jin lên level 3 thì ngon anh em ạ. Nhưng mà Ten đang muốn giữ lại những cái được coi là ưu thế của mình. Anh ta đang có cho mình những khu vực khai thác tài nguyên ổn. Đang có cho mình cái bến tàu ổn. Và đang có cho mình một lượng quân ổn. Chờ đợi công nghệ đời 3 thôi là anh ta sẽ nằm ở thế cửa trên. Nên anh ta cũng không vội vàng giao tranh ở trong tình huống mà không bắt buộc phải giao tranh. Mặc dù có thể trong pha giao tranh đấy là anh ta sẽ là người có lãi. Nhưng mà nó không lãi đậm thôi. Bình thường thì đi buôn là một vốn 4 lời. Nhưng mà Ten đang muốn quả đi buôn một vốn phải 8 lời cơ. 4 lời là chưa ăn thua. Và 1.000 con dân được đưa ra khu vực khai thác vàng. Bú nhanh để nâng cấp cho mình 2 công nghệ quan trọng. Đó là công nghệ kỵ đời 3 và công nghệ huyết mạch hoàng tộc. À không, phòng tiết mà. Có phải huyết mạch hoàng tộc đồng cho lắm dân vàng. Đây rồi, giảm dân vàng rồi. Tôi tưởng rằng cái huyết mạch hoàng tộc ấy thường nó dồn rất nhiều dân vàng. Sau đó nâng huyết mạch hoàng tộc ở trong công trình học viện đời 3. Học viện hoàng gia. Nhưng mà đây chỉ là cái phòng anh tiết thôi. Cái lượng vàng cần nó cũng không quá nhiều. Đủ để nâng cấp 2-3 công nghệ đời 3 được rồi. Con Jin bây giờ đã 95% rồi. Chỉ một tên combat nhỏ thôi là sẽ có được cho mình con Jin level 3. Ở phía bên này đang là con bom bắt đầu ra cho mình những đơn vị lỏ binh. Số lượng lỏ binh trong tay của Vandermoor đang có cho mình 9. Lỏ binh kết hợp với linh giáo. Anh ta không chơi cho mình những con khiếp bệ rồi. Ở nhà bắt đầu thả cho mình những cái đồng cỏ. Trong khi đó bằng 3 con kỵ thương binh đến từ vị trí của game thủ Vandermoor liệu rằng còn sống không. Kỵ trong tay của Aloten đã là kỵ đời 3, cắt lại cho mình đó là 2 đánh 3 luôn. Vâng, các bạn thấy tham minh của các game thủ top họ cắt quân rất là chuẩn, rất là nhanh. Cái thao tác cắt quân để đi đuổi quân đối phương về mặt lý thuyết thì ai cũng biết, nhưng mà để làm thì không phải ai cũng làm được anh em. Mặc dù ai cũng biết là đối phương có 3 con, mình 3 con ít máu thì chúng ta mang 2 con đầy máu đi chắc là thắng rồi. Nhưng mà để làm thì không phải ai cũng làm được. Có khi đối phương 3 con mình mang cả chục con có thể đuổi theo thôi.
cái khác biệt giữa một cao thủ hệ mõm và một cao thủ thực tế là gì? Là họ làm được những cái gì họ nghĩ. Còn cao thủ hệ mõm thì nghĩ được nhưng không làm được. Đấy, bây giờ thì cho một con đi đuổi. Mẹ. Kỵ. Một tuần quân khá to đến từ vị trí của Aluten được đẩy lên trước cửa nhà với hy vọng là đẩy con Jin lên level 3. Kỵ cũng đang rình rập ở đây và phát hiện ra là Vandermoor hết bãi vàng rồi. Bãi vàng ở góc dưới của game thủ Vandermoor đã chuẩn bị hết rồi. Đang vác dân lên đây với ý đồ là ăn vàng, đóng tròi canh trước, sau đó ăn vàng sau. Công nghệ tinh thần hiệp sĩ chuẩn bị nâng cấp xong công nghệ tinh thần hiệp sĩ và con Jin trong tay của và con Jin trong tay của Aluten đã có được cho mình 99,99%, dân đứng lại chiến đấu luôn. Vâng, ăn được 7 con dân của đối phương đến từ vị trí của game thủ Aluten và để mất cho mình là 3 con. Vâng, con Jin đã lên được level 3 rồi. Con Jin lên được level 3 rồi thì nó không còn quan tâm những con kỵ đi HH đến từ vị trí của game thủ Vandermoor nữa rồi. Sẽ là một cú đấm máu. Không cho đối phương có cơ hội đánh cò cưa kéo xẻ, tích được quá nhiều nỏ binh. Số lượng nỏ binh trong tay của Vandermoor đã có được cho mình 12 con, 12 nỏ và 13 giáo. Vâng, đây là con Jin. Đây là con Jin. Đâu rồi, giáo lao lên. Giáo lao lên, chuẩn bị nào. Jin đâu? Không gọi ra. Nhiều khi nó cũng quên rồi nhỉ mà. Nhiều khi nó cũng quên không gọi cho mình nữa 3 con kỵ nhẹ ra. Tân combat này thì con Jin không còn người liền. Đang cố gắng gom quân của đối phương vào một cái pha để phục sinh. Để dùng cái phục sinh một phát là ăn được cả tất cả những quân đều được phục sinh hết này. Ở nhà mất tay thì tôi bó mẹ tay rồi. Gì đây? Thôi cái không quan tâm đến tên đấy đi. Đang làm gì đây? Ten đang làm cái gì? Ten đang cố gắng kéo quân của game thủ Vandermoor ra xa khỏi cái phạm vi chính để đánh là không được lùi à? Đã đánh nhau là không được phép chạy à? Đánh nhau là không được phép chạy và tình huống này con Jin có phục sinh. Con Jin có phục sinh, dám nào, dám thổi bét tay nhẹ một phát dám. Phục sinh vẫn còn nha. Anh ta vẫn đang dành dụng cái phục sinh của mình. Phục sinh linh thiêng vào ngay tại nhà chính. Combat không cho đối phương có cơ hội sống đến từ vị trí của game thủ Aluten. Một tình huống combat đã đánh là giết bằng sạch và ép vào cái thế là không được chạy. Không cho chạy. Con Jin còn 2 phát giám nữa. Con Jin còn 2 phát giám nữa, trong khi đó lượng quân đến từ vị trí của game thủ Vandermoor chỉ còn lại cho mình đó là 11 đơn vị quân thôi. Vâng, con Jin nó thả vào dân thì thôi. Con Jin này mà đánh chấm vào dân thì thôi, đừng có hỏi vì sao. Và bây giờ thì câu chuyện, vâng, chúng ta trở lại câu chuyện ở thời điểm ban đầu. Đó là một tình huống nùa hươu đến từ vị trí của game thủ Vandermoor vào gần bãi quả. Vâng, tôi cái tình huống mà lùa hươu của game thủ Vandermoor thì chắc là chỉ có Vandermoor nghĩ ra thôi, chứ không ai có thể nghĩ ra được cái tình huống lùa hươu về bãi quả. Bé đến lớn, vâng. Bé đến lớn có một tình huống mà có người lùa hươu về đấy. Sợ thật. Không thể nghĩ được, không thể tưởng tượng được sẽ có người làm như game thủ Vandermoor. Kinh điển. Clement bình luận được chắc là người nghĩ được à? Tỷ số được nâng lên là 2-1 dành cho Aluten. Và chúng ta cùng chờ đợi đến với trận đấu thứ tư. 2-1 trong một cuộc tình rồi. Và nếu như là 3-1 tuyệt vời luôn. Và nếu như là 3-1 thì chúng ta sẽ chuẩn bị có trận đấu giữa Bi và Aluten luôn. Hay quá. Rồi đẳng cấp đấy anh ạ. Người ơi, tại vì sao? Trên màn hình của các bạn đây là cây tùng bạch tán anh em. Cây tùng bạch tán hiện tại đang được sale ở trên Shopee với giá là trên TikTok với giá là 135k. Hiện đã được decor sẵn cỏ may mắn, chậu sứ, đá trắng và có một cái hàng rào thép gai ở đấy. 135k. Cây này thì cây nó rất là nhỏ anh em, cây này rất là nhỏ bé. Để ở nó chỉ bằng ngang, nó chỉ chắc là chỉ to hơn khoảng cái tầm chai C2 tí thôi. Nên là mọi người có thể trang trí cái bàn làm việc của mọi người cực kỳ tốt. Để nó có thể làm dịu ánh mắt và nó hấp thu được bụi mịn, trung hòa được cái từ tính. Với giá là 135.000, vừa tốt cho sức khỏe, vừa tốt cho tinh thần, mà lại ủng hộ được Clement. Nên là nếu như có thể anh em click vào cái đường link mà Clement ghim trên phần comment, ủng hộ cho Clement một đơn như mọi người nhé. Mở hàng cho Clement một đơn đi. Để ngày mai Clement đi giao hàng luôn thể.
Chưa được đơn nào. Đang cố gắng được một đơn đầu tiên. Lên đường đánh chưa mọi người? Đánh tan nát chim muông rồi. Nát nhà nát cửa rồi, hỏi đánh chưa? Chết dở. Và hiện tại thì hơn 200 người xem mà mới có 76 like thôi. Hy vọng rằng mọi người vẫn tiếp tục ủng hộ cho Clement bằng cách để bấm like nhé. Cứ nhẹ nhàng một buổi livestream được khoảng tầm hơn 200 like là rất là ổn. Trai đẹp Vandermore còn cửa win không anh? Cửa thì chắc vẫn còn rồi. Làm sao mà mất được? Cửa còn nguyên. Ở Sài Gòn giao vô sợ cây chết, 100% là không chết như Sang Phạm nhé. Từ đây vào Sài Gòn mất khoảng tầm 4 ngày thôi. 4 ngày thoải mái luôn. Khi vào thì cây nó sẽ ở cái hiện trạng là lá của nó đang có hiện tượng là ngả màu. Mọi người chỉ cần mở hộp ra, sau đó là chăm sóc khoảng tầm 2 ngày là cây nó lại hồi lại khỏe như cũ. Trong nó 7 ngày trong hộp, bằng 7 ngày không cần tưới tắm vẫn sống được. Chẳng qua màu lá nó sẽ xỉn đi một tí thôi. Còn nếu như mà cây có vấn đề gì thì Clement đổi luôn cây mới và có hoàn tiền cho mọi người nhé. Clement cam kết là trong trường hợp mà đi một cây nó không sống được đến tay mọi người, giao bằng từ Bắc vào Nam luôn. Giao từ Bắc vào Nam thì chắc chắn là với cái tốc độ ở thời điểm hiện tại chắc chắn là sẽ kịp, cây vẫn sống. Còn nếu như nó chết thì Clement sẽ hoàn tiền hoặc là đền cây mới. Chúng ta đến với trận đấu thi đấu thứ 3, tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng về Aloten. Ten cầm cho mình con Malian, đối đầu với Vandermore là người cầm cho mình nó con Nhật Bản, thi đấu ở map Dry Abasit. Cảm ơn em nhá. Thank you em Minh Đông rất nhiều. Mời anh Lee CS. Cảm ơn em. Mua có 2 ngày Zô tới lời. Bảo bây giờ nó giao hàng nhanh lắm. Công nghệ logistics bây giờ nó nhanh lắm, nó không còn lùa rùa như ngày xưa đâu. Vào Hồ Chí Minh cùng nắm chỉ khoảng tầm 4 ngày là cùng thôi. Trở lại với trận đấu, đây là con Malian đến từ vị trí của Kim Tuyển. Ui, con Malian nó đẹp thế nhỉ. Vâng, một con Malian trong mơ luôn khi bãi vàng nằm ở sát mép bản đồ. Nhưng cái góc này nó cũng hơi dài để có thể căng cho mình rất là rào. Hơi dài một tí. Nếu như cánh rừng nó nằm ở chỗ này thì đẹp nhỉ. Không sao. Malian 6 cái nhà dân xung quanh hầm mỏ của mình. Ăn hết một cây gỗ lẻ 150 gỗ. Mo đi ngang qua nhà của Ten và lấy được cho mình một lượng cừu khá là nhiều nhá. Mo nhé. Mo lấy được hơi nhiều cừu đấy Mo ạ. Mo đang cầm cho mình là 13 con cừu rồi. Còn Ten đang có cho mình bao nhiêu? Ten đang có cho mình là 8 con cừu. Ở nhà của mình thì Mo làm gì? Mo ra cho mình một cái nhà lính. Mo lẩy lính giáo luôn. Được. Vâng, giáo của Mo đã bắt đầu di chuyển. Scout đi trước dẫn đường. Lại một kèo đấu hơi khê đến từ vị trí của em thủ Aloten khi ở thời điểm bây giờ thì bắt đầu Nhật Bản đã bắt đầu vỗ linh giáo rồi. Cái bài này bài Nhật Bản hay lên ba thẳng lắm anh em ạ. Vỗ linh giáo vào nhà đối phương, sau đó để cho đối phương đùa nghịch với những con giáo của mình thì ở nhà anh ta lên 3. Ra cung để chống giáo là cái điều chắc chắn rồi. Ai cũng hiểu một điều là khi lên 3 xong thì Ten cần phải ra cho mình một cái trường bắn để có thể là chống lại lính giáo. Nhưng mà cái lượng cung đấy, và nếu như mà không có cho mình những đơn vị lính giáo đi cùng thì sẽ không dám đẩy đi, chỉ đứng tại nhà thôi. Đây chính là cái điểm yếu của việc ra cung. Thường thì phải ra cho mình đó là 2 nhà quân khi chơi cung thì mới có thể dám đẩy cung ra khỏi nhà. Tại vì tốc độ di chuyển của cung nó không nhanh. Ví dụ như các bạn cầm 3 con cung chẳng hạn, đi ngang qua, đi tới giữa đường thôi, gặp con scout của đối phương ở nhà đóng cho mình một cái chuồng ngựa, sau đó ra một con kỵ nhẹ thôi, chết bẹ 3 con cung rồi. Số lượng giáo, 4 con giáo đến từ vị trí của Vandermore. 4 con. Một con còn lại đâu rồi? Anh ta không đi dâng tròi, chỉ đơn giản là vác giáo lên đập thôi. Chỉ đơn giản là vác giáo lên đập nhà dân của đối phương. Đập đến buộc con Malian là phải ra một trường bắn ra cung luôn. Tốn cho mình một cái nhà quân. Và gần như đưa con Malian về cái thế đó là gì? Là không có kinh tế ở thời điểm đầu, không nâng được công nghệ, không ra được bò sớm,
không gắp hươu được. Nói chung là sẽ kiếm con Malian nó khá yếu điểm đầu. Đẩy con Malian và thế đó phải đẩy ngu, đẩy luôn, đẩy tất tay luôn. Ra cung ra giáo dí ngược luôn. Nhưng mà đừng ép con người ta vào đường cùng anh em ạ. Sống ở trên đời thì khi đối đầu với hai loại người, một là người có tất cả và hai người không có gì, chúng ta lên kiềm chế ở mức độ vừa phải thôi. Đừng để cho Vandermore không còn gì để mất. Đừng để cho Ten rơi vào cái trạng thái là không còn gì để mất. Trường bắn là cái điều chắc chắn rồi. Đây không phải là một cái thế farm đẹp dành cho con Malian, thì chỉ có thể là đẩy thôi. Những tình huống tốc biến được các game thủ top player sử dụng một cách cực kỳ nhuần nhuyễn. Trong khi đó ở phía bên này đã dọn được cho mình đó là 3 cái nhà dân rồi. Chuẩn bị co giò bỏ chạy. Con cung đầu tiên xin ra, co giò bỏ chạy đến từ vị trí của Vandermore. Nhiều đó là anh ta đủ rồi. Ở nhà đã có cho mình một cái công trình, đó là nhà kho Kyra. Anh ta xây ở cái mặt bên dưới để cho những cái ruộng đầu tiên nó nằm ở khu vực góc 12 giờ và nó ngay gần nhà chính, giúp cho anh ta có thể khai thác ruộng một cách an toàn. Bãi quả vẫn đang còn nguyên, chưa thấy nâng cấp cho mình công nghệ bó rơm. Tăng cường dân của mình ra khai thác gỗ, thêm cho mình một cái chuồng ngựa. Vâng, sẽ là một cái chuồng ngựa đến từ vị trí của Vandermore để đảm bảo được rằng cung của game thủ Aloten nó không gấu đến cái mức là đẩy thẳng cung lên nhà mình. Bắt đầu phải ra lại cho mình những cái nhà dân đến từ vị trí của game thủ Aloten. Có nâng cấp cho mình công nghệ không? Đang bắt đầu di chuyển con dân của mình ra đóng cho mình một cái nhà xây lương. Ở trong thế trận này thì nếu như mà anh ta lựa chọn nâng cấp cho mình cái công nghệ lính do thám chuyên nghiệp thì đó là thất sách. Còn nếu như anh ta nâng cấp cho mình bằng công nghệ xe đẩy tay thì tôi cảm thấy là còn tạm được. Nếu như mà lựa chọn cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp thì tôi cảm thấy là Aloten cực kỳ thất sách nhé. Vì chờ đợi công nghệ lính do thám chuyên nghiệp, sau đó chờ đợi những tình huống đi gấp gươm trở về nhà thì con Nhật Bản đến từ vị trí của game thủ Vandermore lên 3 con mẹ rồi. Lúc đó thì kỹ nó dí vào thì lấy gì ra mà đỡ. Lấy răng ra một quật. Vâng, lính do thám chuyên nghiệp hơi khó dành cho game thủ Aloten trong tình huống này, hơi tự tin thái quá. Nếu như nâng cấp ngay từ đầu cơ chống lại Nhật Bản thì còn ok, chứ còn cái tình huống mà mất khá thời gian sau đó mới nâng cấp thì cũng hơi dở hơi đấy. Bên này sao? Vâng, có cho mình một cái chuồng ngựa, nâng cấp cho mình công nghệ giáp chống tên đến từ vị trí của Vandermore. Tình cờ thì lại gặp tình cờ rồi anh em ạ. Đúng là có duyên với nhau rồi. Bởi lẽ là nếu như nâng cấp công nghệ khá nhiều đến từ vị trí của game thủ Vandermore thì cái quãng đường anh ta nhảy 3 thì nó lại dài ra thêm một đoạn. Và nó phù hợp với cái bài đi gắp hươu đến từ vị trí của Aloten. Cái bài đi gắp hươu này nó rất sợ một cái bài đấu mà lên ban sớm. Chưa kịp gắp được 2 bầy hươu về nhà, đối phương lên 3 rồi. Dí bằng những đơn vị quân đời 3. Nó rất là mệt mỏi. Nhưng mà này hay quá. Đi gắp hươu gặp đúng thằng nó nâng cấp một mã công nghệ ra thêm một đống quân đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Bài này ra một cái tròi cái ở nhà lên thẳng 3 thì tươi luôn. Vâng, cái gì đây? Mò đánh căng tay thế nhở? Vâng, kỵ này còn có cả cung Yumi. Cái cảm giác không sợ ai đến từ vị trí của game thủ Vandermore à? Vác dân yêu đây. Vâng, vác dân ra ăn hươu luôn. Vác 8 con dân của mình ra ăn bầy hươu để không cho đối phương đi gắp. Con Scout đến từ vị trí của game thủ Aloten lấy được đầy đủ thông tin về chiến thuật. 3 dân khai thác vàng biết rồi, chuồng ngựa biết rồi, trường bắn biết rồi. Tất cả ý đồ đến từ vị trí của game thủ Vandermore đã nằm trong tay của Aloten rồi. Bây giờ không còn là âm mưu quỷ kế, không còn là những tình huống tích quân, giấu quân đến từ vị trí của game thủ Vandermore rồi. Không thể giấu được nữa rồi. Và chúng ta hãy cùng chờ đợi một tình huống mà đôi công mãn nhãn đến từ vị trí của Aloten và Vandermore. Bên này là cung thủ tầm độc. À không, chưa tầm độc được. Chỉ là cung thôi. Chỉ là những đơn vị cung thường thôi. Sẽ lựa chọn cho mình combo là gì đây? Lém nào kết hợp với cả lính giáo, hay là sofa chơi thẳng đây? Chơi luôn sofa hay không? Đôi tay của anh ta phải đủ dẻo. Hươu rất may ở trong trận đấu này hươu nằm ở hai mặt nhé. Hươu nằm ở mặt này một bầy và mặt còn lại một bầy. Nên là cái việc mà Vandermore gây áp lực sớm không khiến cho game thủ Aloten là không lấy được hươu, vẫn lấy được như bình thường. Một nhà lính, một Noren, vẫn là cung thủ chứ không phải là lém lao. Đang tỉa tót với những con cung. Còn ở phía bên này với những con samurai cưỡi thú. Kỵ sĩ thôi, không phải là samurai cưỡi thú. Và cái gì đấy?
Ông bác con scout đâu đây? Định đi cắp trộm hươu à? Cùng Yumi nó đuổi, nó chạy rẽ đất bây giờ đây. Ở nhà đã có được cho mình cái ruộng thứ 2, 4, 5 ruộng rồi. 5 ruộng được xin ra bởi cái nhà Kokura, cừu giấu ở nhà là rất nhiều chưa khai thác. Dân vàng chưa tăng, cung giáo để cứ mầm. Đang cố gắng bắt cái hầm mỏ này. Bên này đang cầm cho mình là 6 con cung, đối phương đang còn cho mình là 3 con kỵ nhẹ. Bắn thêm 2 phát nữa là kỵ đi. 2 phát nữa là kỵ đi và lúc đó thì cung Yumi cũng phải kéo về thôi. Cung Yumi đối đầu với cả cung Malian, cung Yumi mà không có hỗ trợ đến từ những con kỵ nhẹ thì không đủ sức để chống lại cung của Malian được. Thêm giáo. Nhưng tôi không nghĩ là anh ta ra cung đâu, tôi nghĩ anh ta ra lém lao cơ. Nhưng đây vẫn để cung như bình thường, tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa đến từ vị trí của game thủ Aloten. Đừng ép bố mình vào đường cùng. Tất tay luôn đấy. Canh bạc tất tay luôn đấy. Lượng hươu mà Ten lấy được ở thời điểm hiện tại là 1/7 rồi. Đang cố gắng di chuyển scout của mình lên khu vực góc 12 giờ để lấy thêm 7 nữa. Nào làm con không? Làm một chú. Lượng quân đến từ cả hai bao nhiêu chúng ta cùng quan sát xem. 16 đơn vị quân đến từ vị trí của game thủ Aloten, trong khi đó ở phía kia Vandermont đang có cho mình 23 đơn vị quân, đang cố gắng cấu rỉa với những con kỵ binh thương binh hạng 3/4 thì Ten vẫn đang đứng quân, Mo vẫn đang đứng quân của mình ở đây. Có sofa rồi, bò đang bắt đầu được thả. Vậy là xin cung để giành vàng ra bò đến từ vị trí của Aloten. Vừa ăn bò và vừa ăn hươu vừa ăn bò. Nó là cực kỳ sang mồm luôn. Bò không để nuôi mà bò để ăn sống. Rất sang mồm anh em ạ. Thêm 10 cái nai nữa là chúng ta có được 100 nai. Hy vọng rằng mọi người có thể thỏa mãn nguyện vọng của Clement. Mỗi buổi live là 200. Mỗi một buổi livestream sẽ có được cho mình 200 like mọi người nhé. Ở nhà của mình thì Vandermont đang cố gắng đào thêm tí đá. Chưa biết anh ta sẽ nâng cấp tròi hay là để lên cái mặc phủ bậc 2, bậc 2 đây. Hiện tại đã nâng cấp được mặc phủ bậc 2 rồi, đang chờ mặc phủ bậc 1 rồi, đang cố gắng chờ 600 đá để lên mặc phủ bậc 2. Lượng đá đang có cho mình là 64 mút mùa. Mút mùa anh em ạ. Trong khi đó lượng quân của anh ta đang là khá đông, đã có được cho mình một con gì đây? Cung cầm cờ và một con cờ đến từ vị trí của game thủ Vandermont để gia tăng sát thương cho những đơn vị cung thủ của mình. Malian cung anh nó không ngại. Malian cung anh nó còn không ngại, mà ở phía bên này thì đang lựa chọn đam chính đến từ vị trí của game thủ Vandermont với những con cung thủ cầm cờ. Được, biết không tựa súng anh em ạ. Quánh cho hiểu, 2 chuồng ngựa, 2 trường bắn. Cung thủ kết hợp với cả sofa. Gấu nhở, lém lao quyết tâm là không ra. Chơi lém lao nó kiểu là người lớn bắt nạt trẻ con à. Ten đang bảo là ta không cần ném lao, quánh bằng sofa cho mày hiểu luôn. Đội quân con nhà giàu luôn. Đóng cho mình một cái trò canh để bảo vệ những con dân khai thác vàng. Quân của Vandermont vẫn đang tràn lên là cực kỳ ghê. Vandermont ngày hôm nay nó quánh như kiểu uống vodka anh em ạ. Cũng là cuộc chiến của những anh em bằng những anh em yêu thích vodka rồi. Ép quân ghê gớm thật. Cố gắng dí cung Yumi vào để làm vài con dân. 3 con rồi. Vâng, 2 con rồi. Thêm con nữa không? Thêm con nữa hay không? Trong khi đó thì đây là một nhóm nhóm sofa đến từ vị trí của game thủ Aloten, đứng chặn đường đi quân cũng là khá hay. Tấn công này và không công được quá gắt đến từ vị trí của game thủ Vandermont và anh ta đang buộc phải lui quân về mình. Tổn thất mỗi bên 3 con dân. Nâng cấp thêm cho mình công nghệ xe đẩy tay. Chặt gỗ có từ lâu rồi. Noren đã có cho mình công nghệ rồi. Hươu vẫn còn một bầy nguyên vẹn ở đây. Vẫn còn một bầy hươu nguyên vẹn. Sofa vẫn đang điều tích cực đến từ vị trí của Aloten ở trước cửa nhà của Vandermont. Mò vẫn còn cho mình bãi quả ngay gần nhà anh ta làm của để dành chưa khai thác ở thời điểm hiện tại. Hươu là chết tứ toán ở trên cái bản đồ này. Lượng quân Vandermont hiện tại đang có là khá đông nhưng chưa thể tổ chức tập tấn công ngay được. Vẫn đang nóng ruột chờ đợi. ủng hộ trai Sting. Ok, cảm ơn bạn rất nhiều các bạn nha. Đã tặng 23.000 đồng. Ung ho trai Sting. Và vâng, rất nhiều dân được đưa ra khai thác vàng đến từ vị trí của Vandermont. Thực anh ta đã có được cho mình là 700 rồi, vàng 300. Và với cái lượng dân khai thác vàng nhiều đến như vậy thì ở phía bên kia Aloten biết được rằng đối phương đang có ý đồ lên 3 rồi. Nhưng mà vẫn đang vừa lên 3 vừa đi công đến từ vị trí của game thủ Vandermont. Quấy là một cái kiểu đánh mà cảm giác đây là một tình huống mà đi câu giờ là chính. Ăn được nhà đối phương cái gì thì ăn, cảm giác không ăn thì chạy. Cung Yumi của Nhật Bản nó chạy là khá nhanh. Scout đi trước nhìn đường. Vừa ăn bò sống và vừa nuôi bò đến từ vị trí của Aloten. Thiết kế lại cho mình cái hầm mỏ thứ hai. Chưa đóng được cái hầm mỏ thứ hai. Vừa ăn hươu vừa nuôi bò. Vâng, vừa ăn hươu này, vừa ăn bò sống này, vừa nuôi bò. Xác định là lên 3 đuổi đấy. Không phản công ngược đến từ vị trí của game thủ Vandermont rồi.
Còn ở phía bên này thì không có ý đồ là phản công luôn ở thời điểm hiện tại đến từ vị trí của game thủ Aloten. Trong khi đó thì Van der Mol nằm trên đường lên 3 với công trình đó là cổng lơ lửng. Đây rồi, cổng lơ lửng. Nhưng mà với cái số lượng nhà quân nhiều như này tôi nghĩ rằng lên mẹ bằng đền thờ bình đẳng cũng được anh em ạ. Cổng lơ lửng thì nó có tác dụng là cái thần tích giúp cho chúng chúng ta tiết kiệm gỗ để xây nhà quân. Nhưng mà nhà quân nó nhiều như thế này rồi thì lên bằng đền thờ bình đẳng có khi là còn hay. Nếu không thì anh ta sẽ đặt cái thần tích của mình vào cái chuồng ngựa. Rồi, đã phát hiện là đối phương đang trên đường lên đời thành công rồi. Đặt vào đâu đây? Nào. Úi giời. Vâng, đặt thần tích vào nhà chính đến từ vị trí của Van der Mol. Được. Trong khi đó thì đang trên đường lên 3 với công trình bãi quê của người Pula đến từ vị trí của game thủ Aloten với 5 con bò đang được nuôi. 5 con bò đang được nuôi sống. Hero đang tích cực cắp về. Thịt mà anh ta tích ở nhà chính là cực kỳ nhiều. Chữ lượng bãi vàng này có lẽ là còn khá nhiều anh em ạ. Bãi vàng 4.000 mà bây giờ mới thấy một lượng dân đến từ vị trí của game thủ Aloten chạy ra đảo. Thiết kế cho mình một cái chợ sẵn sàng đổi từ vàng sang gì hả? Đang thừa tài nguyên, đổi từ vàng sang đá để nâng cấp tròi rồi. Tránh tình trạng là một pha dí đau đến từ vị trí của Van der Mol khiến cho anh ta không ăn được vàng và ngứt. Bán vàng sang đá. Nhưng mà nếu như bán vàng thì cái việc lên đời xong nâng cấp công nghệ kiểu gì? Tôi cứ xây tạm đã, chưa biết mục đích là bán cái gì. Cứ tạm thời xây thế đã. Rồi đối phương đang bắt đầu lao vào. Có lẽ khi nào đối phương nào vào thì bán sau. Đối phương không nào vào thì không bán vội. Cung độc đời 3, sofa đời 3. Đâu, đây là con scout đời 3 chứ sofa đời 3 đúng rồi. Băng trụ à? Vâng, vodka uống rồi à? Một pha băng trụ khó hiểu, con nhà bà hiểu đến từ vị trí của game thủ Van der Mol. Băng trụ định băng bán dân gỗ. Không, nhìn quả băng sợ thế à rồi. Ở thời điểm hiện tại thì Van der Mol đã đủ lượng nhà quân rồi, Aloten đủ lượng nhà quân rồi. Tạm đủ nhé. Một chuồng ngựa, 2 trường bắn, 1 nhà lính tạm đủ rồi. Kéo dân gỗ của mình chạy đi một tí. Thiết kế cho mình 2 cái chuồng ngựa nữa là ngon rồi. 3 chuồng ngựa, 4 chuồng ngựa rồi, ngon. Hươu bò có rất nhiều. Tạm thời đình chỉ ăn gỗ, tập trung ăn vàng và ăn thực để có thể ép quân trước đã. Đẩy một tên sofa nhẹ lên nhà đối phương để quản lý bãi vàng. Kiểu gì đối phương cũng phải mò ra bãi vàng thứ hai sớm. 1.200 vàng. Kiểu gì mới sang bãi vàng thứ hai. Đứng một con sofa ở đây. Bây giờ thì đứng thêm một bãi vàng nữa. Tên quân đi công đến từ vị trí của Van der Mol phải kéo về. Chờ đợi một tình huống mà kỵ Nhật Bản đủ đông. Sofa nó xuất tầng 7 rồi, một kỵ Nhật Bản lác đác vài con nó chém cho gãy cổ. Ai rồi cũng quên ép quân. Không gỗ trên phút. Thôi, làm tí gỗ đi. Sofa đang bắt đầu thả. Rất cần gỗ để có cho mình đó là những cái bãi quây nữa đến từ vị trí của Aloten. Nhưng anh ta đang tập trung việc đó là ép quân. 16 con dân đang khai thác bò và hươu ở đây. Sofa đang bắt đầu đi quản lý những khu vực bãi vàng. Chữ lượng bãi vàng này còn lại thì 900. Kỵ xạ kết hợp với cả kỵ nặng. Đó là những gì mà game thủ Van der Mol đang tích trữ. Tôi nghĩ là cái việc ra kỵ xạ nó không cần thiết cho lắm. Nhưng cảm giác đang thua kỵ đến từ vị trí của Van der Mol nên anh ta ra thêm những con đơn vị kỵ xạ để có thể counter được sofa. Rồi bắt đầu đưa dân của mình trở về khu vực bãi gỗ. Lấy thêm cho mình vài cái bãi quây nữa. Nhìn có 5 con bò này với một cái bãi quây lớn của người Pula nhìn nó phèn quá. Thành tích có được cho mình mấy gái rồi đấy. Mới được cho mình cái đầu tiên đến từ vị trí của Van der Mol thôi. Mới được một thành tích thôi, chưa nhiều. Ở thời điểm hiện tại thì vẫn đang là thế cân bằng đến từ cả hai khi lượng bò trong tay của game thủ Aloten không phải là quá nhiều. Còn Van der Mol thì cũng đang cố gắng đánh chậm lại một chút để lấy cái lợi thế của công trình đó là nhà chính của mình. Nhà chính của anh ta đã có được cho mình một cái thần tích rồi, bằng tăng thêm cho mình cái nhà chính thứ hai. Và anh ta cũng Ten cũng đã phát hiện ra cái nhà chính thứ hai rồi. Vâng, chết ở cái nhà chính thứ hai anh em ạ. Khi Nhật Bản đã có được cho mình cái nhà chính thứ hai mà Malian ở thời điểm hiện tại nó chưa lo xôi chán chè thì chắc chắn sẽ là một tình huống mà cường công với một lượng sofa đang đủ lớn đến vị trí của game thủ Aloten.
Vâng, xông pha khói lửa bãi vàng đầu tiên cũng đã nhìn thấy rồi. Chứ lượng bãi vàng đầu tiên không còn nhiều, gây áp lực bởi hai bãi vàng thì sẽ có cho mình một chiến thắng đến từ vị trí của Aloten. Tấn công mặt nào đây? Trong khi đó đây là tình huống mà cũng nhả nhựa đến từ vị trí của Vandermore, cũng đang tình huống công ngược, kỵ xạ kết hợp với cả kỵ nặng. Đại quân của Ted đi đến đâu rồi? Đại quân của Ted đi đến nửa đường đi quay về. Nửa đường quay về, không công được. Đây rồi, 2 hợp là 1. Nâng cấp cho mình cái kèn hiệu lệnh đến từ vị trí của game thủ Aloten. Cảm giác không còn đường lui nữa rồi. Ở thời điểm hiện tại anh ta chưa lui đủ cho mình đó là số lượng bò 20/20, mà đối phương lại tăng cho mình cái nhà chính thứ hai, ở nhà lại có một mớ ruộng bởi cái nhà kho Kura rồi. Nếu như mà không công bây giờ để cho con Nhật Bản nó khỏe thêm một tí nữa, nó ra được cho mình một mã, đó là gì? Đó là kỵ nặng cầm với cả một con kỵ cầm cờ, lúc đó đánh làm sao? Sova đánh làm sao được? Sova ở con Manian lại không có lò binh, thua kỵ là thua mỏ mẹ luôn. Mà ra giáo thì đúng là làm mồi cho cung Yumi, đang trên đường nâng cấp cho mình công nghệ cung thủ tầm động. Ten đang cố gắng tấn công mặt này, nhưng cái mặt này không phải là mặt ngon, mặt này là mặt khó vào. Tấn công ở mặt ngoài này sẽ ngon hơn này. Tấn công ở mặt ngoài này để một con kỵ kiểm soát bãi vàng ở trong này, bãi quả trong này là hợp lý rồi. Còn kiểu gì đối phương cũng sẽ phải mò ra bãi vàng đây, nên là đi tấn công mặt này là cực kỳ hợp lý đến từ vị trí của game thủ Aloten nhá. Số lượng quân trong tay của game thủ Vandermore đang là 73, nhưng mà anh ta đang có cho mình nhiều đơn vị bộ binh, đó là cung Yumi kết hợp với lính giáo. Đối đầu với combo đang có cho mình 27 con cung độc đến từ vị trí của Aloten. Là điều tốt là Ten vẫn có thể có được cho mình một turn combat đủ để khiến cho game thủ Vandermore là chết cháy luôn. Nhưng mà Mo anh chắc quá nhỉ. Mo đang đánh khá chắc, anh ta đang muốn giữ thành quả của mình, anh ta chủ động ra cho mình một con bắn đá luôn. Oánh ở thế giữ tiền, ra một con bắn đá để kéo trận đấu về lâu về dài. Cover được cho con bắn đá thì sẽ khiến cho tân đẩy đến từ vị trí của game thủ Aloten nó phải dài ra thêm mấy mét nữa. Lượng sofa trong tay của game thủ Aloten cũng đang có cho mình khá đông, tới 30 con sofa ở thời điểm hiện tại. Nhà chính của Nhật Bản đã có được cho mình cái mạc phủ rồi nên nó bắn khá đau. Ten lựa chọn lùi ra, cố gắng tỏa đây. Con sofa này không nhìn được, Bà đi canh hai bãi vàng này đi. Ten cũng đang bắt đầu đi canh vàng anh em ạ. Đây, anh ta biết được rằng cái bãi vàng đầu tiên của game thủ Vandermore là hết rồi, bây giờ đang cố gắng canh cho bãi vàng thứ hai. Bãi vàng thứ hai không thấy khai thác, chỉ cần bãi vàng này thôi. Sofa ơi, bao giờ cho tới bao giờ? Có con bắn đá có giúp được game thủ Vandermore. Vâng, liệu rằng có giúp Vandermore sống lâu hơn không? Đưa một tuần sofa vào đập cái công trình đó là đền thờ. Sofa cứ lải rác ở mỗi chỗ một tí. Sofa đến từ vị trí của game thủ Aloten đang giải rác khá nhiều nơi nhá. Đây rồi, bảo rồi, kiểu gì cũng phải thấy chứ. 22 200 vàng, một con bắn đá, đang mua thêm cho mình con bắn đá thứ hai. Bò lui được cho mình con thứ 9 rồi. Hầm mỏ có cho mình 3 cái, vậy là vẫn thiếu một cái nữa. Bây giờ anh ta sẽ có được cho mình 4 cái, 3 mỏ và một mỏ đá man sang. Bây giờ mới đã 3/3, vậy là thiếu con thiếu một. Vâng, ở khu vực góc 12 giờ là có tới 2 bãi vàng đến từ vị trí của game thủ Vandermore cơ. Ten lựa chọn tấn công mặt này là hợp lý, nhưng mà làm cách nào đó để có thể tách kỵ vào bên trong để quản lý vàng đối phương là cực kỳ ngon. Cung độc rồi, cung độc đối đầu với cung Yumi được, không có xoắn, nhưng mà số lượng cung đến từ vị trí của Aloten có vẻ là không nhiều. Hãm giáo của đối phương lại, số lượng giáo không còn nhiều, lao và tát luôn. Lượng cung độc này liệu rằng có đủ để bắn giáo và kỵ xạ không? Liệu rằng có đủ không? Đủ đấy. Hết giáo rồi và Sova đã quay trở lại. Cung Yumi coi như bỏ đi. Còn màn đá đến từ vị trí của game thủ Vandermore liệu rằng có giúp anh ta qua được cơn bí cực không? Qua cơn bí cực thì sẽ tới hồi thành này, nhưng mà các bạn thấy là Sova trong tay của game thủ Aloten nó đang rất đông. Vâng, cung anh ta cũng đang nhấp nhả những con cung của mình. Còn bắn đá còn không nhiều, kỵ xạ có bao nhiêu? Kỵ xạ còn cho mình là 7 con, lính giáo còn 1 con, không đủ vâng để đép nhà đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Một tình huống mà cú đấm máu của Aloten, đấm một phát chết luôn. Cái nhà chính thứ hai đó chính là cái nguyên nhân mà Aloten vâng phải tất tay lên trong tình huống này. Và Ten ơi, lùi lại một chút nào, lùi sâu luôn. Không, Ten không lùi sâu mà Ten tiếp tục là dí vào. Anh ta cảm thấy là mình đã sờ được vào cái quy quần của game thủ Vandermore và tụt nó xuống.
kéo nó xuống. Kéo nó xuống. Sofa đang lao vào bên trong. Sofa đang đập dân. Có con dân đang sửa cái xe bắn đá này bạn. Mẹ mày. Rồi vẫn nổ. Ten đã có được cho mình là 13 con bò rồi. Tiếp tục là Sofa lao vào bên trong. Sofa của game thủ Aloten tiếp tục lao vào bên trong. Mà có cả những con Musofa đi ở đây. Bây giờ thì Sofa cứ liên tục lao vào thôi. Lượng vàng của game thủ Aloten đang có cho mình 2.600 vàng. Bán tí vàng xin tí thực nào. Cho thêm ít mắm ăn nốt bát cơm nào. Tỷ số được ấn định là 3-1 dành cho game thủ Aloten. Được lắm. Mà chết bởi cái nhà chính thứ hai đến từ vị trí của Vandermore. Tôi nghĩ anh ta ra cái nhà chính thứ hai nó thật sự là thừa thãi luôn. Anh ta đã có được cho mình một cái lượng dân cân bằng, thậm chí là nhỉnh hơn so với cả con Malian. Cộng với cái việc mà anh ta có cho mình một cái thần tích và ở trong nhà chính, thì anh ta cần gì mà phải ra cái nhà chính thứ hai ở cái thời điểm mà chưa có một tân combat nào được mở ra nhỉ? Vì cái nhà chính thứ hai đến từ vị trí của game thủ Vandermore khiến cho Aloten buộc phải chơi một cái canh bạc, đó là tất tay. Được thì ăn cả, ngã về không. Không nhất thiết là phải chờ đợi tình huống mà nuôi đủ bò mới đi công. Và đôi bàn tay của game thủ Aloten nó nhanh hơn và nó đẹp hơn, nó mượt hơn. Và nó khiến cho game thủ Vandermore là hơi choáng ở trong tình huống đi công trong pha vừa rồi. Mặc dù Vandermore cũng rất chắc chày, đó là lên cho mình một cái bắn đá, lên cho mình một cái nhà xe đánh ở thế ở thủ bên chết. Nhưng mà trước cái sự công phá quá mạnh của game thủ Aloten thì tuổi trẻ của Vandermore chưa giải quyết được. Tỷ số là 3-1 dành cho Aloten và chúng ta cùng chờ đợi trận chung kết trong mơ giữa bộ đôi Barbie và Aloten. Chung kết rồi, lên kèo cho trận chung kết rồi anh em ơi. Và bây giờ anh em lên kèo cho Clement trận chung kết được đấy. Hay đấy nhỉ. Lâu lắm rồi không thấy cái từ lên kèo. Clement chỉ cần anh em lên like cho Clement là tốt lắm rồi. 108 cái like trên tổng số là 308 người xem. 200 trái tim không cùng một nhịp đập rồi. Clement chọn kèo đi à? Trận đấu đầu tiên giữa Aloten và Barbie. Và đoán mò thì nó cũng sẽ có một tình huống mà phải tự tin. Và tự tin cho rằng trận đấu đầu tiên là Barbie sẽ là người giành chiến thắng. Chưa có biết là thi đấu ở map gì, chưa biết là map gì, ship như thế nào. Nhưng mà Bi nó hay thắng ở trận đầu. Sao Clement Night nhiều người xem vậy? Thể Clement Night đến năm sang năm thứ tư rồi. Sang năm thứ tư rồi mà cái lượng mắt xem chỉ rơi vào khoảng tầm 300-400 mắt xem. Thì đấy là đâu phải gọi là nhiều. Em ở Sài Gòn mới mua cây, anh đóng gói kỹ giúp em nha. Ui dồi, anh chỉ sợ đến lúc em nhận được hàng em lại bảo anh là gì? Anh đóng thế này em mở hàng cũng mất nửa tiếng đồng hồ, toát hết cả mồ hôi thôi, yên tâm. Hàng giao đến tay anh em nhìn thấy cái sự cẩn thận chuyên nghiệp của Clement thì mọi người chắc chắn sẽ ủng hộ cho Clement nhiều hơn. Để hôm nào tôi quay cái clip đóng hàng cho anh em nhìn. Cẩn thận thì không khác gì đóng thủy tinh. Vâng, đến hàng sứ đóng cũng chỉ đến mức độ như vậy là cùng thôi anh em ạ. Mình đi học một lớp đóng hàng rồi. Đóng cẩn thận lắm. Cực kỳ cẩn thận luôn. Hy vọng rằng anh em tiếp tục phát huy tinh thần của Sang Phạm, ủng hộ cho bình luận viên một đơn hàng. Trên TikTok hiện tại nó đang có cho mình những cái gói đó là vừa được trợ giá, vừa được hỗ trợ giao hàng. Vâng, gần như là free ship anh em ạ. Anh em nhìn thấy 40 mấy nghìn tiền ship, nhưng mà tôi thấy toàn các đơn hàng toàn ghi là 13.000 đến 12.000 tiền ship thôi. Hello Clement, cây này tên gì đẹp thế? Cây này là cây tùng bách tán nha. Đây là cây tùng bách tán Hồ Công Anh ơi. Anh em muốn ủng hộ cho Clement thì click vào cái đường link TikTok ấy. Nhưng mà nó chỉ mua được bằng điện thoại thôi nhá. AOE 4 so với AOE 2 và 3 thế nào Clement? Hỏi Clement câu này khó quá, tại vì Clement không chơi AOE 2 và AOE 4. Mua cây lưỡi hổ về lọc không khí cũng được, chuẩn luôn. Vâng, cây lưỡi hổ chính là cái máy lọc không khí đấy anh em ạ. Anh em không muốn mua, không thích bỏ tiền ra thì mua cây lưỡi hổ giá rất là rẻ, về lọc không khí thì cực kỳ tốt luôn. Sao lại là 3DB với 2 người vậy anh? Tiêu đề anh đặt là
bán kết 2 và chung kết. Trận bán kết 2 là trận đấu giữa trận đấu giữa Aloten. Trận đấu giữa Aloten và Vandermore. Bi thì là có một suất vào chung kết rồi. Nên là không phải Bi với hai người mà Bi sẽ versus với người chiến thắng ở trong cái kèo dưới. Sao màu nhìn ảo thế anh à? Ý em nói là cái màu gì ảo? Màu cây hay là màu da mặt của anh? Màu cây là màu thật nhá. Đúng, mọi người nhìn ở bên ngoài như thế nào, mọi người về nhà mọi người nhận thấy luôn. Màu hiển thị cực kỳ chính xác luôn đấy. A22 giống A24 nhưng quân không có đặc trưng riêng như A24, A23 thì thời cận đại có súng à? Ngày xưa chơi A1 một dân chơi cả buổi không để ý. Cây tùng đuổi muỗi hiệu quả không anh? Hay tùy loại tùng? Tùy loại tùng anh ơi. Em ơi, em muốn mua một cái loại tùng đuổi muỗi thì nó là cái loại tùng xương cá này cơ. Đây này. Đây cái tùng này cơ. Tùng này mới là tùng đuổi muỗi em này. Cái dòng này thì muỗi nó rất khó chịu cái mùi của cái tùng xương cá này. Cái xoay ở dưới bao nhiêu tiền anh? Hình như là hơn 100.000 thì phải. Anh không nhớ. Cây tùng xương cá này. Cái tùng xương cá này thì cái này nó đau lắm anh em không khéo là chạm vào đau lắm. Chạm vào cái gai này như kiểu xương. Nếu như mình chủ động chạm ấy thì mình sẽ không đau, nhưng mà bất ngờ chạm vào như kiểu bị điện giật. Một cây bao nhiêu vậy à? Cái cây mà mọi người vừa xem vừa rồi ấy, thì là cây tùng bách tán 135.000, còn cây tùng xương cá thì giá nó khác một chút xíu. Cây tùng xương cá chưa thấy đơn hàng nào. Anh em bảo đặt hàng rồi, tụi em chưa thấy đơn hàng nào nhỉ? Cây tường xương cá ngày hôm nay chỉ có 195.000 anh em ạ. Với giá 195.000 mình nghĩ là giá nó khá ổn rồi. Nếu như anh em mua hàng thì kiểu gì cũng được cái free ship ấy. Chăm sóc sao anh? Với cái dòng cây ở trong nhà này thì mọi người một tuần mọi người chỉ cần tưới nước khoảng tầm 2 lần một tuần thôi. Và nếu như có thời gian thì mọi người cho nó ra nắng khoảng tầm 2 tiếng một ngày. 2 tiếng một tuần. Một tuần chỉ cần ra nắng 2 tiếng đồng hồ để nó quang hợp lấy cái màu xanh cho lá cây thôi. Chăm sóc nó khá là dễ, gần như không phải chăm. Đặc biệt là cái dòng tùng này. Cái dòng tùng này nó sống dai, nó chắc nó chỉ sau mỗi xương rồng thôi. Sống cực kỳ dai anh em ạ. Mọi người muốn có cái giá ưu đãi cũng như là muốn được free ship thì mọi người có thể click vào cái đường link TikTok nhé. Còn ở trên Shopee thì vẫn có hàng, nhưng cái vấn đề là nó sẽ không được hỗ trợ ưu đãi nhiều như TikTok thôi. Đấy, mọi người có thể chọn lựa cho mình 1-2 cách đặt hàng. Anh em nào không có tài khoản TikTok thì có thể đặt qua Shopee cũng được. Nhưng mình cũng nói luôn là ở Shopee thì nó sẽ không được hỗ trợ ưu đãi như là ở trên TikTok. Và ở trên hàng Shopee thì mọi người cây thì mọi người vẫn nhận như vậy, nhưng chậu thì Clement đổi sang cái loại chậu này nhé. Riêng mọi người đặt ở trên Shopee thì 100% là Clement sẽ đi cái loại chậu này. Còn cây thì vẫn là cây như thế này thôi, chuyển sang chậu này thôi để lấy giá ưu đãi hơn. Rồi mình đã thấy bạn Bảo Thạch. Vâng, Bảo Thạch đặt đơn hàng ở trên Shopee rồi. Bảo Thạch là nick của ai nhỉ? Bảo Thạch là nick của Sang à? Bi và Anoten bắt đầu chưa? Chưa. Bi và Anoten vẫn đang trong quá trình ban pick. Mình thì sẽ tận dụng cái khoảng thời gian chờ đợi giữa hai người để có thể ngồi giao lưu với cả mọi người, cũng như là ngồi bán hàng thêm một chút xíu, chứ không ngồi phân tích thêm cái ban pick của cả hai nữa. Muốn ủng hộ cây mà chuẩn bị đi nước ngoài không mua được à? Mua để cho người nhà thôi, có vấn đề gì đâu. Rồi, cuối cùng thì cũng đã có một đơn hàng mở bát rồi.
Thực ra này có cái cây ngọc ngân này anh em này. Nhà anh em nào mà phòng khách nó rộng rãi thoải mái, mọi người mua một cái cây ngọc ngân này về để khá là được này. Trong cây ngọc ngân thì nó sẽ có một cái kiểu như là trông thanh lịch, rất thanh lịch luôn. Nhìn cây ngọc ngân nó khá là thanh lịch, nói chung là không nhìn được tận ngọn vì nó xa quá. Đấy, nhìn cực kỳ thanh lịch luôn. Và bình là bình thủy tinh mọi người nhé, giá rất là rẻ. Cây ngọc ngân bình thủy tinh dai to, giá 180.000. Em đặt trên TikTok đang chờ xác nhận à? Ok em. Đi Campuchia à? Đi Campuchia à? Đi sang Campuchia. Campuchia bây giờ nó như kiểu trại tị nạn của tội phạm ấy, rất là nguy hiểm. Ở quê mình có mấy người cũng toàn chạy sang Campuchia, có vấn đề gì phát là toàn chạy sang Campuchia thôi. Bây giờ nó đúng thành một cái trại tị nạn. Campuchia bây giờ nó trở thành cái trại tị nạn của những nước lân cận rồi. Mọi người biết cái đại án gọi là đại án 2.000 tỷ, 2.500 tỷ đường dây lô đề ở Thái Bình không? Đấy. Chủ mưu làm cách nhà Clement đâu đó khoảng tầm vài trăm mét này. Đấy. Loanh quanh lại Campuchia thôi. Đúng là chạy tị nạn rồi. Phạm tội gì đó là chuồn sang đó, Trung Quốc bảo kê. Toàn cái chuồn sang đấy rồi anh em ạ. Ở quê mình có mấy thành phần ở bên đó tay to phết, cũng thuộc loại đầu bò đầu bướu ở bên đấy luôn. Thực ra mình cũng không biết không, tại vì nghe kể thôi, nghe một số anh em ở trong làng kể là khi sang đấy chỉ cần nhắc đến tên thôi là từ cửa khẩu tới việc là đi vào khu vực chơi là gần như là được an toàn 100% luôn. Chỉ cần nhắc đến tên văn đi vào để an toàn luôn. Việt kiều Campuchia ủng hộ anh Clement. Ok, cảm ơn em rất nhiều nha. Giấu tên đã tặng 50.000 đồng. Việt kiều Campuchia ủng hộ anh CM. Hy vọng là anh em đi bằng đường gọi đi đường bộ, về bằng đường bộ, chứ còn đi bằng đường bộ về bằng đường sông đúng bách nhục anh em ạ. Campuchia nó kiểu là xong việc là nó thả ra sông luôn. Toàn thả sông thôi. Mấy mươi thành sông của Ấn Độ, dòng sông linh thiêng, chết toàn thả sông. Nói là làm chuẩn luôn. Thank you em nhá. Chúc em thượng lộ bình an. Cứ tâm niệm một xứ nó là tính mạng ở trên hết anh em ạ. Về bằng quan tài, về bằng hũ cốt. Khi đi trai tráng, khi về bụng beo à. Thôi em nó đi chắc không phải Campuchia đâu, thể chắc là đi nước ngoài thật, đi nước ngoài chứ đừng đi Campuchia. Đi Campuchia thì ghê quá, cảm giác bây giờ nhắc Campuchia sợ thế nào. Clement nay với bán cây chỉ là bình phong thôi phải không ạ? Bán thật luôn chứ bình phong gì anh. Cuộc đời mình thì nên chọn cho mình những cái con đường mang tính chất là kê cao gối để mà ngủ, có nhiều tiêu nhiều, có ít tiêu ít, chứ còn mơ mộng làm giàu rồi là dấn thân vào những con đường tội lỗi và một lần chạm vào thôi là chắc chắn là tay phải nhúng chàm rồi, không thể rời ra được. Em cách biên giới Campuchia 13 km à? Shopee không có cái tùng xương cá nhỉ à? Duy Phan ơi, Shopee thì không có cái tùng xương cá nhá. Còn nếu như mà Duy Phan ấy thì Duy Phan có thể nhắn tin trực tiếp cho mình. Không muốn mua trên TikTok thì có thể inbox trực tiếp cho mình cũng được. Khi đi trai tráng, khi về hủ tro à? Mua cây về có trả hàng được không anh? Nếu như cây nó gặp trường hợp gì thì em chỉ cần chụp ảnh gửi cho anh thôi. Anh xác nhận xong, nếu như mà đúng là lỗi của cây hoặc là lỗi của anh chẳng hạn thì thôi,
em cầm cái cây ý, em cảm thấy là chăm sóc lại được, chăm sóc không chăm sóc lại được em vứt đi, chứ còn trả về thì nó cũng vứt đi thôi mà. Cây đi một chiều thôi, cây xanh chỉ đi một chiều thôi, chứ chiều về coi anh chết rồi. Anh sẽ bù em cây khác hoặc hoàn lại tiền cho em thôi. Khi đi trai tráng, khi về 300 gram. Chưa đi đã dọa con người ta thế thì anh em đúng bịp thật. Đi 1 về 3 chứ. Nói chung mà đi đâu thì đi cái sang được trời Âu hoặc là sang Mỹ chắc là ngon nhất. Em dẫn thôi, anh mua về cho mẹ em chơi à? Cây thì làm gì có ai chơi cây hả em? Chỉ có để ở nhà cho nó đẹp thôi. Chứ không phải chơi kiểu gà chọi đâu. Với cả cái dòng cây này nó phải như cái dòng cây kiểu bonsai hoặc là cây cảnh là tỉa tót rồi uốn nắn nắn đâu. Mua về nó vất tính tuẹp cái, nhưng nó như kiểu một cái vật, nó như kiểu một cái sản phẩm decor trong phòng thôi anh em ạ. Thay vì mọi người mua một con robot biến hình thì mọi người mua cái cây, hoặc là mọi người mua con búp bê thì mọi người một cái cây để trong phòng cho nó lịch sự thôi. Nó không khác gì cái vật decor trong phòng cả. Và đa phần thì mọi người đấy, cuộc sống của những người thành công thì họ thường sẽ có được cho mình một cái phong thủy cực kỳ tốt ở trong nhà, từ về cây xanh đến cách bài trí các cái vật phẩm ở trong nhà. Mọi người cứ để ý mà xem, ở trong những cái chương trình nói chung là ở trong những cái phòng của những cái người nổi tiếng hoặc gì ấy chẳng hạn, họ sẽ có được cho mình cái phong thủy cực kỳ tốt đấy. Nhìn cái mức phong thủy biết người ta bảo gì nhỉ, cái gì mà giàu sang thì sinh lễ nghĩa nhỉ, quyền mẹ mất tiền. Nhưng đại loại là khi có tiền rồi thì người ta sẽ để ý đến những cái vấn đề tâm linh nhiều hơn. Khi anh em nghèo chẳng hạn, tín mê tín dị đoan thế này nọ phóng mới trật thủy. Nhưng mà khi có tiền rồi thì nó lại sẽ khác, tâm lý sẽ khác. Dòng cây chiến thuật FP3 và Solo Square. Ham gì châu Âu? Sao đấy không ham châu Âu? Châu Âu tưởng ngon chứ. Châu Âu những kiểu như là như Đức, Pháp, Anh ngon chứ nhỉ. Đợt mình nghe kể có một bạn bảo là làm ở châu Âu gì mà cả đường ra đường cả ngày chẳng gặp ai. Phú quý sinh lễ nghĩa, chuẩn. Sao em đọc trên mạng thấy tùng thơm cũng đuổi muỗi mà. Thế là cái tùng thơm, còn đây của anh là cây tùng xương cá và cái tùng bách tán chứ không phải tùng thơm. Anh có 2 cây, một là cây tùng bách tán mà 2 là cây tùng xương cá. Thì em hỏi cái đuổi muỗi thì anh bảo là cái tùng xương cá thôi. Châu Âu toàn ship ngon mà chuẩn. Châu Âu toàn ship ngon luôn. Rồi đèn của Bi đã chuyển sang màu vàng và chúng ta đến với trận đấu ạ. Tỷ số là 0 đều. Map đấu đầu tiên là map Coto Clip. Clement đang nhận một kèo của Việt Hùng, nó là kèo Bi thắng cho trận đấu đầu tiên trong kèo đấu BO7 nha. Coto. Có delay luôn à? Được. Vâng, chúng ta trở lại với trận chung kết giữa Bi và Aloten. Trong trận đấu đầu tiên thi đấu ở map vách biển, Barbie là người cầm cho mình, đó là con Trung Quốc đối đầu với Aloten là người cầm cho mình, đó là Bia Tin. Truyền thuyết Trung Quốc bất bại trong tay của Barbie, và liệu rằng có kết thúc bởi Aloten hay không, chúng ta hãy cùng chờ xem. Bi bất bại khi cầm cho mình con Trung Quốc, ít nhất là 3 tháng gần đây chưa bao giờ thấy Bi thua khi cầm cho mình con Trung Quốc cả. Và trận đấu đầu tiên đối đầu với Aloten, Bi cũng cầm Trung Quốc, và chúng ta hãy cùng chờ xem Bi có giữ được cái kỷ lục cho con Trung Quốc của mình hay không đây. Ship nâng cái tỷ lệ thắng của con Trung Quốc lên 101%. Hiện tại đang là 100% đây rồi. Cố mãi vẫn nghèo thì cũng lên coi lại phong thủy mà. Đúng rồi. Thực ra cố mãi vẫn nghèo thì lên xem lại chúng ta mình mà. Xem lại là chúng ta sai ở chỗ nào. Như kiểu đánh mãi vẫn ngu thì phải kiểm tra lại xem lại replay thì có ngu chỗ nào. Nuôi cây thêm em bé được không à? Dự đoán tỷ số chung kết đi anh à? Dự đoán tỷ số chung kết luôn à? Trung Quốc thì anh đoán sẽ là một cái kèo đấu mà Bi sẽ vượt qua Ten với tỷ số là 4-1 hoặc 4-2, khả năng cao là 4-2. Bi nó đang phong độ đang rất là cao ở thời điểm hiện tại, Bi phong độ hiện tại đang cao lắm. Nên là không dễ để cho Aloten có thể ăn được Bi đâu.
Phong thủy dựa trên góc độ khoa học, bài trí đồ đạc tốt sẽ ảnh hưởng tốt cho sức khỏe, chuẩn luôn. Mấy nay anh không mở bet à? Anh thôi, anh bỏ cái vấn đề mở bet đó rồi. Tránh tình trạng bị hiểu nhầm anh em ạ. Hiểu nhầm nó phiền hà lắm. Mình làm vui nhưng mà người ta cứ tưởng thật. Dự đoán tỷ số 33, kèo đấu BO7 33 thì đánh 43 cơ. Anh thế thì chết. Anh thế thì chết bình luận viên anh em ạ. Sáu, 5, 4, 3, 2, 1 và chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa Bi và Aluten trong vòng chung kết của giải đấu Kiner Pigeon Mutter Midweek tuần thứ 22. Và đây là con Trung Quốc trong tay của Bi. Còn đây là Biatin, có cho mình một cái chạy đốn gỗ đến từ vị trí của game thủ của Aluten từ rất sớm. Vâng, đóng một cái chạy đốn gỗ sớm như vậy. Tôi chưa thấy bể chứa ở đâu cả. 5 con dân khai thác, vâng, 5 con dân khai thác cho mình đó là 5 con dân khai thác quả. Bể chứa đâu? Đóng cái chạy đốn gỗ để làm cái gì đây? Hay là cái đóng để đấy thôi anh em? Tôi cũng không hiểu cái tình huống đóng chạy đốn gỗ đến từ vị trí của game thủ Aluten để làm cái gì nữa chứ. Bây giờ mới thấy cho mình cái bể chứa. Đóng chạy đốn gỗ để lấy đá. Có khi anh ta đóng cho mình cái chạy đốn gỗ để lấy đá cũng lên ấy nhỉ. Hơi bị bợm. Không sao. Nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến cái diễn biến của trận đấu. Nhà say lương đóng ở phía sau. 2 dân vàng, 7 dân thực. Scout của Bi có cho mình 1 con cừu, Scout của Ten có cho mình 5 con cừu, nhiều hơn. Chốt 42 em gửi 100k cà phê. Ok, cảm ơn em nha, cảm ơn trước luôn, tại vì anh đoán là cái tỷ số là chắc không lệch đâu được đâu. Số lượng cừu trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại là hơi khiêm tốn. Đây rồi, có thêm cho mình 3 con nữa, hay quá. Đóng nhà để lấy 5 đá. Ngày trước mỗi một công trình 4 ô của con Biatin này sẽ lấy được cho mình là 8 đá. Có lẽ bây giờ đã cập nhật lại, 4 ô chỉ lấy được cho mình là 5 đá thôi. 9 dân khai thác cừu, 1 đôi dân khai thác vàng. Nhà máy rượu vang đóng tại đây. Một cái bể chứa khá ổn đến từ vị trí của game thủ Aluten. Chưa cần đến bể chứa thứ hai thì đã bo lót được cho toàn bộ dân của mình rồi. 3 con dân thiết kế cho mình công trình nhà máy rượu vang. 2 con dân khai thác vàng vẫn giữ nguyên. Vâng, tài nguyên lên đời còn nhanh hơn so với cả con Trung Quốc. Tích đồ lên đời là rất nhanh. Bắt đầu tách dân của mình ra ăn gỗ đến từ vị trí của game thủ Aluten rồi. Có cố gắng đẩy cho mình bầy hươu về nhà hay không đây? Đây là con Scout của Ten. Hay là đi sang nhà đối phương bắn hươu? Khả năng cao là sang nhà đối phương bắn hươu lắm. Trong khi đó Bi xuất phát sau nhưng có lẽ sẽ về đích trước. 5 con dân của Trung Quốc đã thiết kế cho mình công trình học viện đế quốc. Học viện đế quốc của Bi là một cái học viện đế quốc khá đẹp nha, mắc con nhà bà binh luôn anh em ạ. Trời, học viện đế quốc nhìn đẹp thế nhỉ. Trung Quốc trong tay của Bi bây giờ thì nó lại không còn là một con Trung Quốc kinh tế nữa, và nó khiến cho con Trung Quốc bây giờ nó như sang một trang sách mới anh em ạ. Nhiều người mà ít cập nhật và ít xem thì có lẽ là vẫn nghĩ là Trung Quốc là một đơn vị quân toàn đánh kiểu bánh bum là chính, đánh bom là chính thôi, chỉ có ngồi sóc dân thôi. Bây giờ mới biết được sức mạnh của con Trung Quốc nếu như nó phát huy bằng tối đa theo kiểu đó là đánh theo kiểu cường công. Còn Trung Quốc mới là đơn vị quân đáng sợ, công rát đít luôn. Bắn bờ rút vào nhà với 10 con cừu. Mua cho mình là 4 con quan viên luôn. Sau khi có được cho mình một đôi quan viên thì là kéo dân, bỏ dân. Một con viên đầu tiên là bỏ dân không ai ăn vàng nữa luôn. Bài như vậy, bỏ dân vàng luôn. Cho quan viên đi nhặt vàng để mua cho mình những con quan viên mới. Ai, chết đói 545 anh em ạ. Chết đói 545. Vâng. Cừu không kịp về nhà, vã luôn cho mình 2 con ở khu vực hơi xa cái nhà xây lương của mình một tí. Đi thu thập vàng để có thể mua cho mình con quan viên thứ 2 và thứ 3. Chưa lấy được vàng đã quay trở lại rồi. Ở phía bên này thì sao? Chưa lên đời, tôi bảo rồi, Bi xuất phát sau nhưng về đích trước. Tốc độ xây nhà của Trung Quốc thật sự đá cho quần. 19 dân đến từ vị trí của Bi bao gồm cả quan viên.
Bây giờ mới lên đời xong đến từ vị trí của game thủ Aloten. Nên đời xong lập tức nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay luôn. Trong khi đó ở phía bên này thì Bi tạm thời vẫn chưa có công nghệ gì cả. Quan viên đã có được cho mình một đôi rồi. Đang xin cho mình con thứ 3 và sẽ là có 4 con luôn nha. Một con giám sát vào chuồng ngựa, một con nhà xây lương, một con vào chạy đốn gỗ và một con chuyên đi nhặt vàng. Một bài 4 quan viên luôn. Lượng gỗ đang có cho mình bao nhiêu rồi? Lượng gỗ trong tay đang có cho mình 129, thức đang có cho mình 141. Chuẩn bị thiết kế cho mình một cái chuồng ngựa đóng luôn ở khu vực gần nhà chính của mình, nằm trong cái phạm vi ảnh hưởng của cái nhà của cái học viện Đức Quốc để nhân đôi cái lượng vàng nhận được. Đây rồi. Quan viên giám sát chuồng ngựa xin cho mình một quan viên thứ 4. Bài nó là như vậy. Cách gì rồi anh em? Lượng vàng đang có trong tay bao nhiêu? 40 vàng. Xin vài con kỵ ra. Xin vài con sờ cao ra, sau đó tiếp tục nhặt vàng. Bây giờ đủ vàng. Chưa nhất thiết là phải đưa dân của mình ra để lấy vàng ở bãi vàng mới đủ công nghệ. Mới đủ vàng để nâng cấp cho mình công nghệ đến cho tháp kinh nghiệm nha. Đấy, như kiểu hack Tây Nguyên luôn. Vâng, anh ta còn ưu tiên nâng cấp cho mình công nghệ. Cái này trước thì tôi đến thần kinh mất. Đúng rồi, em nhả rồi anh em ạ, nhả rồi. Phải ưu tiên cho mình cái công nghệ lính do thám chuyên nghiệp trước chứ. Ra một con kỵ nhẹ, 2 con kỵ nhẹ đi công trước đã. Sơ cao xin sau. Chủ động đi công ở ngay thời điểm đối phương vừa lên đời xong. Chuẩn bị kinh tế là khá hài hòa và ổn định với 4 quan viên và 3 con giám sát vào kinh tế. À đâu, 2 con giám sát vào kinh tế rồi. Một con vào chuồng ngựa, một con cho đi nhặt. Ở phía bên kia thì Ten cũng đang bắt đầu vắt cho mình những con lính giáo của Biatin. 2 cừu bị chọc chết dọc đường. Thêm cho mình một cái nhà lính thuê là khá ổn. Bể chứa đã có cho mình bậc 2. Cài cắm những con lính giáo của mình bảo vệ khu vực quan trọng nhất, đó là bụi quả mọng, bãi quả. Bảo vệ khu vực này để có được cho mình một lượng dầu ô liu. Xin cho mình một tên Trường Cung Anh chăng? Hay là lém nào đây? Tôi đoán nó sẽ là Trường Cung Anh. Lém nào thì không chắc cho lắm. Vâng, hiện tại đang có 330 anh em rồi. Hy vọng là mỗi người có thể ủng hộ cho Clement vài cái like mọi người nhé. Nhẹ nhàng tình cảm. Mọi người không có tay comment chẳng hạn, hoặc là chưa ưng ý sản phẩm nào chẳng hạn, thì mọi người có thể ủng hộ cho Clement bằng cách là bấm like thôi. Bấm like thôi cũng được mà. Vâng, bấm đi vì nó free mà. Một trường bắn được đẩy lên rất điểm luôn. Đây, trường bắn được đẩy lên rất là nhanh mọi người nhìn thấy này. Đẩy trường bắn có quan viên giám sát không? Không có quan viên giám sát nhỉ? Quan viên vẫn đang giám sát vào chuồng ngựa, vẫn đang ép kỵ dân thêm Loren luôn ạ. Các bạn thấy con Trung Quốc bây giờ nó công nhanh chưa? Mới khoảng tầm phút thứ 6 thôi mà nó có khá nhiều thứ rồi. Có sờ cao nâng cấp cho mình công nghệ lính cho thám chuyên nghiệp, 6 con sờ cao nhá. Có kỵ nhẹ, có cung đứng ở trước cửa nhà đối phương rồi. Có cả Loren rồi. Kinh tế con Trung Quốc ở thời điểm đầu nó mạnh mức độ mà bất ngờ luôn anh em ạ. Vì nó không cần phải dân vàng đấy mọi người nhé, không cần dân vàng đấy nhé. Vâng, đây là một tình huống đánh thăm dò. Ở phía bên kia chúng ta hãy cùng chờ xem Ten tự lựa chọn cho mình cái gì đấy. Một tên Trường Cung Anh đang chuẩn bị ra cho mình những đơn vị Trường Cung Anh, và anh ta chủ động ra cho mình cái chuồng ngựa với những đơn vị kỵ nhẹ. Cũng lấy kỵ nhẹ đi kiểm soát map à. Đây, tên hươu đầu tiên 6 con đang trên đường về nhà. 6 con hươu đang trên đường về nhà đến từ vị trí của bà đi vừa kịp ở cái thời điểm mà những con cừu nó chuẩn bị hết. Anh ta phải ship target mọi người ạ. Anh ta phải ship target vào những con hươu, sau đó ship target vào đây thì nó mới nhả về cái nhà xây lương, chứ không thì nó cứ mặc định nhả về nhà chính. Bằng cách nào? Mọi người chỉ vào những con scout này nhé, xong mọi người đề ship chỉ vào con hươu, chỉ ví như mọi người cầm bao scout 1, 2, 3, sau đó ship, sau đó là bấm ship E vào đây, sau đó lại quay trở lại với bãi hươu thứ hai, sau đó lại ship chỉ vào những con hươu. Đấy chính là cách mà để giúp cho những con scout nó mang được hươu về đúng mục tiêu. Chứ cầm Trung Quốc hoặc Chu Hy mà mang hươu về vứt nhà chính thì đúng hỏng bét luôn. Lúc đầu thì nó có thể hơi khó khăn, nhưng mà khi mọi người làm được một lần rồi thì lần thứ hai, lần thứ ba sẽ rất là dễ dàng. Cầm cho mình đâu đó khoảng tầm một tốp kỵ nhẹ, khoảng tầm 4 con. Bi đang khiến cho game thủ Aloten phải ra cho mình rất nhiều loại quân, và Ten cũng đã có được cho mình là 5 giáo, 5 cung và 5 kỵ nhẹ, 15 đơn vị quân đẩy thẳng lên rồi. Ở phía bên kia thì Bi đang có cho mình đó là combo kỵ kẹp với cả cung. Liệu rằng Bi có cần phải ra giáo hay không? Tôi nghĩ là khả năng cao Bi cần phải ra giáo đấy nhá. Chọn scout nhấn T, chọn vào nhà xây lương là được rồi anh. À vậy à? Vậy là nó có thêm cái tính năng đó là bấm T để về nhà xây lương rồi. Đây. Đây, nó có thêm cái này anh em ạ. Cái này chắc là cái mới thôi. Còn trước đó thì không có. Hay. Có cái này là hay đấy. Có cái này là rất là hay. Trở lại với trận đấu.
8 kỵ nhẹ 10 cung đến từ vị trí của Bi. Trong khi đó thì Ten đang có cho mình đó là 23 đơn vị quân và đẩy quân của mình lên rất cao. Có lâu rồi mà. Lâu là bao giờ em nhỉ? Tại vì cách đây 1 tháng trước thì khoảng tầm anh vẫn 1 tháng trước anh vẫn chơi thì làm gì có cái nút đấy nhỉ? Có từ season trước rồi. Cái thời mà Clearman vẫn hay đánh FF3 thì làm gì có đâu. Vẫn phải gắp hươu sau đó là nhả từng cái một mà. Season trước thì chắc chắn là season trước rồi. Mình nghĩ là chắc nó chỉ rơi vào khoảng tầm nửa tháng hoặc 1 tháng gần đây thôi. Lần trước Clearman hướng dẫn cái này bấm tên mà gì đâu, không Clearman bây giờ biết là sao hướng dẫn được. Một tình huống combat mà với cái hiệp đồng tác chiến đến từ vị trí của game thủ Aloten là khá đầy đủ với combo đó là kỵ, giáo và cung. Như tôi nói thì Bi liệu rằng có cần phải ra giáo hay không? Bi quyết định là không ra giáo. Và anh ta thua một tuần combat khá sâu. Điểm phá hủy đến từ vị trí của game thủ Aloten là gấp đôi rồi. Mặc dù Bi đang có cho mình những cái lợi thế nhỏ về mặt kinh tế, nhưng liệu rằng nó có đủ hay không? Lợi thế của Bi ở thời điểm hiện tại vẫn đang là quân gần nhà và có quan viên giám sát là nhà quân. Bi vẫn tiếp tục đó là cung kết hợp với cả kỵ nhẹ, không cần ra linh giáo, không cần ra giáo. Và bây giờ anh ta tăng thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa, gắp được cho mình một lượng hươu đủ nhiều. Bi đang có ý đồ đó là đánh theo kiểu là thủ được nhà phát là nhảy trộm 3 luôn. Nhưng vấn đề là tem bên đang công rất gắt, 700 thực và 500 vàng đến từ vị trí của game thủ Badabi rồi. Vẫn cứ tiếp tục đó là kỵ nhẹ kết hợp với cả cung. Trong khi đó Ten đang cầm cho mình 12 con kỵ nhẹ. 12 con kỵ nhẹ. Ten không bơm thêm giáo. Ở nhà của mình Ten đang có cho mình những cái mạch khoáng và đang có cho mình cái đường ống dẫn dầu. Bây hiện tại đang là bể chứa bậc 4 rồi. Bể chứa bậc 4 đang lên cho mình cái bể chứa bậc 5. Cơ cấu kinh tế đến từ vị trí của game thủ Ten cũng là rất nhanh. Bi đã có được cho mình đó là 700 vàng. Nhặt vàng thôi cũng đã có được cho mình 700 rồi. Công nghệ kinh tế có đủ, công nghệ quân sự cũng có, mà không cần dân khai thác vàng. Các bạn thấy sức mạnh nội tại của con Trung Quốc với những cái tình huống mà xây nhà quân ở xung quanh cái công trình học viện đế quốc, nó mang lại lượng vàng của cho Trung Quốc, giúp cho nó tiết kiệm được rất nhiều nhân dân vàng. Và bây giờ thì Bi đã đủ tài nguyên lên 3. Bắn con lợn lòi đến từ vị trí của ông thần này. Định câu con lợn lòi về đây à? Giả lợn lòi đấy. Bắt đầu lao ra, một bên 24, một bên 20. Cái tốc độ lở quân của con Trung Quốc nó cũng không kém gì Ấn Độ khi có thể dùng quan viên giám sát vào trong cái công trình quân sự của mình. Đang gì ạ? Một tình huống điều quân đến từ cả hai. Rất tự tin. Ở phía bên kia thì Ten đang có cho mình 142 thực. Những mấy quả ở gần nhà đã hết rồi. Vẫn có mấy quả đây, mới ăn một tí. Sao được thực tăng chậm nhỉ? Bằng rất nhiều dân đào vàng đến từ vị trí của game thủ Aloten ở đây. 800-900 vàng rồi, trong khi đó thực đã đủ đâu. Thực của Ten còn thiếu rất nhiều. Ten cơ cấu vàng hơi sớm. Trong khi đó ở phía bên này Bi đang có cho mình một lượng quân rất lớn, nhưng mà anh ta đứng tại nhà, không vội vàng đi công ở thời điểm hiện tại. Vâng, lên 3 bằng công trình tháp đồng hồ thiên văn vẫn nằm trong cái phạm vi ảnh hưởng của học viện đế quốc nha. Hiểu rất sâu về game. Những cái gì có thể tận dụng, những cái gì có thể tối ưu được là tối ưu tối đa. Thêm cho mình một cái trường bắn. Sẽ lựa chọn cho mình những đơn vị lỏ binh sẵn sàng đối đầu với một bài nhảy 3 đến từ vị trí của game thủ Aloten ở thời điểm về sau. Còn bây giờ thì cứ trung thành với combo đó là kỵ kết hợp với cung đã. Cứ đơn giản nhưng mà hiệu quả. Scout còn cho mình cho là 3 con. Ý đồ lên nhà của Ten để có thể gắp lốt 2 bầy hươu ở khu vực góc 12 giờ, nhưng mà lộ rồi. Ten 500 thực, 1000 và 1200 vàng. Lên cho mình cái lỗ châu mai. Lưu ý rằng bậc 5 rồi đấy nha. Vrasemium nếu như mà được chọn thì gần như là không thể phá được. Nó cũng không khác, nó cũng không kém con Đức bật cho mình cái chế độ sửa chữa khẩn cấp được bao nhiêu cả. Giảm đi 25%. Ở trong thế trận này Bi cảm giác lượng quân đến từ vị trí của game thủ Aloten đang có là khá nhiều. Tiếp tục làm một bài đánh chậm lại, giống như cách mà anh ta vắt lông cụ rùa trong buổi đấu ngày hôm qua. Đó là đánh chậm lại, đi thu thập thành tích. Ngày hôm qua anh ta cũng cầm cho mình con Trung Quốc đối đầu với cả con Malian đến từ vị trí của Muslim ở trong cái map đấu này. Và ở trong cái tình huống mà không thể ép chết đối phương ngay sau khi mình lên 3 được, thì tổ chức chậm lại, gia tăng cái khoảng cách về kinh tế, đi thu thập thành tích, dẩy một cái thành mặt trời lên cao. Thành mặt trời ở đây chẳng hạn. Thành mặt trời sẽ đóng ở đây chẳng hạn, vừa bảo vệ thánh địa vừa bảo vệ vàng và thêm cho mình con lợn lòi. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì anh ta vẫn tập trung việc đó là ép quân nâng cấp công nghệ,
sát thương trước chứ chưa ưu tiên vào cái việc đó là lên tống. Lên tống sẽ giúp cho anh ta có thêm cho mình một cái bonus về mặt kinh tế, nhưng mà việc đầu tư cho mình là 600 tài nguyên ở thời điểm hiện tại đổi lấy một chút đổi lấy một cái chút tốc độ ra dân thì nó không đáng. Mọi người hình dung là gì? Giảm cho chúng ta đi 3%, giảm cho chúng ta đi 30% thời gian ra dân. Tức là 600 tài nguyên mà muốn hồi được vốn ý, thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian. Nó rơi vào khoảng tầm 10 phút thì nó mới có thể hồi lại vốn được. Với những con dân được sinh ra nhanh và sau đó nó hoạt động trở lại. Trừ khi là anh ta cần cho mình một đơn vị quân ở cái đời tống, ví dụ như là Jugenu. Còn không thì không cần phải lên tống. Kỵ nhẹ và sát thương tầm xa bậc 2. Bi là một trong những game thủ mà tôi cảm giác lên đời xong là anh ta rất ưu tiên công nghệ sát thương tầm xa bậc 2 nhé. Gần như trận đấu nào cứ lên đời phát là nâng cấp công nghệ sát thương tầm xa bậc 2, thậm chí là nâng cấp trước thời điểm mà anh ta nâng cấp cho mình nó công nghệ cung đề 3. Một tình huống va chạm nhẹ nhẹ. Giáo sĩ đang có cho mình nó là một con, 2 con đang trong hàng chờ. Bây giờ thì Ten mới là người lên 3. Tất nhiên là với cái thế trận một công nghệ đời 3 kết hợp với quân đời 3 đến từ vị trí của quân đời 3 DB, anh ta sẽ progressing liên tục để giúp cho mình có được cho mình 4 cái thành tích rồi. 1 2 3 4, 4 cái nằm ở một mặt luôn. Đây là có cái bể chứa đến từ vị trí của game của Aloten, gióng cái tặc bên ngoài bên này để ăn cho mình bẫy quả. Bây giờ thì phá luôn. Tròi canh này chắc chắn là vụn lỗ luôn, tròi châu mai thôi mà. 27 tay cung, 13 kỵ nhẹ, bắt đầu ra cho mình những kỵ nặng. Nâng cấp cho mình công nghệ giác thông tên bậc 2. Rất ưu tiên về mặt công nghệ. Trong khi đó, kỵ đánh cái mặt này. Thành tích một cái đang trên đường mang về nhà, 2 cái đang trên đường mang về nhà rồi nha. Vâng, còn 3 cái nữa. Lượng quân đến từ vị trí của game thủ Aloten cũng đang có là khá đông và anh ta cũng rất khao khát có cho mình một vài cái thành tích để có thể đặt vào trong công trình nhà máy rượu vang của mình, tạo ra một lượng dầu ô liu. Nhưng vấn đề ở thời điểm hiện tại anh ta đang chờ đợi công nghệ đời 3. Lính giáo đời 3 đã có rồi, thiết kỵ đang trên đường mua. Trường cung anh đời 3 ở thời điểm hiện tại có chưa? Sao lại ghi 94 dầu ô liu một con này? Nó chia ra anh em. Chỉ vào con giáo nó ra giá tiền, chỉ vào con trường cung anh nó ghi là 94. Vậy nó chia giá ra. Một con là 94 dầu ô liu. Giáo sĩ, đây là con gì nhỉ? Thầy tu. Trung Quốc gọi là thầy tu. Ten cũng đang vác một cái trên đường trở về, Bi cũng đang cầm cho mình cái thứ tư đang trên đường trở về. Và đây là một tình huống mà kịch bản sẽ giống ngày hôm qua thôi. Sẽ đẩy quân lên cao và dí một cái thành mặt trời lên này. Dí một cái thành mặt trời lên để ăn lợn lòi hay không đây. Đây đi vào góc F sát mép bản đồ. Vâng, đi sát sàn sạt rồi. Đi như thế này rồi mà vẫn bị tóm này. Đi như thế này mà vẫn bị tóm. Vì đối phương đã thấy đối phương chạy, đã thấy con giáo sĩ của Bi chạy xuống mặt này rồi thì kiểu gì cũng sẽ ra đây thôi. Thêm cho mình một con hoa phong đến từ vị trí của game thủ 3DB để chắc chắn hơn, khiến cho những con giáo và những con trường cung anh trong tay của game thủ Aloten sẽ phải sợ hãi hơn ở trong tình huống mở combat. 60 dân và 53 con dân. Lấy thêm cho mình một cái thánh địa khu vực đường trên. Nhưng ngay lập tức đẩy giáo ra đến từ vị trí của game thủ Aloten. Ten cũng đang có được cho mình cái đường ống dẫn dầu rất nhiều để có thể bonus toàn bộ cho dân của mình, tăng thêm cái hiệu quả tối đa. Ngoài ra thì ở nhà cũng đang bắt đầu vẽ dần những cái ruộng đến từ vị trí của game thủ Aloten. Lượng quân của Bi đang có tới mình là 67 cộng 6, 6 rồi, 2 con rồi, 2 con hoa phong. Và bây giờ bắt đầu ra cho mình những cái phóng nào anh em ạ. Bi là một trong những game thủ mà rất yêu thích chơi phóng nào nha. Chúng ta hãy cùng chờ, nếu như mà Bi đã chơi phóng nào thì không bao giờ có 1-2 con phóng nào đâu. Nó phải rơi vào hàng chục con phóng nào. Đang bắt đầu rào cho mình những cái lớp tường rào để ép game thủ Aloten phải chơi một turn combat lớn, oánh một canh bạc tất tay với cơ giới của Bi. Lưu ý rằng phóng nào mà Bi mua là ở trong công trình, đó là tháp đồng hồ thiên văn. Không, Bi ra thêm cho mình con hoa phong nữa này. Hoa phong chứ không phải là phóng nào, 3 con hoa phong. Vâng, đây là con giáo đến từ vị trí game thủ Aloten đang giấu ở đây. Bi đang cố gắng nâng cấp cho mình công nghệ sát thương cận chiến. Chúng ta hãy cùng nhìn quân đội của game thủ Aloten xem anh ta chủ động đánh cho mình đây quân là gì đây. Kỵ nhẹ đời 3 số lượng 14 con. Thiết kỵ của Biatin 3 con. Trường cung anh. Vâng, giáo. Chưa có cho mình cái nhà thờ để đặt cái thành tích thứ 3 vào, thứ 4 vào. 3 phóng lao rồi. Đâu 3 hoa phong rồi.
Ten đang có cho mình lượng thực là 800 thực trên phút, còn Bi đang tụt. Hươu đã ăn hết rồi, lượng thực Bi ở thời điểm hiện tại đang chỉ là 300 thực, 400 thực trên phút thôi. Quân của anh ta đang có cho mình 72, có lẽ ở thời điểm hiện tại Bi sẽ tập trung việc đó là khai thác gỗ và vàng. Gỗ vàng và để ép cơ giới. Phóng nào hay là Hoa Phong vẫn tiếp tục là Hoa Phong. Đây rồi, có cho mình thêm một cái nhà tu viện nữa rồi. Chỉ tập trung cho cơ giới thôi. Bây giờ muốn có thực là phải ăn làm ruộng anh em ạ. Bây giờ muốn có thực là phải làm ruộng, nên là anh ta không muốn làm ruộng nữa, mà đang muốn tập trung vào cái việc đó là chỉ ăn gỗ để ăn gỗ ăn vàng để ra cho mình nó là những con Hoa Phong vườn, nói những Hoa Phong luôn. Nói những Hoa Phong đến từ vị trí nguyên thủ ba derby. Được. Cẩn thận tên này. Cover tốt cho Hoa Phong thì sẽ có chiến thắng. Nhưng căn bản nhất là với cái lượng Hoa Phong này liệu rằng có lừa được không? Có lừa được Ten vào combat hay không mới là điều quan trọng. Và một tình huống mà Ten liệu rằng có liều không? Ten liều rồi anh em ơi. Ten sử dụng thiết kỵ của mình lao vào bên trong, chắc chắn quân của anh ta không lùi lại. Quân của anh ta không lùi lại trong turn này thì tôi nghĩ rằng khả năng cao anh ta sẽ mất đi rất nhiều đấy. Dân của Bi đã bắt đầu đưa ra để có thể sửa lại những con Hoa Phong. Vâng, Ten bật chế độ đó là xuyên táo thì không bao giờ anh ta lùi quân của mình về rồi. Và turn này chúng ta hãy cùng nhìn xem Bi đang đứng dân ở đây sẵn. Đang đứng sẵn dân ở đây để tình huống mà sửa xe. Và turn combat sẽ là turn combat cuối cùng. Thằng nào thắng thằng đó ăn luôn. Ai thắng ai ăn. Và Hoa Phong vẫn đang còn cho mình đó là con thứ 3. Vẫn đang trong quá trình mua thêm cho mình những con Hoa Phong mới đến từ vị trí của game thủ ba derby. Lượng kỵ của Bi còn lại cho mình là một đôi. Kỵ nhẹ 3 con. Trong khi đó thì Trường Cung Anh đến từ vị trí của game thủ Aloten đó là những gì mà còn lại. Một tình huống mà xuyên táo buộc Ten phải đánh. Như tôi ở trong tình huống đấy là tôi không đánh. Vâng, tôi té. Tôi bảo rồi, sợ nhất là ở trong tình huống đấy mà Ten chạy rồi, chứ còn Ten đánh thì Bi tươi rồi. Ten đánh là Bi rất tươi. Ăn được turn vừa rồi. Lượng quân cover của Bi còn lại cho mình là 33. Nhưng để mua lại cho mình một cái lượng quân cover đến từ vị trí của Bi đã hơi khó khăn đấy nhá. Bi không còn giáo hay lỏ ở đây để có thể cover cho không, nhưng anh ta còn dân để sửa. Trường Cung Anh trong tay của game thủ Aloten mất đi cho mình là khá nhiều. Và để có lại cho mình một cái lượng Trường Cung Anh gần như là điều không thể. Rất khó để có thể ra lại cho mình một cái lượng Trường Cung Anh nhiều đến như vậy. Ten đang lấy cho mình 2 cái thánh địa. Bi đang cầm cho mình khoảng tầm 40 đơn vị quân, bao gồm cả cơ giới. Lương cũng đã gần hết rồi. Bây giờ mà chuyển sang câu chuyện đó là ngồi vẽ ruộng thì nó rất mất thời gian. Ở phía bên này thì Ten đã có được cho mình một lượng ruộng rất nhiều rồi. Anh ta cầm cho mình đó là 10 con kỵ và thành mặt trời Bi phải dậy lên rồi. 10 con thiết kỵ của Biatin. Dậy cái thanh mặt trời lên. Còn ở phía bên này nâng cấp cho mình công nghệ chỏi bắn đá. Và có cho mình đó là cái bắn đá, chòi đá, bắn đá luôn. Bi đóng cho mình một cái thanh mặt trời để lấy một cái thánh địa. Quan trọng nhất là cái lượng quân của Bi ở thời điểm hiện tại là khá mỏng nhá. Anh ta không có những cái vũ khí đủ sắc để có thể chống lại thiết kỵ của Biatin ở trong những tình huống xuyên táo sắp tới. Có cho mình đó là 5 con Hoa Phong. Nhưng các bạn thấy là anh ta có cung, 1 con giáo, 3 con nỏ, 12 con thiết kỵ Biatin nó xuyên táo vào cái turn này, anh ta không đỡ được Hoa Phong của mình. Và chắc chắn là sẽ gục. Anh ta không có gì đủ hiệu quả để chống lại Hoa Phong chống lại kỵ ở thời điểm hiện tại. Turn combat sắp tới sẽ là một tình huống combat mà tôi nghĩ rằng khó khăn sẽ dành cho Bi đấy. Bi không chuẩn bị cho mình một cái lượng thực. Và những con dân của bên thủ ba derby đang phải nằm xuống như ngả dạ trước vó ngựa của Biatin. Những con thiết kỵ Biatin thời điểm hiện tại. Khó khăn bắt đầu dành cho Bi rồi. Hơi khó rồi. 14 con thiết kỵ ở thời điểm hiện tại rồi. Cơ giới mặc dù rất mạnh, nhưng mà quân đội đi hộ tống không đủ mạnh thì cũng chết. Sau tình huống đốt quân đến từ vị trí của game thủ Aloten thì anh ta có được cho mình một cái lượng ruộng ổn định để ra thêm cho mình một lượng quân rất lớn. Và bây giờ thì làm sao mà có thể giữ được những con Hoa Phong này? Giáo không có, giáo 1 con. Rất khó giữ Hoa Phong. Đây là cung thủ chứ không phải lõ binh. Vâng, với con mắt của game thủ Aloten, với con mắt của top 1 thì họ không bao giờ họ nhầm lẫn giữa cung thủ và lõ binh cả. Ten đang có tình huống mà giữ kỵ của mình, đi chăn dân của Bi. 72 con dân đến từ vị trí của game thủ Aloten, trong khi đó Bi đang có cho mình là 61. Tiếp tục là phải nằm xuống. Tiếp tục là phải nằm dân xuống là cái chắc rồi. Anh ta ra cho mình những đơn vị cơ giới nó thích hợp ở trong những tình huống mà đẩy tất tay. Còn đánh theo kiểu đó là du côn du đồ đến từ vị trí của game thủ Aloten này thì cơ giới chạy theo không kịp.
đang bơm nhiều nỏ hơn. 6 con hoa phong. Nỏ đâu? 10 con nỏ. Gặp 4 con thiết kỵ của bia tiên nhức hết cả đầu anh em, mà loạn hết thế trận rồi. Loạn hết thế trận đến từ vị trí của Barnaby rồi. Bắt đầu ngồi nhà vẽ cho mình một vài cái ruộng. Đây là một tình huống mà chuyển thế đổi dấu rất hay. Ten đẩy một tơn lướng quân hợp lý. Tình huống lướng quân đến vị trí của Arden khiến cho Bi gần như không còn quân. Bằng anh ta không có gỗ, không có thực để có thể ép được cho mình một lượng quân lớn để hộ tống Hoa Phong đi lên. Trong khi đó Ten đầy đủ ruộng rồi. Tưởng như là bất lợi dành cho Ten ở trong từng combat này. Rõ ràng về mặt về mặt chiến lược thì Ten mới là người có lợi, còn về mặt trước mắt thì Ten là người bất lợi. Tại vì sau tân đấy là Ten nỗ về mặt kinh tế, kiểu như chúng ta là mất nhiều hơn được ấy, nhưng mà về mặt chiến lược thì anh ta lại lợi. Về mặt lâu về dài, trước mắt thì anh ta bất lợi thôi, nhưng mà về lâu về dài thì anh ta là người có lợi. Khi sau tân combat đấy thì Bi còn rất nhiều Hoa Phong, nhưng mà quân cover của anh ta lại không còn nhiều. Thực của Bi cũng không đủ lớn để anh ta có thể ép quân ngay được. Nằm đéo có thực đâu, có ruộng rừng gì đâu. Phiêu lai thì ăn hết rồi. Sao có thể thông tin ngược với bản đồ thế nhỉ? Làm nhau để cho nó hết ngược. Mình có làm cái gì ngược đâu nhỉ? Đây à? Đây nhìn nhà cho mọi người dễ nhìn nhé. Rồi ok. Thì vào trong game thì nó ra như thế luôn chứ Clement có chỉnh cái gì đâu. Bây giờ mà đưa về một thế trận mà bo nhà đánh về lâu về dài thì thề bây giờ không bao giờ Ten cho làm điều đấy anh em ạ. Lượng thực của Ten ở thời điểm hiện tại là 1400 trên phút. Vàng cũng đang bắt đầu cạn kiệt rồi. Có khi là mua hết mẹ, ăn hết mẹ vàng rồi đấy. Bản đồ còn vàng không? Còn đúng bãi vàng này thôi. Bãi vàng này còn tầm 4000. Lượng quân của Ten ở thời điểm hiện tại là 78, Bi là 63 cộng 15. Cover tốt cho Hoa Phong thì vẫn có thể là càn khôn đại la di được. Không cover tốt cho Hoa Phong thì là oảng. Vẫn còn cửa nhá. Bi đang cố gắng chơi một cái trận là không còn phải hậu cố vô ưu đấy. Đang cố gắng đánh một canh bạc tất tay, một cái khóa nhà của mình vào. Nhưng Ten nó không cho Bi làm điều đấy. Không bao giờ Ten nó cho phép Bi có thể đánh một cái trận mà đấu quân ở giữa đồng mông quạnh. Sau đó là thằng nào thắng thì thằng ấy ăn. Hẹn nhau ra dưới chiến trường này. Bi đang cố gắng khóa nhà của mình vào. Quân tử đi ra đây. Quân tử đi đây. Vâng, Ten chấp nhận lời thách đấu à? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Và chúng ta hãy cùng chờ xem tình huống mà Bi và Ten chuẩn bị lao vào nhau. Ăn được không đây? Động ma chứ. Không record được bịp thật. Lượng quân trong tay của Ten ở thời điểm hiện tại là gần 100 đơn vị quân. Tổng bóc của Ten là 180 trên 200. Còn Bi cũng đang không hề kém cạnh nha. Không hề kém một tí nào cả. Bi đang có sở hữu cho mình đó là 6 con Hoa Phong. Nhưng vấn đề là để bảo vệ được 6 con Hoa Phong này thì cũng rất khó khăn. Ten liên tục vào những tình huống mà chọc vào đít Bi. Vâng, đi thì dở mà không đi cũng dở. Có khi đến 4 đóng mẹ bạn ấy trưởng thành. Vâng, căng thêm một cái lớp rào nữa để ơi. Đôi giày anh em ơi. Đây rồi. Nó là đây anh em ạ. Và chúng ta hãy cùng xem tình huống sáng tạo điểm 10 đến từ vị trí của Bi. Liệu rằng anh ta có giữ lại được cái cầu chiến thắng của con Trung Quốc hay không? Chuồng chó được căng ra. Vâng, chuồng chó được căng ra. Sẽ là tình huống mà chuồng chó địa đạo Củ Chi đẩy lên rồi. Sẽ là địa đạo. Ôi rồi ôi, địa đạo Củ Chi. Có cái củ kẹt rồi anh em ơi. Hỏng rồi, củ kẹt rồi. Vâng, 6 con Hoa Phong đứng ở giữa đồng ông quanh. Ten không hiểu kiểu gì vỗ một phát mất 4 con. Thôi hỏng rồi. Đang đào địa đạo Củ Chi đến từ vị trí của game thủ Barnaby, sau đó đẩy lên nhà nhưng không thành công rồi. Mất 4 con Hoa Phong rồi. Trong khi đó ở phía bên này, và Ten vẫn liên tục quấy rối vào cái con đường hàng rào của Bi, không đẩy được. Muốn all in lắm rồi nhưng không all in được. Cuộc sống chưa bao giờ là ổn cả. Hoa Phong ơi nào, Hoa Phong ơi. Và ở nhà của mình thì với cái lượng tài nguyên đến từ vị trí của game thủ Arden ở hiện tại chắc lên 4 là điều quá dễ dàng rồi. 1400 thực trên phút, tức là 30 giây nữa anh ta đủ tài nguyên lên 4. Vâng, đóng cho mình hẳn một cái đường ống dẫn dầu ra tận khu vực bãi vàng này. Chất chơi người rơi thật sự luôn. Không thèm tích đá để đóng lũy, không cần chơi lũy luôn.
Lượng quân trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại là 100 cộng 9. Trong khi đó Aloten là 89 cộng với 0. Vâng, được thì ăn cả, ngã thì ăn cám đến từ vị trí của thủ 3DB trong tình huống này. Nhưng tôi nghĩ là tỷ lệ ăn cám là cao. Tỷ lệ ăn cám rất cao, nhưng Ten tôi nghĩ là Ten cũng không cần phải đánh đâu. Cần tình huống này 43 con dân đóng cho mình công ty kỹ thuật nước ngoài đến từ vị trí của game thủ 3DB. Đến từ vị trí của game thủ Aloten. 42 con dân đóng công trình Đan Mắc và đóng cho mình thêm một cái bể chứa nữa ở đây để giúp cho công trình này nó ra quân nhanh hơn. Mà giúp cho cái công trình lũy này có thêm cho mình một cái Fremesium, tăng thêm 25% khả năng kháng cự. Nó là tuyệt vời anh em ạ. Vâng, lên 4 thành công. Trang giấy không? Trang giấy trắng đừng làm buồn đi màu. À đâu, đang để ở chế độ tòng quân để giúp cho quân ra sinh nhanh hơn. Dầu ô liu còn cho mình bao nhiêu? Làm đéo có trồng dầu ô liu nào, hết dầu ô liu rồi mà. Có vòng 4 con. Và Trung Quốc bất bại trong tay của đại đế 3DB. Sang tên đổi chủ rồi. Hỏng rồi. Sai một ly đi một dặm anh em ạ. Sai một ly đi một dặm luôn. Bây giờ thì sao đây? 103 cộng 12, còn bên kia là 91. Vẫn được ăn cả, ngã về không này. Fremesium. Không có Fremesium này. Fremesium. Ui rồi, nhưng mà cái tròi này nó cái lũy này đã nâng cấp cho mình công nghệ bắn đá rồi. Quét ra. Ở trên cái lũy này tôi khả năng cao Bi cũng tự ngứt rồi anh em ạ, không cần phải đánh, đứng ở sau lưng thôi. Ăn được cái lũy này xong còn một nửa quân. Không bật Fremesium lên đấy. Tự chết thôi. Ăn xong cái lũy này cũng chả còn gì. Không có gì để có thể cover cho 3 con La Phong này. Dăm 3 con giáo và xuyên táo là cái điều chắc chắn rồi. Rồi thiết kỵ đời 4 đến từ 19 của game thủ Aloten mà xuyên táo là cái điều chắc chắn. Số lượng thiết kỵ trong tay của game thủ Aloten ở thời điểm tại là 20 con thiết kỵ của Bia tiền cơ mà. Và nó quân của game thủ 3DB như quận một món giò chả vậy. Quấn cái là hết, quấn cái là hết. Và lần đầu tiên cầm cho mình con Trung Quốc và thất thủ trước đàn em Aloten. Lần đầu tiên cầm Trung Quốc mà để thua đến từ vị trí của game thủ 3DB nha. Hoặc là anh ta thua ở đâu tôi không để ý, nhưng lần đầu tiên mà tôi bình luận một trận đấu mà Bi cầm Trung Quốc mà thua. Rồi. Ten đánh một trận mẫu con nhà bà mực luôn anh em ạ. Phải nói rằng trận đấu này thì cái tình huống quyết đoán của Ten với 15 đơn vị quân đẩy lên cửa nhà của Bi, đánh tan nát nhà của Bi ở thời điểm đấy. Bi cũng hơi chủ quan khi anh ta không chủ động ra chơi một cái nhà lính để lấy thêm một cái lượng đam để cover cho cung, và khiến cho Bi mất đi một cái lượng quân khá lớn. Nó làm cái việc đó là Bi lên 3 với cái trạng thái đó là hơi run rẩy. Chứ nếu như Bi chủ động ra cho mình một cái nhà lính ở ngay thời điểm đối phương có cho mình những con kỵ nhẹ thì có lẽ anh ta thua combat. Anh ta không thua combat ở trước cửa nhà mình sớm đến như vậy đây mọi người. Cái tình huống thua combat của Bi ở thời điểm cực kỳ quan trọng nhé. Số quân đội. Đây là cái thời điểm này là thời điểm cực kỳ quan trọng. Tổng số quân đội ở cái giai đoạn này. Nếu như không thua combat ở cái tình huống này, đánh ở thế ngang nhau thì Bi là người lên 3 siêu sớm. Sớm hơn cái giai đoạn này rất nhiều. Nếu không thua tầm này nhá thì Bi nó lên ở tầm này cơ anh em ạ. Tức là lên 3 sẽ sớm hơn so với game thủ Aloten đâu đó khoảng tầm 8 phút chứ không chỉ đơn giản là 3 phút nữa. 7-8 phút luôn. Lên sớm hơn 7-8 phút thì nó có nhiều chuyện để nói lắm. Bi trung thành với combo là kỵ kết hợp với cung. Nhưng mà kỵ kết hợp với cung đối đầu với combo đó là gì? Mẹ hai cái thằng giáp dày luôn. Giáo của Bia Tin nó cũng giáp dày. Kỵ nhẹ cũng giáp dày. Cộng với cả trường cung anh thì làm sao mà thắng combat được. Phí. 1-0 dành cho Aloten và hơi đáng tiếc dành cho Clearman. Dự đoán không chuẩn ở trong trận đấu đầu tiên. Chúng ta cùng đến với trận đấu thứ hai. Vâng, thêm 34 cái like đấy thôi là chúng ta có được cho mình 200 like anh em ạ. Mỗi người một chân một tay ủng hộ cho Clearman một cái like tuyệt vời. Anh em chắc bây giờ mới đi chơi gái về hay sao? Bây giờ bắt đầu thấy xem đông. Map đấu là Hừng Đông. Bi cầm cho mình con Ottoman. Còn ở phía kia Ten là người cầm cho mình con Nanketer trong một kèo đấu BO7.
Làm sao để khắc bài xuyên táo của bia tin vậy à? Thì ép nó nhiều lỏ lên, nhiều giáo nhiều lỏ lên tí. Chứ nó cái tính năng của nó thôi thì làm sao nó khắc được. Cho nó cái lượng quân của em đông, bố nó không dám khắc vào, bố nó không dám xuyên vào. Nó xuyên vào ở giữa nó mấy nó không ra được bên ngoài, mẹ giáo bọc xong đó lỏ bên ngoài bắn bỏ mẹ. Nhưng cái vấn đề nó là lượng quân nó chỉ tương đương. Bi không có tiền để ra cho mình những đơn vị quân bằng xương bằng thịt thì khó quá. Trông chờ vào một vài đơn vị cơ giới để bọc cơ giới vào khó. Ít quân cover quá. Đam dựa vào cơ giới rất là khó. Đam chính là cơ giới, nó cảm giác may rủi lắm. Trừ khi là đào được cái địa đạo Củ Chi đẩy dần lên thì ngon. Đào được cái địa đạo Củ Chi đẩy từ nhà lên cơ. Nhưng cái vấn đề là ten nó quấy liên tục, không có thời gian để mà đào. Rồi, giời ơi, vâng, cuối cùng thì đi đêm cũng có ngày gặp ma. Bao nhiêu công ngồi treo TikTok ở đây cũng có được 2 đơn hàng rồi. Ổn quá, ổn quá. Anh em nếu như mà rảnh thì cứ click vào cái đường link TikTok của mọi người nhé. Xem có sản phẩm nào nó phù hợp với túi tiền, phù hợp với nhu cầu, ủng hộ cho client một đơn. Thế thôi, không cần nhiều. Đôi khi cuộc sống nó chỉ cần một vài cái đơn hàng thôi là tâm lý nó sẽ khác. Đến với trận đấu thứ 2, Bi cầm cho mình con Ottoman. Vâng, trận đấu này thì Bi thiết kế cho mình cái nhà lính ở ngay tại nhà của mình chứ không vác dân của mình ra đóng cho mình cái nhà lính ở đây nữa. Ở phía bên kia thì Ten cầm cho mình con Lancaster, thiết kế cho mình một cái nhà lính ở ngay khu vực trại nhà buôn. BT có chơi không Clearman? Giải này thì BT không tham gia nhá. Tuần 22 BT không tham gia. Anh em sẽ gặp lại BT vào thứ 7 và chủ nhật. Map đấu có 2, 4, 5 thánh tích, có 2 thánh tích ở ngay gần nhà luôn. Ông nào lên 3 sớm rồi. Bi cầm con Ottoman có 2 con giáo sĩ lên 3 phát là bế luôn hai thánh tích để về nhà. Ngọt như mía lùi luôn. Bên này đóng xong nhà lính và một cái nhà dân sẽ lấy luôn được cho mình cái trại nhà buôn này. Còn ở phía bên này thì Bi đang bắt đầu ra cho mình những đơn vị lính giáo đầu tiên rồi. Chủ động ra giáo đẩy luôn ra công trình đó là trại nhà buôn này, 15 vàng trên phút, 2 thằng không thằng nào đào vàng cả. Map đấu này là một cái map mà thiên về chiến thuật nhiều hơn là chất quân. Chất quân ở trong map này nó không quan trọng đến cái mức là áp đảo nhau, khắc chế nhau, chỉ đơn giản nó là bài ở trong cái map đánh này nó khá là lạ. Kiểu chơi ở cái map này thì nó đúng là phải theo cái quy tắc của map này. Anh em nào không làm theo cái quy tắc của cái map đấu này thì cái tỷ lệ bị chết là cực kỳ cao. Như ngày qua đây Muslim đấy, không ra một cái gì ở đời 1, đào tài nguyên và lên đời 2 thẳng mà thua luôn. Cái map này nó kiểu chơi nó phải như vậy, không biến đổi được. Đây, đi ra cho mình con giáo thứ 3 rồi. Còn Ten thì đã có được cho mình đó là con giáo đầu tiên. Giáo không, cũng thứ 4 rồi anh em ạ. Thứ 4 rồi. Lợi thế của Ten là Ten lấy được cho mình cái trại nhà buôn này sớm hơn Bi đâu đó khoảng tầm 30 giây. Nhưng mà con dân nó mất 2 đường đi về. Đấu nhau như thế này thì người bất lợi là Ten nhé. Tại sao lại bất lợi? Vì đơn giản là thời điểm về sau thì Bi sẽ có được cho mình một đôi học giả để có thể hồi máu ở số lượng khi lên tới con số là 13 học giả. 13 học giả thì anh ta sẽ có được cho mình đủ điểm tể tướng để ra cho mình một đôi học giả để hồi máu. Lúc đó thì cái lượng máu nó mất đi nó sẽ được hồi lại. Và đây chính là lý do vì sao Bi lựa chọn cho mình đó là con Ottoman ở trong cái map đấu này. Tấn công ở đời 1, điều lính ở đời 1 và chờ đợi tình huống hồi máu. Tất nhiên là Ten cũng sẽ biết điều đấy. Ten cũng sẽ biết điều đấy. Nên anh ta cũng đánh ở cái mức độ vừa phải thôi. Ra cho mình một cái mức độ vừa phải, đấu quân ở mức độ vừa phải, sau đó lên đời và có cho mình có con vua hoặc là cái tu viện để có thể hồi máu. Điều quân phải thật sự khéo léo nhé. Điều quân này thật sự khéo léo đến từ cả hai. Các bạn thấy ở những tình huống này điều quân chỉ cần một con thôi, thua một con thôi là hỏng rồi. Vâng, thua đến con thứ 2 đến từ vị trí của Ten tới lời rồi. Vâng, giật những con đỏ máu ra phía sau hoặc là lấy những con đỏ máu làm mồi nhử. Nếu như xác định lấy những con đỏ máu làm mồi nhử thì tay của các bạn phải siêu nhanh em ạ. Tay nó phải siêu nhanh. Sắp xếp những con đỏ máu ở những cái vị trí mà có thể rút lui một cách dễ dàng, làm mồi nhử lao lên khiến cho đối phương thèm thuồng và quay trở lại. Sau đó thì giật con đỏ máu về và đẩy những con đầy máu lên. Lý thuyết là như vậy nhưng để làm được thì
tay của nó phải tính nó tính micro tay chắc rơi vào tầm nửa giây. Điểm tể tướng đã có được cho mình đâu đó khoảng tầm 38/60 rồi. 10 con giáo rồi. Bình thường là 13 con là đủ đấy. Không biết là nó có lép lủng gì không, tôi không rõ. Không, nhiều lúc nó lép rồi tôi lại không rõ thôi. Và đập được cái này là lấy được cho mình 150 vàng đủ lên đời luôn. Một con giáo kéo 2 con chó sói đi chỗ khác để cho các bạn làm việc. Sửa tỷ số Clement. Ok rồi. Số hiện tại đang là 1 đều trong một kèo đấu BO7. Sẽ là một đêm rất dài chăng? Vâng, liệu rằng có mất con giáo là không? Ấy, đừng lại, đừng. Rồi mày quá. Không tổn thất con giáo nào. Và lựa chọn đến từ vị trí nguyên thủ Adoten lên đời 2 bằng công trình tu viện của các đức vua để lấy cái khả năng hồi máu. Trong khi đó Bi lựa chọn cho mình công trình giáo đường tháp đôi Medred. Map đấu này cốt thực rồi. Medred sẽ giúp cho Bi có được cho mình là 4 cái liêu cơm thạch xanh. Hết lại đẻ. Gần nhà có cho mình một bầy hươu. Con anh này sẽ ruộng là con này còn ruộng bao nhiêu? 75. Vậy là không có cái lỗi tại của anh là giảm đi 50% chi phí đóng ruộng rồi. 75 gỗ một cái ruộng. Tiếp tục là tình huống va chạm nhẹ. Bi có cho mình 210 điểm phá hủy. Trong khi đó thì Ten chưa ăn được con gì cả. Đứng đây đấy. Lại mang ra đứng đây. Cứ đứng ở đây thôi. Nào. Giáo sĩ đâu? Vâng, thiếu một tí tẹo anh em ạ. Thiếu một tí tẹo nữa. Rồi, 2 con giáo sĩ đã được xin. Chuẩn bị ra hồi máu nào. Cậu đâu? Đây rồi. Nâng cấp công nghệ lính giáo. Các 2 con giáo sĩ ra hồi máu. Ở phía bên kia bên này có kéo giáo về không? Hay là chờ con vua đi lên? Chờ con Merat Am ấy nhỉ? Nào Ly à. Đây rồi. Đến rồi. Bi, rồi, một giáo phải làm xuống. Hơi ẩu. Đòi thêm. Kìa, có một con đỏ máu kìa, có một con hết máu luôn chứ phải đỏ máu nữa rồi. Bi đang lao lên với những đơn vị lính giáo đời 1 của mình không đã tôi luyện rồi, đời 2 rồi. Ở phía bên này thì Ten cũng đã có được cho mình một con Merat Am. Đâu rồi, nó đây. Con này có tác dụng hồi máu không? Nhiều máu, tăng cường cho các đơn vị lân cận, di chuyển chậm, tăng máu tối đa. Con này không có tác dụng hồi máu anh em ạ. Không có tác dụng hồi máu mà chỉ tăng cái lượng máu tối đa thôi. Đại loại là boost thêm đam thôi, chứ không có tác dụng hồi máu như là 2 con giáo sĩ này. Mở màn luôn nhỉ. Bên này bạn có cho mình đó là một con lãnh chúa Lancaster đang đây rồi. Thế bạn này khỏe quá. Con này khỏe quá anh em. Con này khác gì con Merat Am đâu, con ngang bằng kỹ nặng luôn đấy chứ. Mày chả phải Merat Am đâu. Va chạm tí thôi chạy à? Cấu rỉa tí máu tí chạy à? Có một con kỹ nhẹ nào đấy. Kỹ nhẹ lao vào làm mồi nhử anh em, mà kỹ nhẹ lao vào làm mồi nhử. Cái con kỹ nhẹ của cậu tàn nát chim muông anh em ơi. 1-0 chứ ạ? Đúng rồi, 1-0. Anh em bảo sửa tỷ số là mình cứ nhanh tay. Đang thấy 1-0 tự nhiên thành một đều luôn. Có meter rồi, có giáo sĩ hồi máu rồi, có cung rồi, có kỵ rồi. Nào. Bên này Đình Nghĩa Dung Bình cũng đang có cho mình 7 con đến từ vị trí quyền của Adoten rồi. Ép quân cũng khá căng. Meter để chế độ gì đây? Giáp chống tên à? Giáp cận chiến à? Chuyển sang chống tên lên thần ơi. Bây giờ còn cận chiến gì nữa? Chống tên thì chống tên. Rồi chuyển sang chống tên đến từ vị trí của quyền thủ Barbie là hợp lý rồi. Cái con của khỉ này nó khả năng tự hồi máu à? Đấy là mua con thứ 2 anh em ạ, nên mua thêm. Vâng, 3 con rồi. Nó cộng dồn không? 23 máu. Cộng thêm 7 máu. 10%. Cứ mỗi một con cộng 5, 2 con là cộng 10. Đủ má nó chưa cộng dồn à? Nó có mua được hơn 3 con không đấy? 3 trên 4 mua tối đa được 4 con à? 4 con, 45 là 20% máu cả. Ái già. Ghê gớm.
Lancaster bộ binh thì cũng khá là ghê gớm. 1 trường bắn, 2 trường bắn. Ở nhà của mình đi làm cái gì Loren có rồi, đang nâng cấp công nghệ trong Loren. 2 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, 1 trường bắn, kỵ nhẹ kết hợp với cả cung. Combo này của con Bia là của con Ottoman nó mạnh lắm nhá. Bình thường đối đầu với con Anh là nó combo này nó vụt chết con Anh đấy. Sipahi nó mạnh đãi cho quần luôn. Nó chọc rất là xa. Bên kia chớm hết giáo cái là nó lao kỵ vào, nó chọc cùng một phát thôi là bốc mọc là bay máu hết sạch sẽ luôn. 11 giáo, 11 cung và thêm 4 con lãnh chúa nữa. 4 con lãnh chúa tăng thêm 20% lượng máu luôn. Bịp thật. Không giết cái bọn lãnh chúa này thì để cho tăng thêm 20% máu cho lính thì chết dở. Di chuyển. Lượng quân đang có cho mình 29 đến từ vị trí của game thủ Aloten. Cũng chỉ dám đánh ở tầm thấp thôi, Scout bị mù đâu, Scout rồi. Bi đang đứng ở đây để lấy cho mình một cái lãng nhân vô chủ. Xin cho mình những con Robin. Rolling. Thuê tất cả lãng nhân trong khả năng chi trả của bạn. Cứ bấm vào đây phát là nó tự động đẻ ra. Cứ có vàng phát tự đẻ à? Sát từ tầm xa đang trên đường nâng cấp. Số lượng quân đến từ vị trí nguyên thủ Aloten đẻ rất kinh khủng, 34 đơn vị quân rồi, trong khi đó Bi đang có cho mình là 28 đơn vị quân. Tất nhiên là cái việc mà anh ta để cho mình đó là những con Sipahi chi phí rất đắt đỏ hơn so với giáo và cung, nên là cái việc ít là điều dễ hiểu. Đi một tuần Sipahi đứng ở dọc đường để bắt những con lính lẻ đến từ vị trí của Aloten. Ở trong thời điểm hiện tại Bi vẫn chưa là thời điểm mạnh nhất của con Ottoman nhé, vì ở thời điểm mạnh của con Ottoman nó cần cho mình có cho mình đó là những trường quân sự, nhưng ở thời điểm hiện tại thì Bi chưa dám ra trường quân sự, không có thời gian đào đá để ra trường quân sự ở thời điểm hiện tại đâu. Cứ ép cho mình đó là những đơn vị kỵ Sipahi kết hợp với cả cung trước đã, ít nhất là ăn được một tuần combat, đánh ở thế gọi là thắng quân, sau đó thì mới đào cho mình đá để lên cho mình cái trường quân sự và chơi ở cái thế đó là mình luôn luôn nằm ở thế cửa trên. Sau khi có được cho mình 3 cái trường quân sự thì trên chặt luôn, chưa có trường quân sự nào đánh ở thế hòa quân mà có thêm trường quân sự là tươi roi rói luôn. Cái vấn đề là đối phương không ngừng nhảy trộm 3, sợ nhất đối phương nhảy trộm 3 thôi. Vâng, 413 rồi anh em ơi, 413 rồi, bây giờ 190 like. Mỗi người một chân một tay cho Clement, thêm một tí nữa cho tròn 200 nào. Dạo này anh em toàn đi chơi gái về rất là muộn. Cứ tầm 11 giờ mới bắt đầu thấy lổ view. Đấy, bắt đầu mới đông người xem. Anh em lần sau đi chơi về sớm sớm tí nhá. Cái lúc buôn bán không thấy đâu cả. Đưa dân của mình ra ăn thêm lợn lòi, ăn thêm hươu, bổ dân ra ngoài ăn rất thoải mái, tự tin đến từ vị trí của Aloten. Rất tự tin luôn, trong khi đó Sipahi vẫn đang rình rập như hổ rình mồi ở đây. Nào thì vào đi, còn chờ đợi điều gì nữa. Nâng cấp cho mình công nghệ đó là xe đẩy tay và công nghệ kỹ thuật sinh tồn. Rolling có thấy mua con nào không? Vâng, có đi cướp cái nhà này nhưng mà cũng không thấy mua con Rolling nào cả. Chắc có con nào được mua. Cướp thì cứ cướp thôi. Hai bên đang đánh ở thế gọi là bế quan tỏa cả. Lượng quân trong tay của Bi hiện tại đang có mình 38. Cũng chưa thấy dấu hiệu đi vào đá để đóng cho mình những cái trùng quân sự ở thời điểm hiện tại. Anh ta lấy cho mình đó là 2 cái ở đời 1 và 2 công nghệ ở đời 1. Nên là muốn có được cho mình cái công nghệ thứ 3 thì mất rất nhiều thời gian. Bây giờ mới có được 46 trên 150. Mất rất nhiều thời gian để có thể có được cho mình đó là điểm tướng thứ 3, lấy cho mình trường quân sự thứ 3, nhưng mà Bi đến trường quân sự đầu còn chả có nó gì đến trường quân sự thứ 3. Cái một còn chưa có. Trong khi đó chữ XC và biểu tượng gì đây? XC đến từ vị trí của Aloten để có thể bảo vệ khu vực ăn lợn lòi của mình. Giống XC luôn đi em ơi. Thì đấy, và gì tòa táp trắng đến từ vị trí của game của Aloten. Tôi bảo chỉ sợ mỗi lên 3 thôi. Sợ mỗi tên lên 3 thôi. Và tên lên 3 thật này. Tên lên 3 thật, trong khi đó Bi đang có cho mình 400 thực, 28 vàng. Có mấy con kỵ Rolling đây rồi, Rolling đây rồi. Có ngửi thấy mùi không? Ta hãy cùng nhìn xem Bi dựa vào đâu để có thể phán đoán đi quân ở trong một tình huống này. Sang nhà đối phương, phát hiện ra đối phương đóng tòa trắng là công hay tiến nhé. Scout đi trước nào. Lượng quân 5540, chỉ là xem. Chênh lệch không phải là quá lớn. Lao vào, thấy tòa tháp trắng về.
Tỏa ra khá nhiều máu. Về tên này rút thẳng cánh. Có về không? Không về. Vâng, lượng dân đến từ vị trí của game thủ Aloten ở đây không phải đông. Chúng ta hãy cùng xem turn combat này với giáo sĩ đâu. Giáo sĩ cất đi rồi. Hai con giáo sĩ cất ở phía sau đến từ vị trí của game thủ Barnaby đang cầm cho mình một vốc cung, cố gắng bắn tỉa vào những con dân. Vâng, đổi quân lấy dân của đối phương. Lính giáo trong tay của game thủ Aloten đang có là khá đông nhưng không cover đúng mặt. Tèn run tay ở trong pha vừa rồi, không cover đúng mặt. Giáo đứng ở mặt còn lại, trong khi đó thì để CVI chọc vào những con nghĩa dung binh. Và đang có cho mình cái gì đây? Dân đâu rồi? Vâng, dân đang xây nhà hết sạch đến từ vị trí của game thủ Aloten và tiếp tục bị block dân không cho ra xây. Vâng, một nhát chạm vào thôi, chạm một nhát nữa thôi. Đây rồi, một nhát chạm lên đời thành công đến từ vị trí của game thủ Aloten, nhưng vấn đề là tọp trắng nó bắn quá mạnh. Vâng, Bi phải lùi quân mình ra bên ngoài không? Bi trước khi lùi thì cũng phải khiến cho những đơn vị quân đến từ vị trí của game thủ Aloten nó về mo đã. Một tình huống mà nó nhạy cảm, không thể nhạy cảm hơn. Vâng, thôi chui toàn bộ quân vào bên trong đến từ vị trí của game thủ Aloten. Trong khi đó Bi thì kéo quân về để cho giáo sĩ hồi máu. Hai con giáo sĩ được giấu ở bên ngoài sẵn sàng tình huống hồi máu và Bi cũng đã chuẩn bị tài nguyên gần đủ để cho mình có thể lên 3. Và ở thời điểm hiện tại Bi sẽ có được cho mình những cái lợi thế mang tính chất là tuyệt đối. Với lượng quân còn lại đến từ vị trí của game thủ Aloten thì anh ta không thể nào tổ chức phản công ngược được và chỉ có thể ngậm đắng nuốt cay nhìn Bi lên 3 mà thôi. Và tỷ số được cân bằng là 1-1. Bi vẫn hay. Vâng, pha vừa rồi phải nói là quyết đoán đấy anh em ạ, phải nói rất quyết đoán, nhưng mà chính xác hơn là cái tình huống mà giáo của game thủ Aloten nó đi nhầm hướng. Giáo của Aloten này ở bên tay trái, trong khi đó kỵ của Bi bên tay phải. Tôi bảo rồi, chỉ cần một tình huống mà đi nhầm hướng thôi để cho Sifahi nó chọc vào cung thì để cho Sifahi nó chọc vào cung, đừng có hỏi vì sao cung nó chết nhanh. Nó bật sức chịu đựng nên nó chọc thì không thứ nào chịu nổi. Một turn combat, cái lượng quân đến từ vị trí của Aloten nằm xuống. Vâng, đây là tình huống mà thượng mã phong anh em ạ. Gãy. Sao đầu hàng nhanh thế nhở? Lúc đấy thì khoai rồi. Lên 3 nhưng làm thì còn gì đâu. Tỷ số được cân bằng 1-1, chúng ta cùng chờ đợi bàn đầu tiếp theo. Kèo này căng nhở. Bi và Ten bây giờ đánh máu luôn à? Kèo máu luôn anh em ạ. Map đầu tiếp theo là map Holy Iceland. Ten cầm cho mình con đền thánh, còn Bi cầm cho mình đó là con Nhật Bản. Đền thánh đối đầu với Nhật Bản ở map Holy Iceland. Tỷ số hiện tại đang là 1-1. Trận đấu bắt đầu trong khoảng tầm 2 phút nữa. Đến lại Nhật Bản đối đầu với cả con đền thánh ở cái map Holy Iceland. Đền thánh cho mình có cho mình đó là cái khả năng hành hương, đi lấy vàng. Và ở cái map đấu này thì nó lại có cho mình cái thánh địa ở khu vực đó là ngoài biển. Có một thánh địa ở ngoài biển, nếu như tôi nhớ không nhầm, có thánh địa ở ngoài biển, nó dẫn đến tình trạng là Bi không thể nào mà ngăn cản những tình huống mà hành hương đến từ vị trí của game thủ Aloten được. Và chúng ta hãy cùng chờ xem những tình huống mà hành hương ra biển lấy vàng đến từ vị trí của đền thánh có giúp nó có được cho mình một cái sức mạnh vượt trội ở trên map biển hay không. Nghe đồn thì bảo là con đền thánh này nó vô địch ở map biển. Thử xem nhé, xem liệu có vô địch thật hay không. Vô địch trên biển, vua hải tặc.
chuyên đi tìm kho báu ngoài biển khơi đến từ vị trí của đền thánh One Pie trên biển luôn. Đây có cái đền thánh ở đây anh em ơi. Ở đây có một cái thánh địa ở đây thì mẹ nó chui ra đây nó lấy vàng thì thằng nào ngăn được nó. Bi cầm cho mình đó là con Nhật Bản, đối đầu với Anoten là người cầm cho mình đó là con đền thánh, và chúng ta hãy cùng chờ xem sức mạnh của con đền thánh, cùng khám phá sức mạnh của con đền thánh ở cái map biển. Theo đánh giá của một số game thủ top player thì con đền thánh này nó là vô địch ở map biển rồi. Nhưng mà tôi vẫn tin là Bi nó có được cho mình một vài cái gọi là một vài cái gì nhỉ? Gọi là một vài cái chiêu thức và một vài cái chiêu thức, cái bài nó hay nghĩ ra những cái bài để khắc chế cái điểm mạnh của đối phương. Và hiện tại các bạn đã thấy cái bài khắc chế chưa? Anh em đã thấy cái bài của Bi chưa? Anh ta đã mở cho mình một cái chiến thuật mới để tạo cho mình một cái cơ hội để chống lại con đền thánh rồi. Đang bắt đầu ra cho mình những đơn vị lính giáo đến từ vị trí của game thủ Barbie. Mục tiêu tấn công là cái gì? Bi đang đi tìm cho mình khu vực khai thác. Đã nhìn thấy bến tàu rồi, và giáo của Bi đang hướng ra khu vực bến tàu của game thủ Aloten. Scout đang có tình huống đó là tìm một bãi vàng, đã phát hiện ra bãi vàng của Ten rồi. Trên minimap thì anh ta đã nhìn thấy bãi vàng của Ten đang nằm ở đây, một cái bãi vàng này. Đã phát hiện ra khu vực bến tàu ở đây rồi, và bây giờ thì anh ta đi tìm cừu thôi. Hai cái quan trọng nhất đó là khu vực khai thác tài nguyên phụ và bãi vàng. Phát hiện ra hai cái, sau đó là về và xử lý tình huống tiếp theo đến từ vị trí của game thủ Aloten. Chúng ta hãy cùng nhìn xem. Ten đã phát hiện ra giáo và Ten phát con rừng. Đây là một tình huống mà Ten cũng nhảy số luôn. Và các bạn thấy biết Ten định làm gì không? Ten đóng cho mình một cái tàu ở ngoài khơi xa. Đây. Cái bài này nếu như anh em còn nhớ thì Bi nó cũng chơi một cái bài này chống lại, nó chơi con Pháp thì phải. Cầm cho mình con Pháp chống lại con Mông Cổ bằng cách là ra ngoài biển xây bến tàu. Được. Và ngày hôm nay chúng ta lại được xem một trận đấu mà ra ngoài biển ra ngoài đảo để đóng bến tàu đến từ vị trí của game thủ Aloten. Bắt bài nhau là rất chính xác luôn nhá. Đây là một tình huống mà anh ta biết chắc chắn là Bi ra giáo ở đề 1 rồi. Biết chắc chắn là Bi ra giáo ở đề 1 rồi nên anh ta chủ động ra cho mình một cái bến tàu rất sớm. Đóng xong nhà là phát xây là xin cho mình một thuyền chở luôn đấy. Bi bây giờ chắc bỏ luôn. Bây giờ xác định là bỏ luôn thôi. Nhưng mà Ten liệu rằng có xây hay không? Bi nó bỏ đấy rồi thì chắc chắn nó công bãi vàng bằng đào trộm vàng, vừa đủ vàng để lên đời đến từ vị trí của game thủ Aloten. Vừa đào đủ trộm vàng luôn, đào một tơn trộm đủ vàng luôn đấy, 200 vàng rồi. Bi nhìn thấy cái lượng vàng ở trong cái mạch vàng này nó chỉ còn lại 3.900 thì cũng biết là đối phương đủ tài nguyên để lên đời rồi. Bây giờ thì quan trọng ở tình huống tiếp theo thôi, xem cả hai xử lý tình huống tiếp theo như thế nào thôi. Toàn bọn IQ 9.000 gặp nhau anh em ạ. Toàn IQ 9.000 gặp nhau thôi. Con lính giáo này sao nó mất nhiều máu thế nhỉ? Chắc bị dân nó bắn. Vâng, tạm thời thì cứ ăn chơi đây thôi. Cứ ăn chơi hưởng lạc ở đây đến từ vị trí con dân này. Khi nào cái bến tàu kia nó lỗ thì xây lại cho bến tàu mình bến tàu mới. Vì chưa có động thái đóng bến tàu nhưng Ten vẫn chủ động đi kiểm tra trước. Trông thế thôi nhưng mà Ten còn lâu mới đời anh em ạ. Đào đủ vàng. Bây giờ Ten còn phải chặt gỗ sau đó đóng lại cho mình một bến tàu mới cơ mà. Mà cái lượng thực của Ten ở thời điểm hiện tại đang chỉ có mình 3 dân khai thác. Trông vậy thôi nhưng mà Ten còn lâu mới có thể lên đời được nhá. Và đây là một tình huống mà chúng ta hãy cùng chờ xem Bi sẽ định làm gì. 10 con dân được đưa ra khu vực khai thác gỗ. Lượng thực của Bi ở thời điểm hiện tại đang rất mỏng. Vậy là sẽ có bến tàu đến vị trí của thùng Barbie rồi. Đâu? Đây rồi. Một con dân được đưa ra khu vực bến tàu. Đóng cái bến tàu làm sao để cho nó gần gần khu vực cá nước sâu à. Tránh tình trạng là đóng ở một cái vị trí như đóng ở đây chẳng hạn, cá nước sâu luôn tận đây. Không cá nước sâu là coi như vứt đi luôn. Giáo đang có cho mình 6 con, 2 con nữa đâu. Đây, một con nằm ở trong cái trò canh này. Khóa được mõm Ten lại đấy. Nếu như đưa về một thế trận đời 2 chẳng hạn, mà Ten không ăn được vàng. Ten không ăn được vàng thì Ten chỉ có thể ra được cho mình những đơn vị thuyền tên thôi. Và phóng nào nó bắn cho tòe mỏ luôn. Đống giáo này nó còn có nhiều tác dụng nữa chứ không chỉ đơn giản là đập cái bến tàu này đâu. Mẹ loanh quanh nó làm con thuyền chở. Vương quốc Pháp đó là sự lựa chọn lên đời đến từ vị trí của Ten. Lên đời bằng cánh này nó có tác dụng gì nhỉ? Tôi phải xem lại này.
Không biết là bằng cái cánh này nó tác dụng gì. Vương quốc Pháp, các đơn vị quân sự được tạo ra nhanh hơn 15 là chắc 15% rồi. Được. Để quân nhanh hơn 15%. Bin là xin con gì đây? Thuyền cá chứ không phải thuyền chở nha. Bắt đầu đưa dân của mình ra cơ cấu vàng. 25 giây nữa sẽ lên đời thành công. Đây là gì? 4 con dân được đưa ra, vâng. Vác rất nhiều dân được ra, vâng. Một tình huống mà tôi trông cái tình huống này là giống năm 75 lắm anh em ạ. giống năm 75 lắm, là một tình huống mà di dân đến từ vị trí của Aroten rồi. Chạy dân của mình sang đảo rồi anh em ạ. Robinson ở trên đảo hoang, Ten đưa dân của mình sang đảo này ăn vàng. Ôi đúng là trận đấu của IQ 2000 gặp nhau anh em ạ. Toàn bộ IQ 2000 gặp nhau thôi. Tới được miền đất hứa rồi, sang đây ăn vàng thì nhất Ten rồi. Đẳng cấp thật sự luôn anh em ạ. Toàn bọn não có sỏi gặp nhau. Không hiểu ở đây chúng có tùy biến này, chúng đã đánh nhau rồi. Nếu như đây mà là tùy biến thì thật sự là đầu óc chúng có nhảy số kinh quá. Tôi không nghĩ là đây là tùy biến đâu. Nhảy số nhanh như vậy thì khả năng cao là anh ta đã gặp tình huống này và anh ta xử lý nó rồi. Chứ không thể nào mà tùy biến nhanh như vậy được. Tiên sư chứ. Đã có con hành hương nào trên anh em nhỉ? Sau bao nhiêu giây thì mới có con hành hương nhỉ? Đây. Nào, còn mấy mét nữa. Nào. Tha em. Được, không tha. Rồi đóng một cái tròi canh ở đây anh em ạ. Ai sẽ đi đóng một cái tròi canh ở đây để làm gì mọi người? Quản lý hai bãi vàng này và bắt được con hành hương. Không cho con hành hương đi qua. Con hành hương nó chỉ có thể đi theo đường thẳng, nó không đi theo đường vòng được. Nên là chỉ có thể đi lao thánh địa đây đến từ vị trí của game thủ Aroten thôi. Anh ta đóng cái trò canh ở đây là đúng cái đường đi luôn đấy. Đi vào hai cái thánh địa đều bị bắt nhá. Đi vào thánh địa giữa cũng bị bắt, mà đi vào thánh địa này cũng bị bắt. Mẹ, toàn bọn IQ 2000 gặp nhau này. Oánh đúng bằng thể của mọi người. Ở trong trận đấu này thì Clement chỉ là người đi sau thôi. Đọc lại những tình huống diễn biến trước mắt thôi, chứ không thể đọc được trước tình huống tương lai được. Xem nó đánh cái gì thì giải thích thôi. Không thể đọc được bài của bọn này. Nó gớm ghê quá. 3 thuyền cá bắn bỏ mẹ con sờ cao với vị của Aroten luôn. Bên này có thuyền tên thì bên này cũng đã có cho mình con phóng nào. 2 thuyền tên à đâu, đây là con phóng nào anh em. Đây là con phóng nào. Một cái bến tàu đóng được trên cao đến từ vị trí của game thủ Aroten, đóng ở đây luôn. Vừa làm cái trạm hồi máu, thêm một cái bến tàu nữa đến từ vị trí của Aroten. Bố mới ăn được vàng rồi, bố mới ngại gì ai. Đâu có đâu hành hương đâu. Không, bây giờ thì cũng đã đẩy cho mình những vị nghĩa dũng binh ra đứng ở đây để bảo kê con thương nhân chạy đây. Bảo kê thương nhân chạy thánh địa nha. Được. Khán giả giấu tên đã tặng 10.000 đồng. Ok, cảm ơn rất nhiều các bạn nha. Vẻ. Thank you. Món quà đêm khuya. Đây là con hành hương đến từ vị trí của Aroten. Và nó hành hương ra khu vực thánh địa giữa. Và có cung bảo kê, trong khi đó thì Bi có giáo. Bây giờ Bi bắt đầu ra cho mình những con kỵ nhẹ. Bi lên 2 bằng công trình Shinobi. Nhưng mà Shinobi của Bi ở đâu thì không biết. Đứng tại nhà thôi. Đóng tròi bảo vệ bãi vàng. Bên này thì hai phóng lao, một thuyền tên. Bi có cho mình đó là một con thuyền tên. Đây là thuyền phóng nào, đây là thuyền phóng nào. Một thuyền nổ, một thuyền tên. Bi có thuyền cá để hồi máu. Thuyền combat này thì Bi vẫn đỡ được. Lấy thuyền cá hồi máu cho thuyền tên của mình là đỡ được. Phóng nào của mình đỡ được. Đấy là mang ra dọa thôi, đẩy lui đối phương đi. Cung đâu? Đây là con kỵ nhẹ trong tay của Aroten. Nào, dẻo nào, thuyền nổ đâu? Con thuyền nổ có vẻ như không thành công rồi. Nó bỏ mẹ rồi. Thuyền nổ không thành công. Thuyền nổ có mua không? Không mua. Một con thuyền phóng nào đang trên đường ra. Mất cho mình đó là con thuyền tên đến vị trí của Winter Barry. Còn lại cho mình một con phóng nào. Trong khi đó Ten đang còn cho mình đó là 3 con thuyền phóng nào, một con thuyền nổ, một đôi thuyền tên. Sức mạnh trên biển đến từ vị trí của game thủ Aroten nó lên mức gọi là tuyệt đối rồi anh em ạ. Tuyệt đối không bại được rồi. Vâng, bất bại trong tình huống combat này đến từ vị trí của game thủ Aroten. Và chắc chắn sẽ là một tình huống mà ngả lón luôn đến vị trí của game thủ Barry, không khác được. Một trận đấu dưới 10 phút chăng? Có phải một trận đấu dưới 10 phút hay không đây? Sức mạnh của con đền thánh khi đánh ở map biển nó là điều gì đó mà cảm giác khoa học không thể lý giải được.
Vâng, nó hèn ở map bộ nhưng mà nó quá mạnh ở map biển. Đặc biệt là với cái lối chơi mà IQ 9000 đến từ vị trí của Aluten nữa. Và một đôi thuyền nổ đứng ở đây. Tôi nghĩ rằng Bi ở thời điểm hiện tại thì cũng có thể là bỏ cái lón của mình ra được rồi. Thì nếu là 3 con thuyền đến từ vị trí của game thủ Aluten cũng nằm ngã ngửa ở đây này. Thuyền nổ của Ten tự đốt lỗ thuyền của mình à? Sao tự nhiên lại lỗ mất 2 con thuyền ở đây? Bịp thế à rồi? Tự nhiên nổ mất 2 con thuyền của mình đây. Mất 90% máu hay nổ luôn? Rồi nổ luôn. Ten cũng đang đốt vàng của mình để lấy cái bến tàu đến từ vị trí của game thủ Vadabi. Trong khi đó thì sao? Đây là con hành hương đến từ vị trí của game thủ Alten và thêm 1 mét nữa nào. Block cái đường đi của nó đi. Một bước chân nữa thôi, vâng. Một bước chân nữa thôi. Không được. Bị mất quá nhiều thứ để có thể ngăn cản con đường hành hương đến từ vị trí của game thủ Alten, mà Ten vẫn mạnh, tài nguyên đủ để lên 3, vàng vẫn đang khai thác một cách yên ổn ở trên biển. Vâng, tài nguyên 1.200 thực và 500 vàng, vừa thắng biển mà vẫn lên 3 được. Không hiểu vàng ở đéo đâu ra ấy nhỉ? 5 dân đảo vàng mà nó spam khá nhiều thuyền nổ. Spam khá nhiều thuyền nổ đấy. Thuyền cá vẫn một mã ở đây này. Bên này thì có Shinobi, có lính giáo, có kỵ nhẹ. Biển thì Bi đóng thêm một cái bến tàu mới. Trong khi đó thì kéo toàn bộ thuyền về đến từ vị trí của game thủ Aluten. Và Ten lên đời bằng đế quốc Avezin. Angevin. Đế quốc Angevin là có cái gì? Pháo đài và bến tàu được tăng thêm 30% máu. Pháo đài thì coi như bỏ đi, tại vì gì có pháo đài nào. Bến tàu tăng thêm 30% máu. Tăng bến tàu tăng máu thì có tác dụng mẹ gì. Nó lấy bến tàu của mình đéo đâu. Sao cũng lên một cánh khác nhỉ? Người hành hương tạo thêm 30% vàng. Bỏ. Các đơn vị gần thánh điện nhận được thêm 20% sát thương và hồi máu. Cái này nghe có vẻ ngon ngon này. Bắt đầu dí rồi. Mình đang là người thánh biển. Mình đang là người thắng biển. Cái tỷ lệ đối phương đốt bến tàu của mình gần như là không có. Nên tăng thêm 30% máu cho bến tàu gần như là cũng sẽ không dùng đến mấy. Tăng thêm cái cánh, lên cái cánh đánh nhau ở thánh điện, tăng thêm đam sẽ ngon hơn. Mình nghĩ là như vậy. Đây hành hương này. Con này nó không đứng lại tí nhỉ? Em ơi đứng lại. Biết chết rồi nhưng vẫn nào vào anh em ạ. Đúng là hành hương là đúng là kiểu bên Hồi giáo hành hương. Chết cũng cứ phải hành hương đã. Một khi đã hồi hương rồi thì xác định là chết cũng được. Cảm giác đúng là tử chiến từ tử vì đạo. Nó cũng có ý nghĩa, nó ra thấy là cũng có ý nghĩa đấy, biết là chết vẫn đi đấy. Nếu mình không nhớ, mình đọc tài liệu ở đâu là mỗi một năm cái vụ hành hương ở bên Trung Đông chết được khoảng tầm hàng trăm người, cái hàng nghìn người. Nhưng mà chỉ có năm nay đông hơn năm ngoái thôi, chứ không bao giờ ít hơn được. Tử vì đạo, thánh chiến luôn. Nhưng thực ra về đấy có đánh nhau đâu, chỉ về gọi tham quan thôi mà. Chỉ đứng có thể kê biển đến từ vị trí của game của Aluten thôi. Chỉ kê biển thôi. Bi có cho mình là 100 thực, 200 thực. Mút mùa Bi mới đủ tài nguyên để có thể mút mùa Bi mới đủ tài nguyên để có thể lên 3. Trong khi đó ở phía bên này Ten đang chờ đợi điều gì? Ten đang chờ đợi điều gì? Ten đang ra cho mình những đơn vị quân bằng cung, bằng xương, bằng gỗ, bằng thực thôi. Chưa có những đơn vị quân bằng vàng. Công nghệ đời 3, kỵ nhẹ kẹp với cả cung đời 3, nghĩa dũng binh, một con thuyền đánh thăm dò. Bỏ mẹ, tên này Bi ra dám thuyền này. Bi ra cho mình một mã thuyền phóng nào luôn này. Úi rồi. Nào, loanh quanh thua biển một bố. Có thua được biển hay không nhỉ? Tăng thêm 30% máu cho cái bến tàu. Bến tàu đến bây giờ lên tới con số là 2.200 máu. Nhưng mà cũng chả có tác dụng gì nhiều. 2.200 máu. Quan trọng nhất là vẫn là quân thủ. Thua quân thì vẫn là thua. Nhưng mà tên đẩy đời 3 đến từ vị trí của game thủ Aluten ở trên bộ là Bi không thở được nhé. Kỵ nhẹ đời 3, cung đời 3 không thở được. Rất khó đỡ. Con hành hương này chỉ là một tình huống nào gọi là đánh lạc hướng thôi. 60 giây một con đúng không? Đỡ tên này thì cũng hết giờ.
ra được cho mình đó là một con kỵ cầm cược Catala, nhưng cái vấn đề bây giờ là số lượng quân đời 3 khá là đông. Và ở bên kia Ten ăn được vàng rồi, ăn được 2 bãi vàng rồi. Ở những tình huống tiếp theo thì sẽ là những đơn vị kỵ nặng chứ không chỉ đơn giản là kỵ nhẹ nữa. Biển anh ta đánh ở Thiên Hòa được, combat thì không thể thua được, công nghệ đời 3 không thể thua được công nghệ đời 2, điều kiểu gì cũng không thể thua được. Mặc dù Bi có cho mình đó là một con kỵ cầm cược Catala nhưng tôi tin chắc là không thể thua được. Đủ má thế mới thua. Đủ má chết sạch sẽ. Đéo hiểu sao thua được tên combat này nhỉ. Kỵ nhẹ đời 3, cung đời 3 đối đầu với cả những con kỵ nhẹ Nhật đời 2 của Nhật Bản có con kỵ cầm cược Catala. Thua được tên combat vừa rồi, tôi đến thần kinh mất. Má sao thua được. Thần kinh mất, không hiểu sao tới đấy để thua được. Thua này thua sâu chứ anh em. Nó còn dương vào tầm 10 con kỵ nhẹ, một con kỵ cầm cờ. Thua sâu chứ không phải là thua bình thường. Chính bản thân Ten cũng không nghĩ là thua nên Ten mới đứng ở đấy không điều. Bây giờ thì trông chờ vào tình huống thắng biển đến từ vị trí quân tụ Aroten để thắng sâu hơn. Bây giờ một hòa biển thì cũng hơi dở hơi nhá. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem là tình huống này xem liệu làm được không đây. Bi có 1 bến tàu, 2 bến tàu, 3 bến tàu, 4 bến tàu, 5 bến tàu. Ten cũng chưa chắc đã thắng biển cơ. Ten chưa chắc thắng được biển tên này. Biển của Ten đã nâng cấp cho mình đó là công nghệ ở trong bến tàu chưa? Nâng cấp rồi, 1 công nghệ rồi, 2 công nghệ rồi, vỏ bọc thép và công nghệ bố trí phóng lao rồi. Bi đang cầm cho mình một cái lượng kỵ nhẹ khá đông. Bên này thì sao đây? Rồi bắt đầu ra cho mình những con huynh đệ đền thánh rồi. Mẹ mà cầm cho mình những con huynh đệ đền thánh này mới ăn thua. Cầm mấy con kỵ nhẹ phền quá. Đây rồi, huynh đệ đâu? Huynh đệ ơi, huynh đệ à? Cái gì đấy, đi đâu ấy? Đây là con thầy tu nhà thành tích à? Sao đi loanh quanh nhỉ? Đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Đủ. Có quả giáo đây này. Ở nhà của Bi đang có cho mình đó là 1.000 thực, 400 bạc. Loanh quanh Bi lên 3 được đây. Đây là tình huống mà thắng biển được thì Bi yên tâm. Ten cảm thấy là thắng biển được Ten mới yên tâm này. Không thắng biển được một con thuyền lỗ đang đi mon men. Một con thuyền lỗ đang mon men, Ten cũng đang tách con thuyền tên của mình đứng cover ngay. Ở trong tình huống này thì điều quân rất là nguy hiểm. Chỉ một tình huống gọi phạm lỗi nhỏ thôi, thẻ đỏ ngay. Chớm phạm lỗi là thẻ đỏ. Mẹ mày lỗi trong mai từ những nhà bắn ra. Biếng người luôn, không phải đơn giản đâu. Trong khi đó thì sao? Lại bỏ chạy. Hành hương vẫn không lấy được. Bây giờ phải phá được cái trò canh này cơ thì mới đi hành hương ra đây mới ngon được. Ten không có một tên quân to để ra đây phá cái trò canh này nhỉ. Và Bi đang lên 3 bằng cổng lơ lửng, chưa biết mèo nào mỉu mèo nào anh em ạ. Chưa biết mèo nào mèo mỉu mèo nào đâu. Tôi bảo rồi, tôi Ten lên bằng cái cánh mà tăng thêm 30% máu cho bến tàu, tôi cảm thấy nó phết. 30% máu cho bến tàu và pháo đài tôi cảm thấy nó phết, lù vãi cái trưởng à. Thà lên bằng cái cánh tăng thêm đam và sát thương khi đánh nhau gần thánh địa sẽ ngon hơn rất là nhiều. Không hiểu sao lên bằng cái cánh tăng máu cho bến tàu và thánh địa, tăng cho pháo đài. Bi chắc đánh thủ thôi. Bi nó sẽ thủ lên 4, thủ lên 3 bằng cái chắc rồi. Đang có được cho mình cái thế là có thể thắng được với chiếc thủ ba Bi, không dạy gì mà anh thấy mạo hiểm cả. Bến tàu đây có lỗ châu mai, bố Ten không dám lao vào. Vâng, lên 3 thành công rồi. IQ 9000 của game thủ Aroten mới tụt xuống còn 6000 thôi. Trận đấu đang bắt đầu đưa về cái trận nó bắt đầu ảo dần anh nhá. Đây. Đây là huynh đệ đâu? Huynh đệ ơi, huynh đệ à. Những đơn vị quân đến từ vị trí của game thủ Aroten với bao nhiêu đây? Với 6 con hiệp sĩ đền thánh kết hợp với cả một mã liên thiên, ra cho mình những con gì đây? Lính giáo hạng nặng. Đủ má, con lính giáo lại có lính giáo hạng nặng cả. Công nghệ đời 3 chưa có đến từ vị trí của game thủ Barbie nhưng buộc phải vào luôn. Kỵ nhẹ. Vâng, kỵ nhẹ vẫn đời 2, lính giáo vẫn đời 2. Vào tên combat này ăn được không? Má, ăn được tên combat này thật sự à? Ăn tên combat này tôi thần kinh mất anh em ạ. Nhưng ở trên biển thì sao đây? Tên combat thua chổng ngược đến từ vị trí của game thủ Barbie là cái chắc chắn rồi. Tên này mà thắng được đúng tôi lại gọi bố luôn. Trên biển sao? Trên biển. Trên bộ thì Ten an toàn thắng rồi. Quét sạch quân của Bi ở trên bộ rồi. Bây giờ thời điểm mà đẩy những đơn vị kỹ nặng của mình vào tàn phá, chỉ cần giải quyết biển xong thôi. Hòa biển là thắng đến từ vị trí của game thủ Aroten, không thua được.
Và những con dân đến vị trí quân từ Paris bắt đầu chạy nhông rồi, chạy như chó nhà có tang rồi, chạy như chó nhà có tang. Và đây rồi, đôi giày cùng giáo con kỵ và con lính giáo này, lính giáo hạng nặng giáp chúng tên, tác dụng vẫn kỵ 25 với kỵ. Má lính giáo kiểu gì vậy? Lính giáo giáp chúng tên là 6 hay là 4, sau đó là cộng thêm đam với cả kỵ. Con lính giáo này nó sợ cái gì? Vâng, nếu như mà giáo thế nó sợ cái gì anh em? Con giáo đấy nó bị cái gì counter bây giờ? Ở trên biển thì Ten cũng đang có một thế trận mà chuẩn bị thắng biển với cả Bi rồi. Bi không có thuyền bổ sung, không mua được thuyền bổ sung. Trong khi đó thì Ten và một pha, đây là gì? Tôi cũng chả biết là Quatakill à? Nhân 4 là Quatakill đúng không? Ủa má, những con giáo, vâng, con giáo. Tỷ số là 2-1 dành cho Ten trong một trận đấu mà IQ 9000. Phải nói là trong một trận đấu nó có quá nhiều điều bất ngờ xảy ra. Từ những tình huống nhỏ lẻ, từ những tình huống solo, từ những tình huống mà phát triển chiến thuật đến từ cả hai, đều là những tình huống mà tôi thật sự cảm thấy là cả Bi và Alten ở trong thời điểm hiện tại chúa tể của khả năng sáng tạo meta rồi, ông tổ của chiến thuật đấy rồi, hay thật sự luôn. Suýt chút nữa thôi là Ten phải ngậm ngùi rời trận đấu để cho Bi thêm khoảng một chút thời gian nữa thôi, phát huy được sức mạnh của cái cổng lơ lửng thì khó có thể giúp cho Ten khó có thể thắng được ở trên bộ, khó thể thắng được trên bộ luôn đấy. Nhưng mà thời điểm mà tham minh của Ten đẩy lên với những con hiệp sĩ đồng hành, huynh đệ đền thánh kết hợp với cả nghĩa dung binh, nó lại đẹp quá. Cũng thời điểm mà Bi chưa có được công nghệ đời 3. Hay tủ xanh cái con lính giáo hạng nặng, cái con lính giáo hạng nặng của đền thánh thì biết lấy đéo gì ra mà chống bây giờ đây, không biết là mua lô tốn vàng hay không. Giáo đéo gì mà lại cộng thêm 25 đam với kỵ đã đành rồi, giáp trúng tên là 5 thì biết lấy gì ra mà chống bây giờ. Con này là con giáo Max C à? Đúng là lính giáo Max C anh em ạ. Ảo thật. Chịu chết con giáo của đền thánh. Một pha trao đổi chiêu thức và chiến thuật đến từ vị trí của Bi và Alten, đậm chất chiến thuật. Game chiến thuật nó phải là như này anh em ạ. Khả năng thiên biến, khả năng xử lý tình huống cũng như là tùy biến của cả hai game thủ là rất tốt. Đổi bài nhanh như chớp, khiến cho bình luận viên là không theo kịp. Không biết chúng nó định làm cái gì nữa, làm xong mới biết được. Và chúng ta đến với trận đấu tiếp theo. Tỷ số hiện tại đang là 2-1, mới là 2-1 thôi. Kèo này ngày hôm nay khê anh em ạ. Ngày hôm nay dự đoán khê quá. 2-1 dành cho Ten. Và trong trận đấu tiếp theo thi đấu ở map dòng sông đánh tích, Bi cầm cho mình con Azubit, còn Ten là người cầm cho mình con Ginac. Đúng má, chúng ta chỉ có lấy cung để chống giáo thôi. Bây giờ khi chúng ta đã chơi kỵ chỉ lấy cung chống giáo thôi. Bây giờ nó con giáo nó có tác dụng đó là gì? Là cộng 5 tắt tên nữa rồi. Nhưng mà chả có gì counter, về gọi là counter thì chả có gì counter đâu anh em ạ. Nó đánh giáo là gần như là chúng ta chỉ có lấy số lượng để chất lượng thôi. Cái giáo đấy nó chống cả cung lẫn kỵ con mẹ nó là gì ạ? Mẹ đặt am sát trung tên cơ bản nó chỉ là 3. Và những cái đam tầm xa nó được cộng thêm đam khi tấn công vào những đơn vị bộ binh hạng nhẹ. À không, nó ghi luôn là được tăng đam khi đánh vào lính giáo. Thì nó cũng giống như kiểu con lạc đà tên với con lính giáo ấy. Lạc đà tên vẫn được cộng đam khi bắn vào lính giáo, trong khi lính giáo cũng được cộng đam khi chọc vào lạc đà này. Tất nhiên là người ta vẫn cầm cung có thể thả diều vào được, vẫn có thể cầm cung thả diều vào lính giáo được. Tại vì nó được cộng thêm 9 đam, trừ đi giáp tên thì nó vẫn còn được 4-5 đam nữa cơ mà. Cộng thêm 5 tay cơ bản của nó bắn phát vẫn 10 đam đấy.
Nhưng chẳng qua là giáp dày thì nó hơi nguy hiểm thôi. Nó thuộc quân hạng nặng thì chỉ có ló sử thôi à, nỏ sử thôi à. Theo lý thuyết của con cung ấy, thì mình nghĩ rằng là con giáo ấy nó sẽ bị, con giáo đấy vẫn bị xử bởi con cung đấy chứ. Cái công nghệ nhé. Trường bắn nhé. Đâu nhỉ? À, hình như con này nó ở trong này nó không ghi chính xác là con cung nó tác dụng gì. Là nó được tăng đam vào bộ binh cận chiến hạng nhẹ hay là tăng đam vào lính giáo. Nếu như mình nhớ không nhầm thì con cung nó ghi một cái dòng chữ đó là được cộng thêm 9 đam vào lính giáo. Nó không ghi là lính giáo hạng nhẹ hay lính giáo hạng nặng, chỉ biết là lính giáo là nó sẽ được cộng đam. Nhưng là không biết là counter con đấy bằng lỏ binh là chính xác hay là vẫn ra bằng cung vẫn được. Và chúng ta đến với trận đấu tiếp theo đi, trận đấu thứ tư. Tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng về game thủ Aluten, và ở trong Bi vẫn luôn là người ở trong trạng thái là phải đi gỡ. Luôn là người phải đi gỡ. Và trong trận đấu này thì anh ta cầm cho mình đó là con Azuit, đối đầu với Aluten là người cầm cho mình đó là con Duinak. Vâng, tôi để như này cho anh em nó đỡ trách móc là nó ngược bên. Thi thoảng nó cũng nhầm. Ngôi nhà trí tuệ, 6 dân ăn quả, 7 dân ăn quả, một đôi dân ăn vàng. Ở nhà của mình thì sao? Đây là con Jin đến từ vị trí của Aluten và có cho mình một con giáo à. Vâng, con giáo kết hợp với con dân đi đóng cho mình một cái trò canh ở khu vực bãi vàng nhà của game thủ Barnaby. Bị điếng người luôn này. Bài này có hai bãi vàng ngay gần nhau. Hai bãi vàng ngay gần nhau, đối phương làm cho một cái trò đây là điếng người luôn này. Vâng, khả năng cao là ăn bổ vàng đây luôn anh em ạ. Đóng trò canh và ăn vàng đây luôn đến từ vị trí của game thủ Aluten rồi. Ở nhà không có chạy khai thác. Một con Jin ăn vàng ở đây thì hơi mất nhiều thời gian. Nhưng mà thế thì phải đóng hai cái chạy khai thác. Vừa ăn vàng ở đây vừa ăn vàng ở nhà. Trông chờ vào một con Jin này ăn vàng đúng ốm người. Đóng trò là cái điều chắc chắn rồi. Một cái trò để có thể tấn công vào cả hai bãi vàng. Không cho con Azuit của game thủ Barnaby chơi vài đấu lên 3 sớm. Giáo bắt đầu lao vào sọc. Sọc. Rồi bạn nùi thì mình xin cái chạy khai thác này. Cái chạy khai thác này nó quá xa cái phạm vi bảo vệ của nhà chính. Bi lấy được cho mình lượng vàng là đủ để lên đời. Anh ta lên đời bằng cánh hậu cần với hai con tín đồ David. Còn bên kia thì Ten ra cho mình con giáo thứ hai, đang trên đường ra cho mình con giáo thứ ba. Đóng xong cái tròi canh này thì con Jin đến từ vị trí của game thủ Aluten sẽ đóng cho mình một chạy khai thác ở đây để ăn vàng, hay đóng cho mình một cái nhà xay lương để ăn quả. Nếu đóng nhà xay lương để ăn quả thì anh ta sẽ có được cho mình công nghệ xe đẩy tay sớm ở thời điểm về sau. Tại vì nếu đóng cái chạy khai thác ở đây ăn vàng nhá, thì chỉ phục vụ đúng một con dân này ăn vàng thôi, mà chờ rất lâu nữa thì mới đủ vàng để lên đời. Còn nếu như mang về thì tôi cảm giác xa quá. Khả năng cao cho ở đây ăn luôn. Đi về à? Rồi ôi, đi gãy con mẹ nó chân. Ăn quả đây nó là quá hợp lý anh em ạ. Bên này tín đồ David đang sắp xếp rất nhiều dân khai thác gỗ đến từ vị trí của game thủ Barnaby để lên đời xong thì phải có cho mình một nhà quân ngay. Và ở trong tình huống này thì chúng ta hãy cùng chờ xem ra cái gì đây. Ra nhà lính với những đơn vị lính giáo, sau đó chọc thủng cái bến tàu, chọc thủng cái trò canh này luôn là hợp lý này. Bơm giáo ra chọc thủng luôn. Trong khi đó Ten đang cố gắng phá luôn bầy hươu của game thủ Barnaby ở đây. Phá tan bầy hươu ra luôn.
những cái trận đấu mà có những tình huống mà max cao của nhau đi phá hero rất khó chịu. Trận nào cũng thế, rất khó chịu luôn. Mấy ông thần trận nào toàn đi phá hero rồi. Giáo bao nhiêu con? 4 con giáo rồi, tổ sư lắm giáo thế. Vâng, vẫn ngồi đấy hít kinh nghiệm từ vị trí của game Valorant. Bổ thêm tí vàng, 8 vàng. Gỗ đâu? Đứng đây bổ kinh nghiệm thôi à? Mang về à? Lại quay đây à? Ăn gì đây? Đây là ăn thực. Mất vàng luôn. Đấy, hít kinh nghiệm nào. Lên đời thành công. Phải vỡ mới được kinh nghiệm anh em ạ. Vỡ cái nhà này mới được kinh nghiệm. Một trường bắn, một chuồng ngựa. Một trường bắn, một chuồng ngựa, chứ không phải là một cái nhà lính để giày tròi đến từ vị trí của B. Được. Cái con dân của Ten nó cứ chạy đi chạy lại. Cứ hết ăn thực thì ăn quả. Nó có bơm người không nhỉ? Ten làm này tôi lại khó hiểu anh em ạ. Cái mẹ nó làm như thế này tôi lại ra hỏi là hay là nó bắn Bluetooth được nhỉ? Hay là nó bắn Bluetooth được cho con dân của dân này giả tài nguyên được? Nó làm như này có giả tài nguyên không? Nó làm như này có giả tài nguyên không mọi người nhỉ? Tôi lại đang hơi khó hiểu trong tình huống này, không biết là Ten ăn đủ 10 thực sau đó chuyển sang ăn vàng thì cái 10 thực đấy nó có giả vào trong, nó có internet banking được không? Mẹ, nó làm như này tôi thấy khó hiểu. Nó chỉ xem nào. Nó chỉ khai thác lấy kinh nghiệm mà tôi biết rồi. Thế đóng mẹ một cái nhà xây lương đi quá. Cho đỡ khổ khốn nạn không? Khổ thật sự. Gì đây? 2 cung làm 1 con ram luôn. Có trả Caramel. Trả cái vào mắt cũng nghĩ không trả đâu. Có cái con gì nhỉ? Con gì biến thể của con Pháp ấy nhỉ? Con nền thánh à? Thì nó mới trả chứ. À thì nó mới dùng internet banking được. Ăn gỗ không cần phải trả. Ở đây thì một con kỳ nhẹ vị trí Ubi cũng đang có tình huống trả đũa. Nhưng mà đũa thì chưa tới trả. Khả năng mất mẹ con kỳ nhẹ không. Đi luôn. Đang vội đến từ vị trí của Aloten với một con kỵ nặng của mình. Bi dùng một con kỵ nhẹ để cầm chân đối phương, không cho đối phương bơm quân liên tục để giúp mình có thể đẩy luôn ram đấy. Và trong này nó là gì? 4 con linh giáo quan tài bay, một trong những cái tuyệt kỹ của game Barbie anh em ạ. Quan tài bay. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem. Kỹ năng quan tài bay của Bi chưa bao giờ và tôi cảm giác là con kỹ năng quan tài bay của Bi là thiên hạ vô địch thủ luôn. Thiên hạ vô địch thủ luôn. Cửa gì? Ông tổ của quan tài bay rồi. Nó là cái kỹ năng đình của chóp. Vâng. Chăm đánh chăm trúng. Chả mất cái mà mẹ gì luôn. Tươi roi rói luôn. Tươi roi rói. Nào mất cái gì rồi nào? Đi mất cái gì? Chưa mất gì luôn. Vào tỷ số. Nó đơn giản. Nó rất là đơn giản thôi anh em ạ. Tỷ số là 2-2. Tỷ số là 2-2. 2-2 trong một cuộc tình. Nhìn cái kỹ năng quan tài bay nhìn phê thật. Hay. Cho mất 10 tài nguyên. Cho mất 10 tài nguyên được bạn. Tạ Khánh ra một cái lý lẽ với cảm giác kiểu tao ăn hết vàng của mày cho mày không người tát được. Sao nhanh thế à? Thì chết con Jin ở đấy rồi chả nhanh. Thì các bạn không nhìn thấy con Jin nó đang ở vẫn level 1 mà nó vẫn đang ở đấy à? Mất bố con Jin ở đấy rồi. Bây giờ nó công ngược cái gì ra mới đỡ. Nói chung là rơi vào cái thế tuyệt vọng rồi. Chúng ta cùng chờ đợi ván đấu tiếp theo, trận đấu thứ 5. Tỷ số hiện tại đang là 2-2. Quan trọng nhất là mất Jin rồi. Anh em không biết cái chuyện mất Jin nó quan trọng như thế nào đâu. Vấn đề mất Jin rồi là nhiều người không giữ được bình tĩnh. Nào sông nào ta biển ngay đấy. Những cái chết vì mất Jin nhiều lắm anh em không phải phụ nữ, anh em không hiểu đâu. Tòa không chơi thì tòa làm sao biết được.
Các bạn không cầm zin thì các bạn làm sao biết mất zin như nào được. Sao alo thành công xây quan tài bay hút lại. Hút cái gì? Cho hai quan tài hút nhau à? Cho hai quan tài hút nhau à? Hút cái gì biết. Có phải là muốn đóng được RAM mà đóng được ngay đâu. Muốn con Jin và con giáo của Pháp mà muốn có được RAM ấy thì phải mất cho mình một cái nò rèn 150 gỗ này, mất cho mình 125 vàng và 50 gỗ để nâng cấp cho mình công nghệ kỹ thuật công thành này, sau đó mới đóng được RAM. Azubit tôi không cần, Azubit và Apasit thì không cần nghiên cứu RAM, có lính phát là có lính phát là xây được luôn. Mới cả lúc ấy ra RAM để làm gì, chả có lý do gì để lúc ý mà Aloten ra RAM cả. Lúc đấy nếu như mà chuẩn thì chỉ có thể ra cho mình một cái chuồng, một cái nhà quân ở ngay cái vị trí đấy thôi, nhưng mà không đủ thời gian. Không đủ thời gian để làm một cái gì cả, vì Bi nó đẩy luôn mà, Bi nó đẩy nhanh quá. Lên đời xong rồi nó xin ván cung, nó đẩy con giam luôn rồi gì nữa. Sao mà mình kịp ra cái gì. Mình xin một mã giáo thì lên sau người ta khoảng tầm 3 phút đồng hồ là cái chắc rồi. Trong 3 phút đấy người ta có một mã quân mình mới ra là con 1, con 2. Trông chờ vào 4 con giáo đầy 1 thì ăn sống làm sao được. Lúc đấy một con Jin level 2 cơ thì còn ngon anh em ạ. Ra giam để chờ Jin về. Hợp lý. Anh em chắc anh em không biết ở đây còn nhớ một trận đấu con Bi nó ra một cái con xe, đó là con xe gì, xe công thành. Nó ra một con xe công thành, sau đó là nó chở lính leo lên tường nó bắn không, sau đó là ra một con xe ram, sau đó là nó chở con giáo sĩ đi lấy tinh tích không. Đối phương cầm cung đứng trước cửa nhà không vô lên nhà tinh tích, nó đóng một con ram, nó chở con giáo sĩ đến nhà tinh tích. Đúng là chỉ có những tình huống mà cười chảy ra nước mắt. Chờ đợi trận đấu tiếp theo nào. Rồi, hai anh em vào với nhau, vào việc luôn rồi. Vào việc. Giải này nhất được bao nhiêu tiền hả AD? Nhất được 175 đô anh em ạ. Giải này nó gọi là giải luyện tay thôi. Map đấu là Karu. Chủ yếu là giải luyện tay thôi. Giải diễn hàng tuần mà. Tỷ số là 2 đều trong một kèo đấu BO7. Và chúng ta hãy cùng chờ xem công cuộc lội ngược dòng đến từ vị trí của Bi để kết thúc chung kết với tỷ số là 4-2, giúp cho Clement kiếm được 100.000. Có được hay không đây? Hello bạn, mình mới từ A1 qua. Xin chúc mừng bạn đã bỏ tối ra đến với ánh sáng. Trong trận đấu này thì Bi cầm cho mình đó là con Biatin đối đầu với cả Malian, thi đấu ở map Kaju. Map Kaju là map như thế nào thì tôi quên mất rồi. Hình như là nếu tôi không nhầm thì map Kaju là cái map mà nó có cái rừng hình tròn ở khu vực giữa bản đồ thì phải. Map này tài nguyên nó cũng khá là mỏng. Biatin đối đầu với cả Malian. Malian thì như chúng ta thấy thì Tiền Ten đã thi đấu một bài đối đầu trước với cả Vanderbilt cũng khá là hay rồi. Trong khi đó Bi cầm cho mình con Biatin. Sẽ là một con Biatin như thế nào nhỉ? Bộ binh hay là kỵ binh? Hay là ngồi nhà nghiên cứu lên 3 đến từ vị trí của cậu đây? Ăn cừu rồi, không có nhà lính rồi. Rồi, 4 dân ăn cừu và 2 dân đào đá. Và cậu lại làm khó tôi rồi. Cậu ấy cứ sử dụng meta mới làm tôi bây giờ không biết phân tích kiểu gì cho nó hợp lý. 2 dân được đưa ra khu vực đào đá đến từ vị trí của game thủ Barbie để lấy cho mình cái gì đây? Bể chứa bậc 2 ở đề 1 và lên 3 phát bể chứa bậc 3 luôn. 2 dân đá, 1 dân vàng. Bể chứa đầu tiên đóng ở đâu?
Bể chứa đầu tiên sẽ hướng vào khu vực bãi đá hay sẽ hướng ra khu vực bãi vàng đây? 116 đá. Bể chứa đầu tiên yêu cầu bao nhiêu? 120 đá. Xây cho mình 3 công trình. 1, 2, 3 công trình là đủ cho mình cái lượng đá. Vậy là vào game con bia tin không đủ đá để xây cho mình cái bể chứa đầu tiên luôn à? Rồi, đủ bể chứa rồi. Quất bể chứa ở đâu đây? Đây. Một cái bể chứa để có thể tác dụng vào 2 con dân đào đá thay vì tác dụng vào 1 con dân đào vàng. Bao lớp được cho nhiều hơn. À, cái map Kaju này nó giống map góc nhìn cao anh em ạ. Map Kaju nó giống map. Cái map này gọi là map Kaju á. Map này giống map góc nhìn cao. Map giống map góc nhìn cao là map Pigeon View mà. Ở đây Pigeon View đấy. Tiên sư nhà mày. Map Pigeon View mà ở bên ngoài nó lại ghi là map Kaju. May mà mình kiến thức tốt đấy. Pigeon. Định lừa cả. Rắc lượng ở đây à? Xếp dân cừu là rất đẹp mắt. 2 dân đá, 1 dân vàng. Lượng vàng đang có cho mình là 130. Đi ngang qua bầy hươu bắn chết vài con, sau đó là chạy. Bắn chết 3 con, còn để lại bắn chết 4 con để lại 3 con. Ten đi qua bảo không hiểu sao bầy hươu còn lại có đúng có 3 con thôi. Còn ở phía bên nhà của mình, chúng ta hãy cùng nhìn xem 6 nhà dân được xây xung quanh hầm mỏ đến từ vị trí của game thủ Aloten này. Đẹp, đẹp đẽ gọn gàng. Lên đời với 5 con dân thiết kế cho mình công trình mỏ đá Mansan. Vị trí đẹp sẽ đóng ở đây. Đóng cái mỏ đá Mansan ở đây. Còn nếu như tiện tay đóng luôn đây cũng được. Còn đây là khu vực mà gọi để nuôi bò. Nhà quân để xây ở mặt này rồi. Vậy là cái mỏ đá Mansan sẽ đóng ở mặt này. Còn thằng ngu ngu đầu đất thì sẽ đóng mặt này. Che luôn cái vị trí xây bò. 152 đá. 152 đá. Liệu rằng Bi có đóng cho mình cái bể chứa bậc 2 hay không đây? 152 đá đủ đóng chưa nhỉ? Bể chứa bậc 2 nó yêu cầu là bao nhiêu? 120. Đây rồi. Bể chứa bậc 2. À, gấu thế nhỉ? Đóng cái bể chứa bậc 2. Vâng. Đóng cái bể chứa bậc 2 hướng ra khu vực bên này. Nhà máy rượu vang đóng ở tại nhà. Tăng cường thêm tách dân gian gỗ. Cái bể chứa bậc 2 của Bi đóng ở khu vực rất là gấu này. Vừa gần bầy hươu vừa gần bãi quả. Năm con dân thiết kế cho mình công trình nhà máy rượu vang. Ở phía bên này sao? 6 con dân thiết kế cho mình công trình mỏ đá Mansan. Để lại 4 con dân khai thực đủ để ra đều một dân ở trong nhà chính. Dồn toàn bộ những con dân còn lại vào việc khai thác gỗ. Lên lời xong sẽ có cho mình một cái chạy đốn gỗ và một cái chuồng ngựa, một cái nhà xay lương nữa để có cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. 90% sẽ là lính do thám chuyên nghiệp đến từ vị trí của Aloten ở thời điểm ban đầu rồi. Tận dụng cái việc lượng vàng có nhiều và nâng cấp cho mình công nghệ gấp hươu. 1 bầy hươu, 2 bầy hươu, cố gắng hấp 2 bầy hươu ở nhà của mình về nhà. Sau đó sử dụng bài giáo kết hợp với cả lém lao của Malian đối đầu với cả con Biatin. Một thằng thì dặn ra bằng táo bón một lúc mới được một con, một tơn. Trong khi đó mình muốn bao nhiêu thì có bấy nhiêu. Mạnh nhất mà con Biatin có thể chơi được đối đầu với con Malian chỉ có thể là combo là kỵ kết hợp với cả lém lao thôi. Hoặc kỵ kết hợp với cung. Chứ còn không dám đánh cái cánh phương đông nữa nhá. Mạnh nhất mà Bi lựa chọn cũng chỉ có thể là cánh một, đó là cánh lém lao, hai là cánh trường cung anh. Nhưng tôi đoán là khả năng cao Bi sẽ lựa chọn cho mình cánh trường cung anh. Nhưng mà Bi đang tăng cường một lượng dân đào đá khá là nhiều, tôi chưa hiểu là anh ta định làm cái gì với cái lượng đá của mình. Tại vì nó lên con số là 200, 300 và khả năng cao là nhà chính thứ hai đóng đây chăng? Liệu rằng có cái nhà chính thứ hai không? Nghi lắm anh em ạ. Nghi lắm mấy thằng quỷ này. Nếu như Bi ra một cái nhà chính thứ hai thì lại phải châu quân chấp nhận là con Malian nó lên đời sớm hơn. Chấp nhận là con Malian nó đánh theo kiểu là gấp được hươu sau đó lên 3 sớm hơn. Nếu mà bài đấu Malian lên sớm mà không nuôi nhiều bò thì cũng không thể gây áp lực quá lớn vào nhà của con Biatin được. Vì nó có quân free mà. Bắn Bluetooth về nhà với 7 con cừu. Gỗ đủ, đá đủ, chuẩn bị có cho mình cái nhà chính thứ hai đây rồi, không thể sai được. Không bao giờ sai được cái nhà chính thứ hai đóng ở đây. Và ở thời điểm hiện tại ở khu vực này nhé, nếu như mà có cho mình con sofa đến từ vị trí của game thủ Aloten cũng không dám đánh nhau với cái đống dân này. Nó có cho mình công nghệ đó là gì? Xiên này, phòng thủ Minh Cương này, nó bấm bổ mẹ luôn.
Ten đang bắt đầu đẩy dân của mình ra đây để phá hươu. Thích thì làm tí va nhỉ. Nào, đi lùa hươu vào anh em ạ. Lùa tí vào. Có làm tí va không? Ở nhà của mình Ten có cho mình cái gì rồi? Vâng, Ten đi đóng cho mình cái hầm mỏ thứ 3 luôn nè. Ten gấu. Ten nâng cấp công nghệ chưa? Vâng, Ten nuôi bò một mạch luôn. Ten bắt bài. Đây là một bài đấu mà Ten nuôi bò lên thẳng 3 và tràn quân. Anh thấy này, anh ta nuôi bò một mạch. Bể chứa bậc 3, hầm mỏ thứ 2 có luôn này. Bò xin luôn này. Một bài đánh mà nuôi bò cửa trên lên vị trí của game thủ Ten luôn. Bắt được cái bài mà con bia tin nó không ra quân. Bài này bia tin muốn có quân thì rơi vào khoảng tầm phút 8 mới có quân nhá. 8 phút mới có những đơn vị lính đầu tiên. Và trong 8 phút đấy thì Ten gần như là một bài chuẩn của con Malian để lên thẳng 3 với một cái bãi quây đủ 20 bò ấy. Nó rơi vào tầm đầu phút thứ 9. Đầu 9 là có thể lên thẳng 3 đến từ con Malian được rồi. Lên thẳng 3 với 20 con bò được nuôi. Có lẽ Ten sẽ lựa chọn cái bài đấy. 9 phút lên 3 với 20 con bò. Còn Bi thì đến phút thứ 8 mới có được cho mình một cơn dầu ô liu. Bây giờ thì anh sinh nhà. Chưa đến phút thứ 8, phút thứ 7 thôi. Lượng gỗ đang có cho mình bao nhiêu? 160 sinh nhà quân là có. Hơn 7 phút là có được cho mình tân lính đầu tiên. Khiếp bệ hay sẽ là Trường Cung Anh? Tôi đoán chắc là Trường Cung Anh đứng tại nhà. Nhưng với một con Malian, Bi có đi thám tính tình hình không nhỉ? Bi đứng sờ cao ở tại nhà của mình đánh ở thế gọi là lấy bất biến ứng vạn biến. Không cần quan tâm đối phương làm cái gì cả. Một nhà lính đến từ vị trí của Bi đóng ra để có thể bảo vệ khu vực đó là bãi quả của mình. Chứ không phải là một cái nhà lính thuê để có thể ra dầu ô liu. Để mua quân bằng dầu ô liu. Vì Bi đang có mình lượng dầu ô liu rất là nhiều. Bãi vàng Bi nằm ở bên ngoài. Giáo là cái chắc chắn rồi. Ra giáo để bảo vệ khu vực bãi vàng. Và khi đã ra giáo rồi thì sẽ cần cho mình đó là những đơn vị tầm xa hoặc là kỵ. Mà khả năng cao Bi đánh kỵ thật anh em ạ. Khả năng cao Bi nó lựa chọn cho mình là cánh phương đông thật rồi. Giáo này thì không kẹp với Trường Cung Anh đâu. Sẽ kẹp với cả khiếp bệ. Sẽ kẹp với khiếp bệ đấy. Tôi đoán khiếp bệ 90% rồi. Khiếp bệ này. Khiếp bệ. Nào. Em ơi. Em ơi. Khiếp bệ. Bệ. Bi. Úi dồi, nó ra cánh tơ lụa anh em ạ. Tơ lụa. Biết rồi. Đố anh em biết tại sao Bi lên bằng cánh tơ lụa. Đố anh em biết vì sao đấy. Trong khi đó thì cũng đang dùng con scout của mình đi phá hươu nhà của Ten. 8 phút 13 Ten có cho mình đó là 13 con bò rồi. Đóng cho mình cái chuồng ngựa đầu tiên. Một cái chuồng ngựa đầu tiên. Nuôi bò một mạch luôn anh em ạ. Một bài nuôi bò mà công nghệ có đầy đủ. Xe đẩy tay chưa có, nghề làm vườn, chặt gỗ, đào vàng. Một nhà lính. Ra cho mình một tổ giáo rất là đông. 4 con giáo đứng tại nhà. Vâng, đúng như anh em dự đoán thì một bài đấu mà Bi chủ động lên cánh phương đông để lên tới 3 có cho mình những đơn vị lạc đà để khắc chế những con sofa của đối thủ. Lấy lạc đà để counter sofa. Bên này thì sao? Mẹ sợ nhất là một bài Malian nó nuôi bò sau đó lên 3 nó không đánh sofa mà nó tràn bộ binh thì đúng đáy ở quần anh em ạ. Vâng. Một nhà lính, 2 nhà lính ra cho mình những đơn vị mua sofa. Nó mà không đánh sofa là bỏ mẹ đấy. Nó không đánh sofa thì cái việc mà nó tràn quân này đông lắm. Quánh những mũ sofa nó tràn vào thì nó như giòi luôn. Mũ sofa nó rẻ bèo 45 vàng, 45 thực và 30 vàng một con. Nó tràn một tí thôi là hàng trăm con ngay. Bên này là lén lao kết hợp với cả lính giáo. Không chơi sofa đến từ vị trí của game thủ Ten cũng là sự lựa chọn sáng suốt. 1 nhà lính, 2 nhà lính, 3 nhà lính, 4 nhà lính. Nếu như lên đời xong với cái lượng bò như thế này được nuôi, thường con Malian sẽ đánh được cho mình là 5 cái nhà lính, 5 cái chuồng ngựa. Còn đối với cả nhà lính thì cứ nhân đôi lên thôi. Một con sofa nó bằng 2 con Musofali này. Thì em nhân đôi thôi. Nếu như sắp đều được 5 cái chuồng ngựa thì anh em mua xây 10 cái nhà lính. Lính giáo xin bao nhiêu? Còn 15 giây một con nữa. 15 giây. Không, thì không tính nhân đôi được. Tại vì thời gian mua của một con sofa rơi vào 30 giây. Trong khi đó còn là 15 giây. Thì chứng tỏ là chúng ta có một lượng tài nguyên chúng ta mua 2 con Musofali cũng bằng thời gian chúng ta mua một con sofa. Thôi cái 4-5 nhà thôi được rồi. 4-5 nhà lính để đều thôi đã thấy nhức đầu rồi anh em ạ. 200 thực, 300 vàng.
Musofali đã có được cho mình đó là 10 con. Làm tí công nghệ Seram nữa không này. Đang bắt đầu bật chế độ tàng hình. Thoát một tơn xuống bên dưới. Ý đồ là móc lốp vào đây. Móc lốp đại pháp. Thêm tí like cho nó tròn 300 anh em ơi. Lâu lâu được gọi là đông người xem. Làm tí like cho nó tròn 300 cho nó vui vẻ tí, phấn khởi. Nào bên này thì đã dọn được một cái hầm mỏ của đối phương rồi. Còn đây là một tình huống mà tàng hình đến từ vị trí. Đã đi vào rừng tàng hình rồi mà lại còn bật chế độ tàng hình đến từ vị trí của game thủ Aloten nữa. Nhưng mà có tròi canh ở đây em ạ. Bi cũng chắc chảy lắm. Bi là cũng chắc chảy lắm. Có tròi canh ở đây để quan sát tình huống mà lao vào đến từ vị trí của game thủ Aloten. Xem nào, nhìn nào. Tầm nhìn này, thấy rồi này, chạy rồi này. Chủ động chạy trước kìa, chạy rồi. Chưa chạm vào là chạy, tức là quan sát minimap rồi. Chứ không phải là nghe gõ kẻng mới bắt đầu chạy. Nhìn minimap thấy quân màu vàng là anh ta chủ động chạy luôn. Và ở trong cái thời điểm này chỉ có thể nhìn minimap thôi. Vì chắc chắn sẽ là một tình huống mà tìm mọi cách để tấn công đến từ vị trí của game thủ Aloten rồi. Cường công luôn nhé. Phải nhìn minimap liên tục đến từ vị trí của game thủ Badabi đấy. Mình đánh hai nhà chính, đối phương kiểu gì cũng sẽ tìm mọi cách để có thể phá hoại kinh tế của mình. Chiến tranh đặc biệt. Nên là phải chú ý minimap liên tục đến từ vị trí của game thủ Badabi. Không được để cho đối phương nào vào và làm hại dân chúng. Hết liếc sang trái và liếc sang phải. Musofali đang tràn vào. Lượng Musofali ở thời điểm hiện tại đang có cho mình đó là 26 đơn vị. Bi đang có cho mình những đơn vị lính giáo, có cho mình những đơn vị lém nào và có cho mình những cái tròi canh đứng đây để có thể bảo vệ. Musofali thì nó rất sợ đam tên, vì ra chúng tên của nó không có và máu của nó khá giấy. Lượng máu của nó rất giấy nhá. Ten đang một bài đấu mà Ten đang được ăn cả ngã về không. Anh ta không thấy cơ cấu cho mình những đơn vị quân phụ trợ mà chỉ là Musofali thôi. Bi vẫn chưa, tạm thời Bi vẫn chưa mất cái gì cả. Không một con dân bị mất đi. Và Bi đang trên đường lên ma với công trình đó là tháp sừng vàng. Vội vàng đến từ vị trí của Aloten nhưng không được anh ạ. Vội vàng. Làm sao phải vội? Ten đang rất vội với những tình huống mà ép Musofali chóng mặt. Bắt đầu ra cho mình những con giáo sĩ để đi nhặt thánh tích. Trong khi đó Bi đang có cho mình lượng dân là 63. Số lượng bò trong tay của game thủ Aloten đang có cho mình là 15 con bò. 15 con bò. Lên đời bằng cái tháp sừng vàng. Nâng cấp cho mình công nghệ lém lao đời 3. Xin được cho mình một vài con lạc đà. Chắc chả ra lạc đà đâu. Con bò này đang ngon. Linh giáo kết hợp với lém lao đang ngon. Rồi. Hợp đồng đời 3 và linh giáo đời 3. Thế thua ấy. Thế thua đủ rồi. Giáo của Bietin nó đấm nhau với cả Musofali nó cũng chẳng ngại. Con Musofali này nó cũng không mạnh hơn con giáo là bao cả. Đam tay là 9, máu là 115. Trong khi đó con giáo của Bietin đời 2 nó cũng 100 máu. Đam tay là được nâng cấp xong cũng là 9, bây giờ thì 120 máu. Mẹ, giáo của Bietin bây giờ đấm chết cả con Musofali luôn. Nào, sợ gì mấy con Musofali này. Chẹc. Bây giờ thì Ten định làm cái gì? Tiếp tục là tổ chức một tơn Musofali với đội quân lên tới hàng trăm con, hay là một tình huống mà chuyển sang những đơn vị cung độc đây? Chưa thấy chuyển quân, chưa thấy dấu hiệu chuyển quân đến tới vị trí của Aloten, vẫn tiếp tục trung thành với những con Musofali. Và cái lượng gỗ của anh ta thì hiện tại đang là khá là vón. Xem mà làm gì mà vón gỗ thế nhỉ? Một nhà lính, hai nhà lính, thêm nhà chính. Rồi, được. Thêm nhà chính. Nhà chính thứ hai đến từ vị trí của Aloten bắt đầu vã cho mình những cái chuồng ngựa. Bỏ mẹ rồi, bây giờ ra chuồng ngựa. Bên này nó chuẩn bị có lạc đà tới lơi rồi, ra chuồng ngựa vào 1 con, 2 con. 1 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, kỵ nhẹ. Nếu như mà ra cho mình những đơn vị thiết kỵ của Bietin thì cảm giác không coi đối phương ra gì. Ra kỵ nhẹ là hợp lý đến từ vị trí của Bi. Ra kỵ nhẹ thì có thể cao tơ được cung và cao tơ được những con Musofali. Chứ còn ra cho mình đó là những con thiết kỵ của Bietin thì đúng là làm quà biếu luôn. Musofali đang không có gì để đánh. Ở nhà của mình thì Bi đang bắt đầu cuốn cho mình những cái ruộng. Đang cuốn ruộng quy mô rất lớn. Vâng, vẽ những cái ruộng xung quanh cái công trình đó là nhà máy rượu vang lớn. Mỗi một tơn nộp thực về ở trong nhà máy rượu vang sẽ có được thêm cho mình là 6 dầu lưu. Lấy 10 thực từ làm ruộng sẽ lên được cho mình là 60% dầu lưu. Nhận thêm chứ không phải là đổi từ thực sang dầu lưu. Coi như một tơn nộp về sẽ được 16 tài nguyên. Vâng, thêm một chút nữa thôi là chúng ta lấy được
kỷ lục mới cho kênh này. 486 rồi. 20 người nữa là vượt qua con số 500. Qua 500 trông nhìn trông nó sang cái màn hình lên. Bể chứa là bậc 3. Oánh rất bình tĩnh. Beatin ở thời điểm hiện tại là oánh theo kiểu lead on. Thành tích có được cho mình cái thứ 4 đến từ vị trí của Aloten rồi. Bi đang cố gắng mang một cái về nhưng Ten không cho. Giả đây. Lượng dân của Bi ở thời điểm hiện tại là 80, trong khi đó Ten đang có cho mình là 57. Tân Musovadi đang chạy vào khu vực dùng tàng hình. Bi đang cố gắng bắt sống cái Tân Musovadi này. Nó đang tàng hình nha bạn, nhìn nó hơi khó tí đây. Nó đang tàng hình, nhìn không thấy đâu cả. Bây giờ đi tìm cái này chơi không khác gì sẽ đuổi bắt luôn. Thấy rồi, hiện ra rồi. Đánh nhau ở cái vùng tàng hình như kiểu đi đuổi bắt, không khác gì chơi trốn tìm luôn. Ten chắc chắn bây giờ sẽ là những tình huống như vậy, liên tục dồn Musovadi của mình vào các góc, khiến cho Bi không thể tổ chức phản công ngược được để kìm hãm sức mạnh của một bài 2TC ở thời điểm hiện tại. Bọn 2TC sau khi lên 3 xong mà không vờn nó để cho nó ôm quân vào lông cái công ngược thì hơi mệt. Musovadi phải tơn ra tơn vào ngay, vào 3 ra 7 ngay. Bên này 3 con vào, bên kia phải 7 con ra. Vào, nâng cấp cho mình công nghệ sofa đời 3, lên thêm cho mình cái kèn hiệu lận để giảm đi 25% thời gian mua quân, hay 35 mình 33% thời gian mua quân. Kiểu giàu rồi, bắt đầu sinh quân quy mô lớn đấy anh em ạ. Bò nuôi bao nhiêu con rồi? 20/20 rồi. Vừa bò vừa TC. Chuồng ngựa mấy cái, nhà quân mấy cái, và chúng ta cũng nhìn thấy tổng lượng quân ở thời điểm hiện tại. Musovadi trong tay của Aloten có cho mình là 48 đơn vị quân, và anh ta cũng đang bắt đầu để cho mình những đơn vị sofa. Ở thời điểm hiện tại thì Bi đang cầm cho mình cái gì? Bi cầm cho mình 40 con giáo, 24 con ném nam. Bắt đầu có cho mình những con kỵ nhẹ đến từ vị trí của Bi. Anh ta ra gì để có thể cao tơ tất cả những gì mà Aloten đang có nhỉ? Vâng, chỉ cần ta chỏi anh em ạ, chỉ cần ta chỏi cái đầu là cao tơ được rồi. Sofa, đây cái gì đây? Sờ cao đến từ vị trí của game thủ Aloten, thần kinh đấy. Sờ cao ạ. $494 rồi anh em ơi, 494 rồi. Ai rảnh rỗi chụp khi nào nó lên con số nó là 500 cho tôi xin một cái cáp màn hình với mọi người. Lâu lâu không lên được 500 người xem rồi. Lém nào đang có cho mình còn 28 con, kỵ nhẹ 11 con. Lượng thực của Bi là 1600 thực trên phút, trong khi đó ở Aloten là 2100 thực trên phút. Mà làm lượng thực của nó đúng đáy ra quần. Đi đâu đây bạn? Đi đâu đây bạn ơi? Sẽ là một thế trận đời 4. Nhưng vấn đề bây giờ là Bi nó bắt được quân của Ten khá là nhiều đấy. Và nó cảm giác là quân của Ten rất là yếu. Mặc dù Ten đang có cái giá trị quân đội gần tương đương với Bi, nhưng mà khi vào combat là Ten bất lợi hoàn toàn. Ten không có quân để chống lại đơn vị quân tầm xa đủ hiệu quả. 52 con Musovadi vào combat là rụng rời trên tay luôn. Bi đang bắt đầu ra cho mình những con thiết kỵ của Beatin. Trời đâu, bụp đi. Ten đang cố gắng phải vờn đấy. Bây giờ mà không đu càng là chết. Ten bây giờ không đu càng liên tục để cho Bi nó phải mất tay ở nhà thì chết ngay. Tầm này nó 100 dân rồi, ruộng nương nó đều về rồi. Nó ăn mới nó vít quân thôi thì chỉ có tắc thở. Đặc biệt là chất lượng quân của Bi ở thời điểm hiện tại là chất lượng quân mà cái sự hiệp đồng của nó bổ trợ lẫn nhau là không có. Anh ta không có gì, không có đơn vị quân nào đủ hiệu quả để tiêu diệt những đơn vị lính giáo. Trông chờ vào những đơn vị Musovadi thì không thật sự tuyệt vời. Đam hỗ trợ là những con sofa, trong khi đó bên này giáo đến 50 con rồi. Này có một vài con lạc đà đến từ vị trí của Aloten nữa. Đến một vài con lạc đà đến từ vị trí của Badabi nữa. Bóc của Bi ở thời điểm là 200/200 rồi. Và chắc chắn là anh ta sẽ vừa put vừa lên 4 thôi. Cũng không đến cái mức là phải chờ lên 4 xong mới put được. Vừa put vừa lên 4 được. Vì cái tài nguyên của Bi ở thời điểm hiện tại là đốt xong lại đẻ, đốt xong lại đẻ. Trừ khi quân của đối phương gấp đôi quân của mình thì mình mới rơi vào cái tình trạng là mình chết sạch được. Chứ còn ở cái tình huống mà mình 200 pop rồi đối phương cùng lắm chỉnh ngang. Mình ngang thì quân chết thì lại đẻ ra thôi. Chứ khó có thể chết sạch được. Vừa đánh vừa lên 4 kéo đối phương vào rừng tàng hình. Lượng quân của cả hai bên đang là tương đương nhau. Ra tên cho mình những con phóng nào đến từ vị trí của game thủ Aloten để có thể tiêu diệt những đơn vị lính giáo một cách gọn gàng hơn. Bi cũng đang bắt đầu dồn những đơn vị quân của mình lên gắt hơn. 90. Bên này là 75.
90, không nào tạm thời bỏ qua. 90, 68 và điểm phá hủy đến từ vị trí của game thủ Barbie đang lên với con số là chóng mặt. Vào combat thì biết ngay cái chất lượng quân đến từ vị trí của con Malian này. Mọi người có thể nhìn thấy vào combat phát là Malian và rụng rời trên tay luôn. 12.000 điểm phá hủy và 7.500 điểm phá hủy. Chất lượng quân của con Malian này nó không đủ tốt ở thời điểm mà Ten lựa chọn cho mình những đơn vị quân phụ trợ, đó là những con sofa. Một vài đấu đối đầu với Biatin mà ngay từ thời điểm đầu tiên Bi đã không cho Aloten có cơ hội chơi sofa rồi. Ten định trâu cho mình những đơn vị sofa đi và tổ chức là thốc vào nhà của Bi đánh một phát chết ngay, nhưng không được. Khả năng phòng ngự của Bi đây định làm gì bạn ơi? Đóng 2 cái lũy ở bên này ấy rồi, nhưng mà thực sự là tôi nghĩ tuần này nó thổi cả lũy luôn. Có cái điệu gì đâu. Dầu sôi bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ dầu sôi đến từ vị trí của Aloten. Thời gian nâng cấp nó rơi vào khoảng bao nhiêu? Rơi vào tầm 1 phút. Trong khi đó bên này bao nhiêu con giáo? 26 con giáo, 19 con kỵ. Đam cận chiến của nó đập một phát thì thôi thổi cả lũy luôn. Lại có cả thiết kỵ của Biatin Tây cho góp vui nữa. Tài nguyên đủ lên 4, chắc chắn là công ty kỹ thuật bên ngoài đóng ngay tại cửa nhà rồi. Tầm này thì nó vít luôn công ty kỹ thuật bên ngoài ở đây luôn chứ không bao giờ phải đóng tại nhà. Và cái vô hiệu hóa thánh địa cho nó chắc chày đã. Nào, công ty kỹ thuật bên ngoài đâu? Đây rồi. Nhanh chóng gọn nhẹ đẩy cơ giới lên cho nhanh. Chắc chắn là đại bác của Pháp rồi, không thể khác được. Là vô hiệu hóa đi nhanh nào. Loanh quanh đối phương chặt ra bên ngoài, không vô hiệu hóa được thánh địa bây giờ. Trời ơi, những cái tròi bắn đá của Biatin một cái thôi, cái này chưa nâng cấp rồi. Cái này chưa nâng cấp. Đang cố gắng đốt cái lũy này. Đang bận đốt lũy, đối phương lại mang quân ra thôi. Khả năng cao là xong luôn rồi anh em. Khả năng cao là xong luôn rồi. Ten đang cố gắng ra để giữ lại cho mình cái hy vọng cuối cùng, đó là giữ lũy để chiếm thánh địa giành chiến thắng. Nhưng mà thực tế ở trong cái tình huống này Ten ra thì nó đúng một câu là khiến cho trận đấu kết thúc nhanh hơn thôi. Không thể nào mà thắng được. Tỷ số được nâng lên là 3-2 dành cho Bi. Đến để khỏi đi tìm thôi. Vâng, vừa đẹp 506 tuyệt vời. Đến để khỏi phải đi tìm. Đúng là ở trong tình huống đấy Ten chỉ có một cái lực dư nó gì giành chiến thắng bằng cách thủ thánh địa thôi. Cố gắng giữ thánh địa để giành chiến thắng thôi. Nhưng mà một là Bi vừa lên 4, hai là cái lượng quân của Bi ở thời điểm đấy nó cũng quá đông để Ten có thể giữ được thánh địa của mình. Không thể giữ được thánh địa. Tỷ số được nâng lên là 3-2. Hành trình lội ngược dòng đã thành công rồi. Bây giờ Bi là người dẫn trước. Trong trận đấu này thì ngay từ thời điểm đầu tiên thì Bi đã có được cho mình một cái bộ chiến thuật đủ tốt. Nhưng mà Ten thì lựa chọn cho mình cái chiến thuật để chống lại một bài 2TC, một bài kinh tế của con Biatin, tôi nghĩ là không thật sự chuẩn. Bài này Ten bỏ qua cái việc đi công một thời điểm ban đầu, với cái việc điểm yếu của Bi là gì? Cái bãi vàng của Bi là mở chìa ra bên ngoài, hướng sang nhà của game thủ Aloten. Trong khi đó Ten không làm cái gì để gây phiền hà vào cái bãi vàng đấy, khiến cho Bi có thể không cần phải ra nhiều quân để có thể lên 3 một cách thoải mái. Lên 3 với trận thắng là không mất một cái mẹo gì cả, chẳng mất cái méo gì, khỏe như con voi luôn. Hy vọng rằng đây sẽ là trận chung kết. Nâng tỷ số lên là 4-2, kết thúc một cuộc tình. Clement cầm về 100, ai cũng là người vui. Niềm vui dành cho tất cả mọi người. À rồi, 4-2 sớm thế. 3-2, thi đấu ở map Dry Basic. Tỷ số là 3-2 dành cho Bi và trong trận đấu cuối cùng. À không, chưa chắc là cuối cùng anh em ạ. Tỷ số mới là 3-2 thôi. Có ông nào cũng bảo 3 đều anh em ạ. Tỷ số là 3-2 thì Bi cầm cho mình con Long Minh đối đầu với Trung. Ten là người cầm cho mình con Trung Quốc. Hy vọng là kèo đấu sẽ kết thúc ở trận đấu này. Chung cuộc 4-2 dành cho Bi là đẹp. Đẹp cho tất cả mọi người. 12 giờ hơn rồi. Sớm chủ là gì nữa. Sang tiếng thứ 4 rồi này. Chết tôi không có chứ định. Cầm nói pha rồi này.
Chung kết BO mấy vậy anh? Chung kết là BO 7 mà. Anh có ghi rồi còn gì nữa. Nam Mô A Di Đà Phật, cho cậu Bi thành chiến thắng trong trận đấu này đi. Cậu ơi, cố lên cậu ơi, Bi cầm Long binh. Ngày hôm qua Bi cầm con Long binh thua. Anh em ạ. Trận đấu Bi cầm Long binh đối đầu với ai nhỉ? Đối đầu với con Nga hay sao ấy nhỉ? Đối đầu với con Nga của ai nhỉ? Nhưng mà đối đầu với trận đấu đấy Bi thua. Thua ở thế là có cửa thắng khá là cao nhưng mà vẫn thua. Hy vọng rằng nó không lặp lại. Tôi không muốn bình luận trận thứ 7 tí nào cả. 4-2 là đẹp lắm rồi. Đừng có 3 đều 4-3. Nào nếu như mà trận đấu này kết thúc với tỷ số là 4-2 theo đúng cái dự đoán chính xác của Clement thì có cái gì không anh em? Có cái gì hấp dẫn không? Demu à? Đúng rồi. Đấy, anh em chứng tỏ trí nhớ tốt hơn Clement. Mình cái gì cũng biết nhưng mỗi thứ biết một tí. Cái gì cũng nhớ nhưng mỗi thứ nhớ một tí. Nhớ toàn kiểu mang máng chứ không nhớ rõ. Tí Clement còn bình luận người còn lại không ngay, người kia mai mới chơi. Sao ngày hôm nay có những cái bạn bình luận tôi cảm giác tôi đọc xong cái comment tôi cảm giác lú vãi trưởng ạ. Đọc xong comment của bạn là Kirito này tôi cũng lấy lú luôn. Không hiểu là do mình bây giờ đầu óc nó bị suy thoái đi hay sao là do các bạn bây giờ kiểu dùng nhiều ngôn ngữ khoa học quá. Khổ. Vâng, trở lại với trận đấu giữa Bi và Roten. Tỷ số hiện tại đang là 3-2 tạm thời nghiêng về Bi. Trong trận đấu này thì Bi cầm cho mình con Long binh. Không có cái nhà lính nhà lủng gì cả, đánh theo kiểu hiền lành bình thường thôi. Thôi cứ bình thường thôi anh Giai ạ. Anh Giai đừng có ra cho mình những cái metan mà cảm giác là như kiểu đánh lô vậy. Rất là ghê gớm. Ten thì thiết kế cho mình một cái nhà xây lương ở ngay khu vực gần nhà chính của mình. Cái vị trí đẹp nhất để anh ta đóng cái học viện đế quốc, anh ta xây con mẹ ở đây. Đúng không? Đóng học viện đế quốc đóng đây đẹp. Nhưng thực ra Ten lại đóng ở lùi ra đây tí để bó lợi cho khu vực bãi vàng và khu vực cánh rừng. Pi là một bài đấu cơ bản của Long Minh thôi, 5 thực ở thời điểm ban đầu. Sau đó là cắt 2 con dân ra khai thác vàng, giữ nguyên 2 con dân khai thác vàng này, xây công trình lên đời. Cũng chưa biết anh ta sẽ xây cái gì, sẽ là công trình Menquech hay là công trình nhà nguyện Achen. Nếu là cái nhà nguyện Achen thì có lẽ là anh ta sẽ xây cái nhà dân ở chỗ khác để lấy cái nhà nguyện Achen là vị trí đẹp này. Nhà nguyện Achen này là khá đẹp anh em ạ. Nhưng mà ngày hôm qua Bi có một trận đấu xây những cái nhà nguyện Achen ở mặt ngoài, khiến cho việc khi bị đối phương công vào thì gần như là anh ta không khai thác được ruộng. Thay vì một cái nhà nguyện Achen ở mặt trong thì kể cả đối phương công vào chúng ta vẫn có một cái kho lương để an toàn để khai thác. Tài nguyên lên đời đã đủ, cũng đã khít. Chúng ta hãy cùng chờ xem nhà nguyện Achen đóng ở đâu này. Không biết đóng ở đâu, đến từ vị trí của Bell. Đóng đây chăng? Cảm ơn bạn Thanh Đức nha, Thanh Đức. Mong đây là donate cuối của hôm nay. Đúng trận 2 ship e thích. Ok, cảm ơn em rất nhiều, thank you em. Anh tưởng em là người treo. À không, em là người treo thưởng tỷ số 42. Thanh Đức cái ai nhỉ? Thanh Đức là người treo thưởng 100k kèo 42 ai nhỉ? Chết dở, tôi không biết đi tìm ai mà đòi bây giờ. Bạn nào vừa lấy treo thưởng cho Clement dự đoán chính xác tỷ số 42 100k ấy nhỉ?
Còn tức cây đã ngủ rồi. Bắt đầu di chuyển những con cừu của mình về gần phạm vi ảnh hưởng của cái nhà Nguyễn A Chen đến từ vị trí của game thủ 3DB. Không phải em đâu anh à? À, không phải em tức là còn người nữa. Không phải em tức là người khác. Lên rồi xong liệu rằng Bi có làm cho mình công nghệ xe để tay không? Bài chuẩn là lên rồi xong có một cái xe công nghệ xe để tay luôn đấy nhá. À đây vẫn được, vẫn tới vào không? Tên. Thi thoảng nó mất bóng không hiểu tại sao. Không nhìn thấy cái bóng của cái nhà Nguyễn A Chen này. À cái bóng của cái học viện đế quốc này xem có tới đây không? Thi thoảng nó bị lộn tới đây. Nhà lính. Được cái nhờ. Thiết kế cho mình một cái nhà lính đến từ vị trí của game thủ 3DB. Để làm gì với cái nhà lính này? Ra giáo đẩy hươu về nhà. Lưu ý rằng giáo của con Long binh này là scout không múa được anh em nhé. Và giáo của con Long binh này thì cái scout nó không múa được đâu. Nhìn thấy giáo Long binh nó chọc thì chỉ có scout chỉ có chạy thôi. Chứ không thể nào mà cố gắng để ăn được. Cố gắng để gắp được. À không nào cố gắng để ngồi phá hươu được. Nó chọc cho 2 cái chết mẹ con scout rồi. Nhà xây lương đến từ vị trí của Bell để nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Đánh theo kiểu đôi công để 2 con dân bằng lên 3 anh em ạ, chỉ có 2 con dân khai thác gỗ đến từ vị trí của Bill thôi. Thêm dân gỗ rồi này. Bây giờ là 5 dân gỗ rồi này. Bên này có cái gì à? Có biến à? Xe đẩy tay là cái điều chắc chắn rồi. Giáo đã làm một Merat Am ạ. Bay thế nhở? Vâng, Merat Am đến từ vị trí của cậu. Bên này sao? Một nhà lính với những đơn vị Yugenu. À không có Yugenu. Cung thủ. Chỉ có cung thủ thôi. Meratam từ vị trí của game thủ 3DB đẩy lên. Bên này là cung thủ. Lấy đâu ra Yugenu? Một nhà lính. Vâng, đang scout khu vực bãi gỗ đến từ vị trí của Bi. Xem là Bi có đào gỗ nhiều không. Em biết rằng dân đào gỗ của Bi cũng có được cho mình đâu có tầm 5-7 thằng. Thì cái việc mà lên 3 thằng nó sẽ không hợp lý rồi. Thường thì khi lên 3 người ta sẽ tối giản, tối thiểu cái lượng dân đào gỗ sẽ được cực kỳ ít. Nhưng tới 6-7 dân đào gỗ thì lấy đâu được lên 3 thằng nữa. Vâng, hôm nay lên 526 rồi giờ ơi. Thật sự mấy giờ rồi? 12 giờ 15 rồi anh em ơi, lên 526 loanh quanh tí có khi làm tí có khi lên 600 không anh em. Loanh quanh lên 600 thật ý. Chả đùa đâu anh em ạ. Mỗi người một chân một tay khả năng cao lên 600. Đây là con scout đến từ vị trí của game thủ 3DB, đứng ở đây để canh bầy hươu của mình chứ không phải là thêm chuồng ngựa nữa này. Có gắp hươu. À, gắp hươu chứ không phải xe để tay được. Cứ bảo mẹ thấy con mẹ tam mà ten và tên lỗ lặng rồi kìa bạn. Ra cung ra giáo gặp đúng con mẹ tam này. Nỗ chổng vó. Nhức hết cả đầu đến từ vị trí của Bell. Tưởng rằng Bell ra giáo, ai ngờ Bell ra mẹ tam đi đẩy. Bây giờ phải ra cho mình 6 con cung, 2 con giáo rồi. Mà không biết đến ngày nào mới xử lý được xong con mẹ tam này. Trong khi đó Bi đang cố gắng gắp luôn cho mình bầy hươu về nhà. Cứ ưu tiên bầy hươu sớm để cho những con dân được ăn hươu luôn. Ở nhà đóng cho mình một cái tròi canh. Sẵn sàng câu chuyện đó là gì? Đép được nhà phát ta lên 3 luôn. 2 con mẹ đam thôi thì điều là gãy tay đến từ vị trí của Ten anh em ạ. Điều gãy tay thôi anh em ơi, tôi đi tìm. Anh em nào đi dò xem cho tôi là ai treo, ai là người treo rồi tôi có đi đòi. Tôi còn đi đòi tiền. Chứ 4 ai thì lại cao lắm rồi. Và 10 cung, 2 giáo. Đối đầu với cả Merat Am của Long binh. Đẩy là gãy tay luôn. Ở đây nữa thêm con nữa không? Hươu về được một con rồi. Đóng thì cho mình cái trò canh để bảo vệ khu cái vàng. Tròi đóng thút lại một tí để có thể không cho đối phương đập một cách free. Đập là phải dính đam. Ngồi bắn 2 con Merat Am đúng gãy tay luôn anh em ạ. Sát tư tập xa có không? Và chủ động lên sát tư tập xa sớm từ vị trí quyền thủ đầu tiên để chống cái bọn Merat Am này. Nó trâu quá. Cũng đứng một con scout đây để canh hươu đến vị trí của Aloten. Ten có chuồng ngựa không? Ten có nâng gấp hươu không nhỉ? Ten không nâng gấp hươu anh em. Ten đang tổ chức đi công nhanh. Quánh nhanh thắng nhanh. Bi có gì là Bi đã bắt đầu ra cho mình đơn vị kỵ nhẹ. Bên này đang bơm giáo kết hợp với cả cung. 14 cung và 3 giáo. Bên này thì kỵ nhẹ, Merat Am và cung thủ. Bi nâng cấp thêm cho mình đó là công nghệ xe đẩy tay. Kỹ thuật sinh tồn có rồi. Bi đánh chậm lại, không lên 3 sớm nữa rồi anh em ạ. Vẫn còn một bầy hươu ở vị trí cực kỳ an toàn để có thể khai thác. Trận đấu này thì Ten thiệt hơn vì Ten sẽ không ra được một bài đấu đi gấp hươu sớm.
Ten không đi gấp được hươu, trong khi đó thì Bi đã đi gấp hươu được không? Ten cũng vừa nâng cấp so mình công nghệ nó gấp hươu sớm rồi. Có 2 bầy hươu khu vực góc 12 giờ. Đánh ở thế rằng co. Lượng quân của Ten cũng đang khá ổn ở thời điểm hiện tại. Bi đang xin cho mình đó những đơn vị cung thủ kết hợp với Meradam, kết hợp với kỵ nhẹ. Ten di chuyển sang mặt bên này để đánh vào khu vực gấp hươu của Bi. Anh ta đi scout những tình huống mà gấp hươu rất chuẩn nha. Vâng, nhả ra, Lý nhả ra. Bi đang có cho mình lượng thực không đủ thực để lên 3. Câu chuyện lên 3 là không thể rồi. Nó rèn thôi. Bắt đầu đưa dưng của mình đâu đây? Có vẻ như định ra bú đá đến từ vị trí của thủ Badabi để có thể nâng cấp à? Không, đào đủ rồi. Đã đào đủ lượng đá để lên cho mình công nghệ lỗ châu mai rồi. Thế thôi là đủ thôi. Cùng. Bé. Liệu rằng có cần phải lên cho mình chiều tống đến từ vị trí của thủ Anoten để có thể có cho mình những con Ruenu bắn làm Meratam cho nó rát hơn không này? Có anh cung thủ về cảm giác là không ăn thua mấy cái bọn Long Binh này. Đi nâng cấp được cho mình công nghệ chặt gỗ chưa? Chưa đi chặt gỗ. Trong khi đó ở phía bên kia Ten đã có cho mình công nghệ chặt gỗ rồi. Xe để tay thì chưa có. Bi thì lên xe để tay. 2 con scout được đưa ra gấp hươu. Đối phương thì vẫn đang rình rập ở đây. Ten scout tình huống rất là để scout của mình đứng ở những vị trí khá là ổn nhá. Sao không gấp về? Ten cũng đi gấp được mà. Đây rồi, giáo đâu. 9 con giáo chưa ăn được ngay. Ê, một tình huống điều quân lỗi. Một tình huống mà cung rút về rồi nhưng Meratam và kỵ vẫn đang kẹt ở đấy. Mất một con Meratam đến vị trí của Bell rồi. Bell có cho mình 3 cái nhà quân, một trường bắn, một chuồng ngựa và một nhà lính đánh ở thế phòng ngự. Tìm đường lên 3 với một bài đấu có cái nhà nguyện Achen đẹp. Vâng, quay lại bụp luôn. Con đầy máu quay lại bụp. Xích cổ luôn. Bắt được tên này không? Bao nhiêu cung đây? Bên này là 20 cung. Đi công là bao nhiêu? Đi công là 12. 12 bổ sung thêm 3 là 15. Một tình huống vào combat. Nhả hươu ra rất nhanh. Tên này liệu rằng có thắng combat đến từ vị trí của Bi hay không đây? Lợi thế là sân nhà nhưng lượng quân đến từ vị trí của Ten đang đông hơn một chút xíu. Chúng ta hãy cùng xem sự chịu đựng của con Long Binh này. Quân của Bi mua có vẻ như chưa thật sự đều. Còn lại cho mình bắn đi, đừng bắn, chạy chết, đừng bắn bạn ơi. Đừng bắn đi bạn ơi. Còn 2 con Meratam đối đầu với cả 10 con cung. Hit and run đến từ vị trí của Bell, đến từ vị trí của Ten. Bi đang cố gắng ra cho mình một con kỳ nhẹ. Lượng thực của Bi là 700 trên phút nhưng vẫn chưa xi nhê gì cả. Vì chi phí để mua quân của Long Binh nó khá là đắt đỏ. Kỵ nhẹ, lính giáo, cung thủ. Ten vẫn đang cầm cho mình một lượng cung khá ổn. Tài nguyên của Ten khá là ổn để anh ta có thể nhảy trộm 3 rồi nhé. Nhoằng cái có thể lên 3 được ngay. 2 bầy hươu về nhà, lượng vàng là ổn rồi. Lên 3 được ấy. Tăng cường dân đào vàng đến vị trí quyền thủ Ten có cần thiết hay không? Vàng đang có cho mình 1000 rồi. Đây là tình huống đào vàng trước để khỏi phải đào vàng luôn à? Ôm cho mình 600 khoảng tầm 1.500 vàng, trừ đi 600 khoảng tầm 900 vàng. Sau đó không ăn vàng nữa ở nhà lên đời. Để cho Bi khi phản công lại là Ten vẫn có thể là có vàng để nâng cấp hết công nghệ. Phải thế không? Chứ không tôi thấy một mã vàng rồi còn cho một mã vàng. Giải bằng đẳng cấp mà người rời từ vị trí quyền thủ Ten anh em ạ. Đào vàng sau đó bán vàng sang thực để lên 3 đến từ vị trí quyền thủ Ten lên nhanh. Người rời. Một tình huống mà lên 3 khẩn cấp đến từ vị trí của game của Ten, chúng ta hãy cùng chờ xem. Tháp đồng hồ thiên văn. Bi thì vẫn đang dãy dụa với những con Meratam kết hợp với cả cung của mình. Ten công khá gắt ở thiền ban đầu và ít nhất là tỏ ra hiệu quả, khiến cho Bi lưỡng lự ở trong cái việc đó là nhảy trộm 3 với một vài con Meratam. Sau đó phải ra quân chống lại. Xong cuối cùng là vẫn phải rơi vào thế đó là phải loanh quanh. Bây giờ thì sẽ là câu chuyện mà muốn thắng là phải đến phút thứ 40. Muốn thắng là phải có Swabia. Sau khi lên 3 xong sẽ là tình huống mà tổ chức cường công đến từ vị trí của game thủ Anoten. Khó có thể đỡ được anh em ạ. Đỡ rất là khó. Ăn nốt tí vàng để chuyển sang thực, đánh nhau cho nó căng. Con này giám sát là trường bắn. Công nghệ cung thủ đội 3 đang trên đường nâng cấp. Xin kỵ nặng. Quan viên giám sát vào cái chuồng ngựa. Kỵ nặng để sòn sòn. Bên kia thì Bi ra cho mình những đơn vị Meratam. Như đã nói thì cái ruộng xây ở cái mặt này lúc đầu thì nó ngon, nhưng mà nếu như ở trong tình trạng mà yếu hơn chẳng hạn, đối phương công ở mặt này là chúng ta mất mẹ đã ruộng luôn.
Cái nhà nguyện Achen ở bên ngoài là cái nhà nguyện Achen cảm giác là vạn bất đắc dĩ mới phải xây đấy. Chứ không thì ai cũng muốn xây cái nhà nguyện Achen nó hướng vào bên trong một tí. Đây, đối phương đang bắt đầu áo uôm này. 2 tròi canh, hy vọng là có thể đỡ được. Hy vọng thôi. Meratam kết hợp với cả cung. Bên này có kỵ nặng. Ra giáo cũng dở mà không ra cũng dở. Ra giáo đối phương cung 13 mà không ra thì đối phương có kỵ nặng. Buộc phải ra Meratam đánh nhau thôi. Vâng, Ten làm tình huống đổi quân lấy dân. Lấy là mấy con dân, lấy được 3 con dân. Ten lấy được 3 con dân của Mi. Trong khi đó thì Bi cũng nó hòm hòm tài nguyên để lên 3 đấy. Một con kỵ nặng. Đấy, tên này ăn chặt rồi anh em ạ. Lấy chờ con kỵ nặng. Cho mình xin con hươu. Rồi. Kết thúc một cuộc tình thôi nè. Bi ngừng mua quân chưa? Vẫn cung thủ kết hợp với cả Meratam. Chắc vẫn chảy cố thêm thôi chứ chưa quyết ngay được. Sợ cái là thêm một vài tầng kỵ nặng nữa là quyết thật. 4-5 con kỵ nặng nữa nó lao vào nhà là quyết thật đấy. Không chờ nữa rồi. Bắt đầu lao vào rỉa. Bắt đầu lao vào rỉa. Dân của Bi hiện tại đang có cho mình đó là 39. Trong khi đó Auten đang có cho mình 49 con dân. Bỏ mẹ rồi. Chúng ta sẽ có trận đấu thứ 7 rồi anh em ạ. Múa vừa thôi. Tôi tưởng ra nhà lính ra con giáo. Sau đó là kỵ nhẹ. Hay gì. Ra con Meratam đi đẩy dĩ. Như đúng rồi. Lùi lại. 40 dân đến vị trí của Bi. Với đối phương là 50 dân. Thực ra chênh lệch kinh tế thì không nhiều đâu. Bi đủ tài nguyên lên 3 với công trình do nhà thờ Relic. Nào cố lên cậu ơi. Còn nước còn tát. Ở bên này nó cũng hết hươu rồi đấy. Cũng hết hươu đến từ vị trí của game thủ Auten rồi. Tuấn Mỹ phải đi ăn quả rồi. Nhưng mà quân vẫn còn khá đông. Giơ tay lên. Bạn đã bị bắt. Tỷ số được cân bằng là 3 đều. Tổ sư gãy người anh em ạ. Vâng, khê hết người với kèo đấu giữa Bi và Loten này. Mất cả chi lẫn trải luôn. Chết tôi không chứ nhỉ. Chỉ số kill 50 và 46. Trừ 100k. Đã được cộng đâu mà trừ. Rồi xong rồi. Xong xác con nhà bà bác. Clement nghỉ đi mai bình luận lốt à. Bây giờ mà nghỉ để cho người ta chửi lên à. Bây giờ mà nghỉ để người ta chửi cho à. Lương tâm để ở đâu. Chẳng qua tiếc cái kèo 32 thôi. À tiếc kèo 42 thôi. Phi. Ôi chị. Map đấu Lạc Đà Chiến. Bi cầm cho mình con Chui đối đầu với Auten là người cầm cho mình con Nhật Bản. Lạc Đà Chiến. Camel. Camel. Map này nó đến 50 con hươu đây nhỉ mày. Ây trời. Thôi cậu lại làm cái gì đấy? Cậu thiết kế cho mình một cái nhà xây lương để bú hươu luôn ở thế ban đầu. Được. Được. Rồi, đảo bên này chứ. Vẫn xếp tục xây. Nhà lính nhà lùng không? Bây giờ toàn bài dị gần nhau. Những cái bài này cảm giác là nếu như mà không quen tay vẫn thua luôn anh em ạ. Bi bắt đầu đưa dân của mình ra khai thác vàng. Scout của Bi đang hướng sang nhà của Adoten. Bây giờ chúng nó hay chơi kiểu xây nhà lính để một đi sang kiểm tra cái cho chắc xem nào. Ra nhà lính để đi đẩy hươu về hay là ra nhà lính để đi chọc vàng này, chúng ta hãy cùng nhìn xem. Ten chọc vàng rồi. Đây lao thẳng sang bãi vàng của đối phương rồi. Đang tìm nhà đối phương để lao lính giáo sang bãi vàng rồi.
Bi cũng phát hiện ra nhà lính rồi. Rồi. Đã phát hiện ra ý đồ đến từ vị trí của game thủ Aroten, đó là những con lính giáo dí bãi vàng của mình. Chúng ta hãy cùng chờ xem Bi. Vâng, chuyển luôn. Bạn thích chơi giáo, tôi có giáo với bạn. Vâng. Tuyệt vời luôn anh em ạ. Bỏ luôn, không thiết kế cho mình nó là cái trại khai thác này nữa. Đây là Bi không xây nhé, chứ không phải xây rồi phá đi đâu mọi người ạ. Xây rồi phá đi thì cái hình thù nó sẽ khác, còn đang xây dở mà phá đi thì nó khác. Rồi, một cái nhà lính ra. Nào. Tôi là dĩ giật đãi nao, đứng tại nhà chờ bạn đến thôi. Còn bạn có sức thì bạn tới đây. Bi có được cho mình cái ổ chó khá là ngon, một con lợn lòi và 2 bầy hươu ở đây, 13 con hươu, một con lợn lòi. Úi dồi, cái khu vực này nó thiên đường. Ui, thiên đường anh em ạ, thiên đường Bảo Sơn này rồi. Trong khi đó thì Ten ra cho mình những đơn vị lính giáo, nhưng mà phát hiện ra đối phương cũng ra giáo rồi, và có cho mình đó là một con dân Mỹ rồi, dâng tròi vị trí của Ten. Dâng thiết đếu được nhỉ, lộ rồi dâng thiết đếu được. Tôi không bao giờ dâng được tròi ở trong tình huống này, vị trí của toàn Ten cũng thần kinh mất. Sao mà dâng được? Mẹ người dân người ta nhà 6-7 thằng, ông mang một con dân lên giáo ông hơn, người ta có một con. Trừ khi là Bi nó không ra nhà lính. Còn Bi nó ra nhà lính rồi, tôi thề với các bạn, nếu như mà Ten dâng được cái tròi này, tôi xin mẹ gọi Ten bằng sư phụ luôn. Dâng không bao giờ dâng được. Vâng, các bạn thấy là quan viên nó giám sát vào nhà lính, nó giảm đi 50% thời gian một quân, cân bằng cái lượng quân của mình với cái lượng quân của đối phương là cực kỳ nhanh chóng đến vị trí của Bi. Loanh quanh có khi còn mất 4 con dân nữa. Mất luôn. Ui dồi, may quá, giữ tròi nhé, phá trước khi đối phương chạm vào. Con dân đến từ vị trí của game toàn Ten không làm ăn gì được cả. Và bây giờ thì anh ta lại rơi ra một tình trạng đó là gì? Là bị thừa gỗ thiếu được. Mà chắc chắn là Bi dí dân cửa nhà rồi. Có khi Bi bây giờ lên dâng tròi ngược. Lên có ngược không? Có làm pha dâng tròi ngược không nhỉ? À đây. Cun à? Cun à? Vác cá samurai ra, sợ thật đấy. Vác cá samurai để chiến đấu khiến cho cái lượng vàng của Ten càng thọt. Bắt đầu phải đưa dân ra khai thác vàng nhiều hơn. Ông Beo ông ấy sẽ lấy vàng ở trại khai thác và lấy vàng ở trong cái nhà lính này. Vẫn đào vàng ở vị trí của Beo. Định làm gì đấy? Rồi, ra khai thác vàng đây. Lấy cho mình những cửu, nhìn được đấy nhỉ, nhìn được đấy. Thôi bây giờ thì thắng thằng nào cũng được. Thằng anh hay thằng em thắng được, không quan trọng rồi. $250 thực và 160 vàng. Cầm cho mình một tiểu đội thương binh hạng 3/4 đứng tại nhà bảo vệ bãi vàng. Bi, đóng cho mình cái vườn thiền ở đâu đây? Đóng đây chăng? Đây được 2 bãi quả, một ít gỗ. Đóng ở đây thì nhìn nó hơi phèn, mỗi quả một bãi vàng. Đây rồi, khả năng cao Bi đóng ở đây rồi. Đóng ở đây thì được 2 cánh rừng với cả một bãi vàng. Chắc chỉ đóng đấy thôi. Chỉ có thể đóng ở đây thôi. Đây là tối ưu nhất rồi. Lượng gỗ sẽ rơi vào khoảng tầm, chắc là khoảng tầm 50 gỗ cộng với 25 vàng. 90 thành nguyên 9 phút. Tầm đó. Ở phía bên này thì nhà kho Kura đến từ vị trí của Ten chứ không phải là thị trấn Coca. Có lân cho mình, và có luôn cho mình công nghệ bó rơm này. Được đấy nhỉ. Lên lời thành công, nâng cấp mình công nghệ lính giáo và dí giáo của mình luôn. Đi được 3 mét thì đối phương lên đời lại lùi về luôn không. Nói đối phương lên đời bạn ơi, ở nhà không? Làm cái chuồng ngựa đi gắp hươu không? Hay là mua quan viên hay gì đây? Quan viên thứ 2 sẽ là một bài đấu mà đẩy Yugenu tất tay vào nhà đối thủ, hay sẽ là một bài đấu mà tìm cách đi gắp hươu và lên 3 đến từ vị trí của Bi đây. Anh ta có 2 quan viên rồi, một quan viên giám sát bãi vàng, không giám sát bãi gỗ mà lại giám sát bãi vàng. Anh ta đang rất cần vàng. Cần vàng để làm cái gì?
Cần vàng để nâng cấp cho mình, nó là công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Bao nhiêu vàng? 300 vàng cơ à? Tôi tưởng 275, bây giờ đến 300 vàng cái công nghệ đó cơ à? Đặt thế nhỉ? Cái map đấu này không đi gấp hươu không được, vì cái lượng hươu nó quá nhiều. Nó có quá nhiều hươu. Trừ khi con Nhật Bản này. Ê, gì đây bạn ơi? Cung Yumi à? Sao lại chơi cái thằng Cung Yumi này? Lượng đá bao nhiêu? 104 đá. Nâng cấp cho mình công nghệ chặt gỗ. Má tên thần kinh rồi. Nhật Bản nâng cấp công nghệ chặt gỗ D2. Onin à? Anh cảm giác say đòn đấy. Rồi ôi. Đẩy được 10 con hươu này về nhà thì đỉnh của chóp anh em ạ. Vâng, cái trường bắn thứ hai. Trường bắn thứ hai đến từ vị trí của Aloten. Ngày hôm qua có ông thần nào ông đánh con một con Nhật Bản đánh châu quân ở đời 2 thua chỏng rái rồi nhỉ? Vandermore à? Oánh con Nhật Bản rất châu quân ở đời 2. Sau đó lại về nhà lên cho mình cái nhà chính thứ hai. Vandermore đối đầu với cả LUMT thì phải. Oánh mấy cái trường bắn luôn. Trời. Tốc đóng một cái trò canh ở đây bảo vệ 27. Rồi. Lên 3, cái bài này lên 3 đi. Bài này cần đéo phải đánh lên 3 luôn. Đóng một trò canh lên con mẹ 3 luôn. 10 con hươu ở đây. Năm đóng cung để làm cái đéo. Bên này nó đi gấp hươu mà. Ra kỵ nhẹ này. Vâng, ra một má kỵ nhẹ vị trí của Bi. Không gấp hươu à? À đây có nâng cấp công nghệ gấp hươu rồi đây. Kỵ nhẹ kết hợp với Yugenu. Cung giáo đẩy miên miên bất tận, thêm cả dân đi dâng tròi. Nhìn cái đống hươu của Ten thơm nhê. Thơm nước mũi luôn. Bi đang gấp được 7 hươu dưới nhà của mình về. Cái vị trí cái vị trí để mang hươu về nhà rất là tiện. Có trò canh bảo vệ khu vực bãi vàng rồi. Bi đang cho rất nhiều dân của mình ra khai thác vàng. Bên này đang có ý đồ bằng cắm tròi để không cho Bi ăn vàng. Lượng quân của Bi ở thời điểm hiện tại là quá kỵ nhẹ để có thể lao ra. Không lao ra được ngay. Yugenu vàng đang cầm cho mình đó là 237 vàng. Một con Yugenu nó chỉ có cho mình 20 vàng thôi. Đủ mua 10 con Yugenu nữa. Cộng với việc là nhặt chi phí nhặt ngoài vẫn đủ thoải mái là 20 con Yugenu nữa. Chưa có Yugenu để bắn con dân này thôi. Hơi cay tí. Nào chúng ta hãy cùng nhìn xem. Nào Ten định múa à? Ten định múa à? Cung giáo 16, 19. Một con dân còn lâu mới xây được xong anh em ạ. Rất khó xây. Rất khó để xây được cái trò canh này. Trông thấy tôi còn 50% máu. Cung bắn một phát là chết rồi. Không thể xây được. Trừ khi là không thể target được rồi. Mà có khi đéo target được thật anh em ạ. Nhìn cái này không target được thật. Giá cái này. Cung 14. Tiếp viện là rất nhanh. Một phát bắn. Vẫn một phát bắn nữa. Bị mất 4 đơn vị quân mà không ăn được con dân này đấy. Trông thế thôi. Vẫn thiêu này. Con dân này có khi nó câu được con này trông thế nhưng mà câu được rất nhiều dân anh em ạ. Cái con dân đỏ máu đến từ vị trí của game thủ Aloten có khi mà câu được rất nhiều quân của game thủ Barbie lao ra thiêu ấy, phải đùa đâu. Con này chết luôn đấy. Trời ơi. Cái con dân này một con dân nhưng mà nó phải đổi lấy tầm 5-6 đơn vị lính của Bi. Nhưng mà không đóng không thành công rồi. Đóng cái trò không thành công. Bi nó nhặt vàng nó vẫn thoải mái ra vàng mà. Cái bãi vàng ở phía sau nó đẹp như này mà. Ten đầu tư cho mình một cái trò canh tôi cảm thấy là nó không cần thiết. Không cần thiết phải có trò canh này. Nên người ta còn bãi vàng ở phía sau cơ mà. Bãi vàng này nó ngay sát nhà chính, nó có cái gì đâu. Gấp được một mã hươu rồi. Trong khi đó không control cái việc đó là đối phương đi gấp hươu. Thì tất nhiên là Ten ăn hươu thì Bi cũng ăn hươu, nó cũng không phải thiệt thòi gì. Nhưng mà Ten đang cố gắng xây cho mình cái trò canh ở khu vực này thì tôi nghĩ là nó không giải quyết được quá nhiều vấn đề. Bi đã bắt đầu đưa cho mình những đơn vị nhẹ bắt đường di chuyển của cung Yumi. Bây giờ thì anh ta sẽ vít Yugenu, trong khi đó Ten cũng đã tích được cho mình một lượng tài nguyên 500 thực và 500 vàng rồi. Ý đồ của Ten chỉ là muốn chậm lại. Lại nhảy số thì lại vít cho mình hai cái nhà lính ở đây. Đừng bảo tôi là nó vít một tên Merat Am luôn anh em nhá. Hai nhà lính thì không thể nào mà ra cho mình những đơn vị lính giáo được. Chỉ có thể là Merat Am thôi. Một là Merat Am, mà cũng chỉ có thể Merat Am thôi. Có ra yêu nữ, có ra nữ samurai không?
Nếu như ra nữ samurai thì gặp con Jugenu thì bắn cho lòi pha. Khả năng cao là Metal Arm thôi. Nào, chờ xem ý tưởng của Ten. Vẫn lên 3 anh em ạ, lên 3 nhưng mà đánh theo kiểu là một phát là chết luôn, lên 3 phát là vã luôn. Lên 3 bằng đền thờ bình đẳng à. Cướp luôn bãi quả ở trước cửa nhà. Tên đánh tên này rát thật đấy. Ép một tên quân to để cướp cái vị trí. Ngoánh như kiểu cướp thánh địa vậy. Bi cũng đã đủ 900 thực và 200 vàng. Bo được cái lớp hàng rào để đưa dân của mình ra ăn vàng đến vị trí win từ 3 DB ở đây rồi. Cổng lơ lửng. Nâng cấp cho mình công nghệ đó là Metal Arm. Vâng, đóng nhà lính ở đây để cho quân không cần phải đi tiếp viện nữa. Sát chân công trình luôn, mẹ bánh cả ra đi thật sự đấy. Bây giờ mà tha được cái thánh tích này lên từ nhà lên rồi thì thôi đúng hết thôi anh em ạ. Vâng, đây bắt đầu tràn ra. Ra được. Chòi thì nâng cấp chòi đá đéo có đam. Tên nó tính câu chuyện cũng biết khoa học viễn tưởng biết đấy, không phải đơn giản đâu anh em ạ. Cũng rất khoa học viễn tưởng nên vì chữ tuổi Aroten chứ không phải đơn giản đâu. Bi lên 3 ngay mà bên này lên 3 trước tí thôi chứ không kiểu lên 3 kiểu áp đảo đâu. Lại để dành cái lỗ này để nâng cấp cho mình công nghệ bố trí phong nào chứ không muốn nâng cấp công nghệ lỗ châu mai đâu. Toàn câu chuyện viễn tưởng. Thôi đập tròi đi ông thần ơi, mẹ đập tròi không nâng cấp xong bây giờ. Rồi. Vâng, câu chuyện khoa học viễn tưởng đến từ vị trí của Alote, chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng anh ta biết thành công hay không đây. Bi cũng đã đủ tài nguyên lên 3 rồi, trước tiên phải xử lý cái trò canh này đã. Ten chắc chắn là phải lùi về, mất bố cho mình cái trò canh và hai cái nhà lính, một cái nhà dân. Tròi này tròi cấp tròi đá rồi. Trong khi đó Bi cũng lên 3 nhanh không mà. Dân xây nhà 11 con dân xây nó quất phát là xong. Coi như Bi chỉ lên chậm hơn so với Alote đâu đó khoảng tầm 1 phút đồng hồ. Trong cái tròi này cũng không có đam. Đấu nhau ở vị trí cung Yumi thì cũng chưa có công nghệ đời 3, Metal Arm thì cũng chưa có, lính giáo thì cũng công nghệ đời 2. Nói chung là chưa có cái gì lợi thế ở thời điểm hiện tại khi đấu quân đến từ vị trí của Victor Aroten cả. Đã thấy đấu quân ở cái vị trí bất lợi khi nhà quân của đối phương ngay gần, còn mình thì ở tiếp viện ở xa. Đang cố gắng trông chờ vào một vài con Metal Arm đời 3 xin ra nhưng mà cái lượng giáo cover là không đủ nhiều, trong khi đó kỵ nhẹ của Bi đang có cho mình một đám ở đây. Thì lối đi nào cho thiên tài và nhìn xa trông rộng. Nhà du hành vũ trụ Aloten này. Viết ra một câu chuyện viễn tưởng. Rồi, rơi vào cái thế ở thời điểm hiện tại Bi 46 con dân. Ten 43 con dân. Hai thằng lên đời to khỏe đẹp dai giống nhau. Nào, chúng ta hãy cùng chờ xem. Cùng Yumi kết hợp với hai cái nhà lính đóng ngay tại đây. Bên này thì Yugenu đời 3 rồi. Đang trên đường nâng cấp công nghệ Yugenu đời 3. Hươu nó cấp được cho mình chắc khoảng tầm 30 con rồi. Bây giờ mà gấp đốt được 2 bầy hươu ở trên khu vực góc 12 giờ về thì tươi luôn. Chạy đi. Kỵ nặng luôn này. Bên này có dám ra giáo không? Bố bảo không dám ra giáo cho anh em nhá. Yugenu đang rất đông, bố bảo không dám ra giáo luôn. Đi thì chắc chắn chỉ sóc kỵ nặng ở thời điểm hiện tại thôi. Kỵ nặng kết hợp với cả Yugenu thôi. Thêm một chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa luôn. Trời ơi, nhà mình đầy hươu. Bãi vàng của mình còn ở phía sau. Bãi vàng kim như bưng. 35 và 33. Ở nhà mình thì Ten cũng chủ động lên cho mình công nghệ giáp trung tên bậc 2 rất nhanh. Vì có hai cái nhà lính ở đây nên quân của Ten sẽ dồn lên là liên tục để bảo vệ hai cái nhà lính này. Dồn lên là liên tục. Vì đi gấp hứa vẫn rất nhiệt tình. Ten vẫn đang tấn công này hết sức có thể. Đưa dân của mình đi ăn quả ở bên ngoài. Ăn càng nhanh càng tốt. Tránh tình trạng là tí nó thắng quân, nó bắt đầu đi săn dân, lúc đó thì không kịp ăn. Quan viên của Bi đang có cho mình bao nhiêu con quan viên rồi đây? 3 con quan viên. 1 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, 3 chuồng ngựa. Thánh tích. Nhà sư 2 con, bắt đầu đi nhặt thánh tích. Bên này cũng đi nhặt. 1. Một cái thôi à? Đây rồi, đang trên đường trở về. 2 cái đang trên đường trở về nhà. Cái thứ 3 ở đây. Đâu nhỉ? Thiếu thánh tích à? Thiếu một cái kìa. Trời, đi thật sự vòng vèo để lấy. Đây. Cái con thiếu lâm này nó là gì? Là nó không hiển thị ở trên tình huống mà đang đi nhặt. Bật chế độ mình đồng ra sát lên. Vừa đi vừa hồi máu. Nhưng mà gặp ngay mấy thằng kỵ xạ ở đây rồi. Nhưng mà mình cũng không hiểu là sao Ten lại lựa chọn phương án ra kỵ xạ nhỉ.
Nó đang bơm Yugenu gãy tay ra kỵ xạ. Rồi lượng quân của Ten trông rất đông anh em ạ. Cùng Yumi nhìn rất đông. Úi là dân của Ten mà 28 con dân đang ăn vàng ở đây. 28 con dân ăn vàng ở đây mà thua combat, thua đánh cho thì nhông kèn anh em ạ, chạy nhông xích mạnh quang. Bằng một khi mà ở Nhật Bản có một câu chuyện là gì, một khi hô chạy cái nhìn quân, nhìn quay lại nhìn quân không thấy một thằng lính nào luôn. Cùng Yumi một khi mà hô rút thì thôi xác định là nó chạy mất người. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem một tình huống thập diện mai phục đến từ vị trí của Bi. Bên này thì đang cố gắng đóng cho mình những cái tròi cai, tròi không có công nghệ. Và lượng dân vàng của Ten đang là rất nhiều. Kỵ nặng kết hợp với cả Yugenu. Yugenu phải cố gắng target vào những con kỵ xạ này để giữ đam cho những con kỵ nặng. Lượng kỵ nặng trong tay của Bi hiện tại đang có cho mình 6 con. Bi cũng chủ động ra cho mình những con nỏ binh để chống lại những đơn vị meta. Vâng, xách váy chạy rồi. Xách váy lên và đi và không ăn được vàng. Vàng rất nhiều này, 900 vàng cơ mà. Vẫn còn đang rất nhiều vàng. Cố gắng ăn cái trò canh này trước khi nó lên cấp công nghệ. Thực ra có lần xong cũng chết rồi. Lượng quân của Bi đang có cho 45. Bên này đang rất đông quân đến vị trí của Aren, nhưng tới 18 đơn vị quân đó là cung Yumi. Mà cung Yumi thì nó không có sát thương ở thời điểm hiện tại rồi. Cung Yumi nó không có nhiều tác dụng. Đối đầu với cả Yugenu, đối đầu với kỵ nặng thì cung Yumi đúng là không có tác dụng gì luôn. Vâng, đánh đến tận cửa nhà rồi anh em ạ. Thôi chết cháy rồi anh em ơi. Búa may quay cuồng. Ten thì nó không dò ra được bãi vàng bên trong này thì phải. Có lẽ ở thời điểm đầu Ten không dò ra được bãi vàng. Bi ở bên trong, có một bãi vàng bên trong. Thấy Bi có một bãi vàng ở bên ngoài. Chắc là như vậy. Thôi, đến đây thì đứng đây đái thôi. Đúng rồi, thánh tích trên bàn, tấm thiệp hồng trên bàn này, đang cầm rất nhiều thánh tích trên tay. Vào phát là bú lồ ngay đấy, nó lùi lại. Từ từ, chờ bơm thêm kỹ nặng đã, cần thiết thì lên thêm ram. Mà không thì mình ở nhà lên 4. Thôi chắc không lên 4 rồi anh em ạ. Lên 4 bây giờ thì đúng là điệp quá. Thêm trường bắn. Nâng cấp công nghệ gì đây? Ngựa đại lý tăng tốc độ tấn công của binh lên 20%. Sợ. Bây giờ thì có cái gì thò ra bên ngoài thì sờ mút cái thôi, liếm cái. Mặc phủ bậc 3 chưa? À, mặc phủ bậc 2 chưa? Thiếu 20 đá nữa để lên mặc phủ bậc 3. Có cái mặc phủ bậc 2 nhỉ? Mặc phủ bậc 2 thì chính xác hơn. Nâng cấp lần thứ 2 thì gọi mặc phủ bậc 2 thì nó sẽ chính xác so với câu chuyện. Có cái mặc phủ bậc 2 nó sẽ khỏe hơn, thủ nhà sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Rồi, cướp bãi vàng luôn. Vàng giữa bản đồ đây là của mình. 66 và 27. Theo anh em mình cần ram. Tôi nghĩ là Bi nó ép kỵ chắc khả năng cao, nó chả cần ra ram đâu. Bên này nó cứ kỹ năng kết hợp với kỵ nhẹ. Ra cái gì cũng khó à. Ra kỵ xạ cũng dở. Trông chờ mấy con Yugenu em thua gì. Không có đá để có thể lấy cho mình cái mặc phủ bậc 2 thì mẹ nhanh. Nhưng mà ở đây là chiến đấu vì khán giả anh em ạ. Đối phương không nào vào, bây giờ mình quyết vô lý. Ít nhất là phải có một hai tình huống ú lồ lồ, nhìn trông cho nó bùng cháy một tí đấy. Biết là thua rồi. Mày quá, nó quyết ở thời điểm nó đít ở thời điểm hiện tại. Chứ nó không đít ở thời điểm hiện tại, đúng khóc cái lưng mán. Ui dồi ôi. Ngày hôm nay là hơi cháy. Cũng muốn quýt lắm rồi, nhưng mà chờ Bi nó nào vào để quýt cho nó có cơ sở. Nó có cơ sở pháp lý. Chứ đối phương chưa nào vào quýt người ta bảo là vớ vẩn. May quá, nó đít đúng lúc. Crack thật, đúng phát cuối cùng luôn. Trung cuộc tỷ số 4-3, Bi vẫn giữ được cho mình cái chuỗi thắng bằng 2 tháng bất bại. 2 tháng 60 ngày bất bại đến từ vị trí của game thủ Barbie. Kinh tởm. Gặp mèo là quả giữa mắt quá đẹp để quýt ra. Gặp mèo thì đúng là cái quả bãi vàng nó chắc quýt luôn rồi, chứ đỡ bất công thì quay trở về nhà. Thực ra gặp ai thì cũng thế thôi. Cái quả bãi vàng là quả quýt được rồi.
Ngay cái thời điểm mà mình thấy lác đác vài con kỵ xạ đến từ vị trí của Aloten là cảm giác là phế rồi. Ra kỵ xạ để counter cái gì? Mà tôi không hiểu lý do vì sao mà Ten không ra cho mình những đơn vị kỵ nặng. Đúng không? Anh ta trả ra con kỵ nặng nào, trong khi đó cái combo của Bi làm mẹ rồi có giáo đâu. Mà bản thân anh ta cũng có rất nhiều cho mình, đó là những đơn vị Kungzumi. Kungzumi đang rất đông. Ở thời điểm đấy thì chỉ cần ép được quân mang giáp lặng của đối phương thôi. Ép bằng cách nào? Bằng cách kỵ Nhật Bản, chứ bằng cách nào nữa? Không hiểu kiểu gì ra thêm cho mình 2 cái nhà lính đẩy Merat Am. Bảo không có Kungzumi cơ thì lựa chọn cho mình những con kỵ xạ lành. Có một mã Kungzumi thế rồi mà không dám ép kỵ nặng. Bịp. Ép kỵ nặng thì thơm như mũi bít. Ôi trời ơi. Vâng, bây giờ thì cũng rơi vào khoảng tầm 1 giờ sáng rồi. Kèo này nó sâu hơn so với cả tưởng tượng. Clement cứ nghĩ rằng kèo này sẽ kết thúc với tỷ số là 4-1 hoặc 4-2. 11 rưỡi 12 giờ là cùng. Nó lại rơi vào cái tỷ số là 4-3. Con mẹ nó vắt kiệt sức mình. Hai ông thần dây nhau trận đấu thứ 7 luôn. Nên là nó hơi quá giờ so với quy định. 270 lượt thích và 270 người. Thêm 30 phát nữa là tròn 300 like. Anh em nào đi ngang qua chưa follow, chưa subscribe và thì cho Clement xin thêm một cái subscribe cũng như là like mọi người nhé. Biết là nó hơi muộn rồi. Chúc mọi người ngủ ngon và có một tuần làm việc mới vui vẻ sau khi nghỉ lễ kết thúc. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình cũng muốn ngồi thêm mọi người nhưng bây giờ đã muộn quá rồi. Nó cũng rơi vào 1 giờ sáng rồi. Tâm sự gì để ngày mai mọi người nhé. Chúc mọi người một buổi tối ngủ ngon. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi ủng hộ cho Clement nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào tối ngày mai. Bye bye, see you again.